Quyển sách Những cấm kỵ khi giao tiếp với khách hàng, tác giả Phạm Ái Minh, người dịch Thu Trần, của nhà xuất bản Thanh Niên. Cuốn sách này sẽ giúp bạn trở thành nhân viên bán hàng thông thái, biết ăn nói, biết lắng nghe, không phạm cấm kỵ để giao tiếp thành công và bán hàng thuận lợi. Lời nói đầu: khi gặp gỡ, chăm sóc khách hàng, bạn đã từng có hành động khiến khách hàng khó xử, đã từng rơi vào tình huống kết thúc không vui vẻ. Khi giới thiệu sản phẩm với khách hàng, bạn đã từng gặp phải sự bất mãn hay từ chối mơ hồ của khách hàng. Khi giao tiếp với khách hàng, bạn đã từng nói những câu không thích hợp, khiến khách hàng tức giận, dẫn tới để tuột mất một hợp đồng tưởng đã nằm trong tay. Khi giao tiếp với khách hàng, phạm vào điều cấm kỵ của khách hàng là sơ suất lớn nhất trong bán hàng và phục vụ. Thị trường cạnh tranh hiện nay lấy khách hàng làm trung tâm. Dù là nhân viên bán hàng hay nhân viên phục vụ, cũng cần phải học cách giao tiếp với các khách hàng có cá tính khác nhau trong các tình huống khác nhau. Nắm được một vài phương pháp và kỹ năng giao tiếp với khách hàng là điều rất quan trọng. Tuy nhiên, dù vận dụng phương pháp và kỹ năng tốt tới đâu, nhưng nếu phạm vào một điều cấm kỵ nào đó của khách hàng, thì cũng sẽ khiến tất cả nỗ lực trước đó trở nên uổng công vô ích. Vì thế, tìm hiểu những điều cấm kỵ khi giao tiếp với khách hàng, nắm được kiến thức và phương pháp tránh phạm phải cấm kỵ là kỹ năng mà bất cứ nhân viên nào cũng phải có. Thất bại là mẹ thành công. Chỉ có rút kinh nghiệm từ trong thất bại mới không đi vào vết xe đổ, mới có thể thành công. Trong bán hàng và phục vụ khách hàng tồn tại rất nhiều cấm kỵ. Chỉ có hiểu rõ những cấm kỵ dễ phạm phải khi giao tiếp với khách hàng mới không vi phạm, mới có thể giao dịch thành công và phục vụ khách hàng tốt hơn. Cuốn sách này đã tổng kết những cấm kỵ cơ bản dễ phạm phải khi giao tiếp với khách hàng, gồm các phương diện: những cấm kỵ khi tiếp đón và gặp gỡ khách hàng, những cấm kỵ khi giới thiệu sản phẩm, những cấm kỵ trong lời nói với khách hàng, những cấm kỵ khi giao dịch với khách hàng, những cấm kỵ khi phục vụ, những cấm kỵ khi xử lý ý kiến bất đồng của khách hàng, những cấm kỵ khi xử lý khiếu nại, phàn nàn của khách hàng, những cấm kỵ sau khi hoàn thành giao dịch với khách hàng, những cấm kỵ về tâm thái khi giao tiếp với khách hàng, những cấm kỵ về lễ nghi khi giao tiếp với khách hàng. Cuốn sách đã trình bày và phân tích các điều cấm kỵ trong những trường hợp, tình huống khác nhau với công việc bán hàng và phục vụ khách hàng, tổng kết các biểu hiện khi phạm phải cấm kỵ của khách hàng, phân tích nguyên nhân nảy sinh cấm kỵ, chỉ ra những điểm lợi hại, đồng thời cung cấp phương pháp giải quyết các tình huống cấm kỵ. Cuốn sách có góc nhìn độc đáo, bắt đầu từ góc độ của việc cấm kỵ, hướng dẫn nhân viên bán hàng và phục vụ khách hàng cách làm việc đúng đắn. Mỗi nội dung trong sách được dẫn dắt bằng tình huống và ví dụ cụ thể, đồng thời phân tích rõ ràng những điều cấm kỵ dễ phạm phải trong quá trình bán hàng hoặc phục vụ khách hàng, tìm hiểu nguyên nhân và cung cấp phương pháp tránh những điều cấm kỵ với khách hàng. Ngoài ra, cuốn sách có nội dung gần với thực tế, không có những khái niệm phức tạp, không có lý luận thuyết giáo khô khan, mà dựa vào ví dụ thực tế, giải thích một cách trực tiếp, rõ ràng những vấn đề dễ xuất hiện trong quá trình giao lưu với khách hàng. Cuốn sách thích hợp với mọi nhân viên trong các doanh nghiệp, có giá trị tham khảo và ý nghĩa chỉ đạo rất lớn với việc nâng cao năng lực giao tiếp của nhân viên, hình thành tố chất nghề nghiệp, nâng cao trình độ văn hóa nghề nghiệp, nâng cao hiệu suất làm việc và chiếm được lòng tin của khách hàng. Mặc dù trong quá trình biên soạn và biên tập chúng tôi đã dành rất nhiều tâm huyết, nhưng do tài liệu tham khảo ít, cộng thêm thời gian có hạn nên khó tránh khỏi những thiếu sót. Chân thành hoan nghênh độc giả góp ý để chúng tôi kịp thời điều chỉnh, giúp cuốn sách không ngừng hoàn thiện. Phạm Ái Minh. Chương 1. Những cấm kỵ khi tiếp đón khách hàng. 1. Kỵ quên tên của khách hàng. Khi giao tiếp với khách hàng, lựa chọn cách xưng hô chính xác, thích hợp không chỉ có lợi cho việc rút ngắn khoảng cách giữa hai bên, thúc đẩy hoàn thành giao dịch, để lại ấn tượng tốt với đối phương, mà còn phản ánh mức độ tôn kính với đối phương, sự tu dưỡng của bản thân và hình tượng của công ty. Vì thế, khi giao tiếp, phải xưng hô với khách hàng một cách thận trọng. Tình huống: mấy hôm trước, khi viết thư cho một khách hàng, tôi viết rằng: xin chào thầy Vương. Không lâu sau,
tôi nhận được tin nhắn: Hải à, cậu không nhớ cả tên tôi sao? Tôi cảm thấy bản thân quá thất lễ, lập tức nhắn lại: nhớ chứ à, xin lỗi thầy Cương. Tuy tên chỉ là một ký hiệu chữ viết, nhưng ai cũng hy vọng người khác có thể nhớ tên của mình. Nếu bạn và khách hàng đã từng có quan hệ làm ăn, lần sau gặp lại, bạn quên tên của khách hàng, hoặc nhớ nhầm, hoặc hỏi lại tên đối phương, điều đó sẽ khiến hai bên vô cùng khó xử. Không khí thân thiết vui vẻ cũng vì thế mà bị ảnh hưởng. Ngược lại, khi gặp lại người mình đã từng nói chuyện mà bạn có thể gọi ngay tên của đối phương, nhất định họ sẽ cảm thấy vô cùng thân thiết, lòng kính trọng với bạn cũng tăng lên. Việc nhớ được tên của đối phương tưởng như là chuyện nhỏ, nhưng có làm được hay không sẽ dẫn tới kết quả hoàn toàn khác. Chi tiết quyết định thành bại, sơ suất nhỏ sẽ tạo thành tổn thất lớn. Vì thế, khi giao tiếp với khách hàng, phải để tâm tới khách hàng, nhớ tên của khách hàng một cách chuẩn xác, nhất định không được nhớ sai và nhầm lẫn cách xưng hô. Tình huống: trong đại sảnh của một khách sạn, một khách hàng đã từng ở khách sạn này nửa năm trước đến quầy lễ tân làm thủ tục nhận phòng. Nhân viên phục vụ: ông XX, chào mừng ông quay lại khách sạn của chúng tôi, hy vọng ông sẽ cảm thấy vui vẻ khi ở đây. Khách hàng: cảm ơn, vô cùng ngạc nhiên, để lộ vẻ vui mừng. Khách hàng trong tình huống trên chỉ ở khách sạn một lần vào nửa năm trước. Không ngờ nhân viên phục vụ bây giờ vẫn nhận ra ông. Vị khách này vì thế mà cảm thấy mình được tôn trọng, từ đó nảy sinh thiện cảm với nhân viên phục vụ này và khách sạn mà cô ta làm việc. Về sau, vị khách này trở thành khách hàng thường xuyên của khách sạn. Rõ ràng khi giao tiếp với khách hàng, nếu có thể thường xuyên lễ phép nói ra tên của khách hàng, thì thiện cảm khách hàng dành cho bạn và công ty của bạn sẽ ngày một tăng lên. Họ phần lớn sẽ trở thành khách quen của công ty bạn. Một lần, chủ tịch hội đồng quản trị của một công ty điện khí nổi tiếng nọ mời trưởng đại lý và nhà cung cấp của công ty dùng bữa. Vì muốn không khí thêm hài hòa, chủ tịch hội đồng quản trị bảo thư ký ghi lại tên của các vị khách theo chỗ ngồi. Như thế, khi nói chuyện với mỗi vị khách trên bàn ăn, chủ tịch có thể gọi đúng tên của họ. Các vị khách đều vô cùng ngạc nhiên và cảm động, cảm thấy công ty rất chu đáo sự hợp tác giữa họ. Về sau việc làm ăn cũng được tiến hành thuận lợi. Brad Brand đã từng là tổng giám đốc của công ty thuộc công ty xe hơi của Mỹ. Ông chính là cao thủ nhớ họ tên người khác. Trong một buổi hội nghị giữa các thương nhân xe hơi, Brand đứng ở cửa đón khách. Ông không những có thể gọi họ tên của từng vị khách mà còn biết nickname của họ. Nhờ vậy, ông đã chiếm được thiện cảm của mọi người. Ví dụ, mấy năm trước, phó tổng giám đốc của tập đoàn lớn của Hàn Quốc đi công tác Australia. Ông ở tại khách sạn Ritz-Carlton. Ông gọi điện thoại cho bộ phận phục vụ của khách sạn này, yêu cầu đổi sữa rửa mặt trong phòng tắm sang loại sản phẩm với nhãn hiệu dành cho trẻ sơ sinh. Nhân viên phục vụ nhanh chóng thực hiện yêu cầu của ông. 3 năm sau, vị tổng giám đốc này lại đi công tác và ở tại khách sạn Ritz-Carlton thuộc bang New Mexico, Mỹ. Ông phát hiện trên giá trong phòng tắm đặt loại sữa rửa mặt nhãn hiệu dành cho trẻ sơ sinh quen thuộc. Ông vô cùng xúc động. Thì ra, trong hồ sơ máy tính trên mạng Internet toàn cầu của Ritz-Carlton, ghi chép chi tiết tư liệu cá nhân của hơn 240.000 vị khách. Đây là bí mật nhỏ giữa khách hàng và nhân viên của Ritz-Carlton. 2. Kỵ gọi sai tên của khách hàng hoặc nhầm lẫn chức vụ, địa vị của khách hàng. So với việc không nhớ tên khách hàng, thì việc gọi sai tên hoặc nhầm lẫn chức vụ và địa vị của khách hàng lại càng tệ hơn. Kỵ gọi sai tên hoặc viết sai tên của khách hàng. Đọc sai hoặc viết sai tên khách hàng tưởng như là chuyện nhỏ, nhưng sẽ khiến không khí của buổi giao tiếp trở nên căng thẳng. Muốn tránh phạm phải điều cấm kỵ này thì phải chuẩn bị đầy đủ thông tin trước đó. Nếu cảm thấy bản thân nhớ không chuẩn hoặc có nghi vấn về tên gọi của khách hàng, vậy thì tốt nhất nên cẩn thận kiểm tra lại hoặc tìm cách xác minh. Sau khi đã xác định không có sai sót gì mới liên hệ với khách hàng. Nếu không nhớ chắc chắn tên của khách hàng, hãy lễ phép hỏi trực tiếp khách hàng chứ không được tùy tiện xưng hô với khách hàng. Nhắc nhở: nếu không nhớ ra tên của khách hàng, bạn có thể hỏi khách hàng
Xin lỗi, tôi nên xưng hô với ông như thế nào ạ? Hỏi thăm một chút còn tốt hơn là gọi nhầm. Ví dụ, yêu cầu của khách sạn Imperial với nhân viên phục vụ là cần ghi nhớ họ tên và khách hàng một cách nhanh nhất. Nhưng ở đây, một ngày có hàng chục nghìn người ra vào, nhân viên phải làm thế nào để ghi nhớ họ tên và đặc điểm của khách hàng một cách nhanh chóng chính xác? Trước hết, phương pháp ghi nhớ của nhân viên đón tiếp. Đối với nhân viên đón tiếp, quan trọng là vấn đề xe hơi. Thứ nhất, phải để ý màu sắc và chủng loại của xe đi vào khách sạn. Thứ hai là thứ tự. Những nhân viên giàu kinh nghiệm chỉ dựa vào những điểm này là có thể phân biệt 1 đến 200 khách hàng. Nhưng đôi khi có tình huống khách hàng đổi xe, vì thế nhân viên đón tiếp nhất định phải xác nhận khuôn mặt của lái xe, sau đó tới khuôn mặt của khách hàng. Như vậy, nhân viên phải đón tiếp kết hợp ghi nhớ 3 yếu tố là xe, mặt của lái xe và khách hàng. Ở quầy lễ tân, nhân viên lễ tân ghi nhớ khách hàng thông qua việc trò chuyện với họ là một điểm rất quan trọng. Khi nhân viên lễ tân gặp khách hàng, thường sẽ bất giác để ý tới đặc điểm chiều cao, khuôn mặt của khách hàng. Những kiểu tóc của họ thường xuyên thay đổi. Người đeo kính cũng sẽ đổi sang kính áp tròng. Nữ giới có đi giày cao gót hay không, chiều cao cũng khác nhau. Huống hồ có người đặc trưng khuôn mặt cũng khó nắm bắt. Tuy nhiên, cho dù chỉ nói chuyện với khách hàng vài câu ngắn ngủi, ấn tượng để lại sẽ không thay đổi. Nhìn thì có vẻ là trò chuyện mang tính nghiệp vụ, nhưng trong đó cũng nhất định sẽ bộc lộ những đặc trưng tương đối ổn định như tính cách, sở thích, môi trường, trưởng thành của đối phương. Nhân viên lễ tân kết hợp những đặc trưng này với đặc trưng khuôn mặt, cơ thể để ghi nhớ. Dù ngoại hình thay đổi, cũng không dễ nhận nhầm. Đôi khi, nhân viên đón tiếp cũng sẽ gặp những vị khách đã đến khách sạn nhiều lần nhưng bản thân chưa bao giờ giáp mặt. Ví dụ nhân viên nghỉ thứ 3, thứ 4 sẽ không gặp được vị khách đến khách sạn vào những ngày ấy. Dĩ nhiên, cũng không biết đặc trưng của khách. Trong trường hợp này, nhân viên đón tiếp, nhân viên lễ tân của khách sạn Imperial sẽ thỉnh giáo đồng nghiệp về chiều cao, đặc trưng khuôn mặt, xu hướng trang phục và tư thái khi nói chuyện của khách hàng, đồng thời ghi chép lại. Người biết vẽ tranh sẽ vẽ lại chân dung của khách hàng. Đôi khi cũng xuất hiện tình huống vì không biết tên khách hàng lần đầu đến mà thất lễ. Ví dụ, vương công quý tộc của một số nước, người nổi tiếng trong các giới chính trị, tài chính và xã hội. Các nhân viên của khách sạn Imperial sẽ ghi nhớ hình tượng của các nhân vật kể trên thông qua ảnh đăng tải trên báo, tạp chí và trên TV. Dĩ nhiên họ cũng phải đọc thật kỹ những bài phỏng vấn ấy, qua đó nắm được các thông tin về thói quen sinh hoạt, sở thích của khách hàng. Kỵ lẫn lộn chức vụ, địa vị của khách hàng. Bất cứ khi nào, bất cứ ở đâu, với bất cứ người nào, nếu không thể xác định chức vụ hoặc địa vị của đối phương, bạn có thể thông qua các phương pháp như sự giới thiệu của người khác hoặc chủ động hỏi thăm để làm rõ cách xưng hô với đối phương, nhất định không được xưng hô tùy tiện. Khi nhân viên bán hàng giới thiệu khách hàng với người khác hoặc tiến hành giao tiếp với khách hàng, trên cơ sở làm rõ chức vụ, chức danh của khách hàng, còn cần chú ý những vấn đề dưới đây. Xưng hô chức vụ cao nhất của khách hàng. Đôi khi khách hàng có thể kiêm nhiều chức vụ. Cách làm thông minh nhất là sử dụng cách xưng hô khiến đối phương cảm thấy được tôn kính nhất, tức là chọn cách xưng hô chức vụ cao nhất. Xưng hô khách hàng cấp phó phải khéo léo linh hoạt. Nếu khách hàng giao tiếp với bạn giữ chức vụ cấp phó, trừ phi khách hàng đặc biệt nhấn mạnh, đa phần bạn có thể bỏ từ phó. 3. Kỵ ăn mặc, dáng vẻ quá tùy tiện. Trong ngành bán hàng, năng lực, kinh nghiệm, kỹ xảo của nhân viên bán hàng quyết định thành tích bán hàng. Ngoài ra, còn có rất nhiều nhân tố ảnh hưởng tới thành công của họ, ví dụ dáng vẻ, cử chỉ. Theo điều tra, dáng vẻ, cử chỉ chiếm tỷ lệ tới 67% trong kỹ xảo bán hàng. Sở dĩ chiếm tỷ lệ cao như vậy là bởi vì dáng vẻ, cử chỉ có thể kết hợp sản phẩm và người bán hàng lại với nhau một cách hữu cơ. Dáng vẻ, cử chỉ tốt dễ dàng khiến khách hàng tiếp nhận quan niệm và suy nghĩ của người bán hàng, khiến người bán hàng chiếm được sự tự tin của khách hàng một cách nhanh chóng, trực tiếp. Tuy nhiên, rất nhiều nhân viên bán hàng khi đối mặt với khách hàng thường không chú trọng cách ăn mặc, dáng vẻ và thói quen. Điều đó sẽ trực tiếp hoặc gián tiếp dẫn đến sự giảm sút về thành tích bán hàng. Vì thế,
nhân viên bán hàng phải chú ý đến dáng vẻ, nhất định không được thiếu chuyên nghiệp và bất lịch sự. Tình huống: Tổng giám đốc: Châu, ngày mai ra ngoài bán sản phẩm phải chú ý hình tượng cá nhân. Châu: Anh yên tâm, tôi đã chuẩn bị xong rồi. Ngày hôm sau, Châu mặc cơm lê sậm màu, tay trái cầm áo khoác, chân đi đôi giày da màu đen và một đôi tất màu trắng. Tới trước cửa một hộ gia đình, chủ nhà mở cửa, nhìn anh rồi hỏi: Anh làm gì vậy? Châu vội nói: Tôi là nhân viên bán hàng của công ty XX. Chủ nhà ngắm nghía anh một hồi, bán tin bán nghi: Hiện tại chúng tôi không cần mua bất cứ sản phẩm nào. Châu vẫn chưa kịp giải thích, cửa đã đóng sập lại. Hôm ấy, Châu bị khách hàng đóng cửa từ chối rất nhiều lần. Anh không hiểu tại sao. Bạn nghĩ rằng nguyên nhân Châu bị từ chối là gì? Về cách ăn mặc, tất trắng kỵ kết hợp với cơm lê sẫm màu, càng không được cầm áo vest ở tay. Trông rất tùy tiện, không tôn trọng người khác. Chính vì ăn mặc không thích hợp khiến người khác phản cảm nên Châu mới bị từ chối vô số lần. Như vậy, nếu nhân viên bán hàng ăn mặc không thích hợp, không chuyên nghiệp, vừa sẽ mạo phạm khách hàng, lại làm tổn hại tới hình tượng của bản thân, từ đó ảnh hưởng tới hình tượng của công ty, khiến khách hàng nảy sinh nghi ngờ về chất lượng sản phẩm và phục vụ, từ đó gặp phải sự từ chối của khách hàng, không thể triển khai bán hàng với khách hàng. Đối với nhân viên bán hàng mà nói, chỉ vì dáng vẻ, cử chỉ mà bị khách hàng từ chối thì quả thật là lợi bất cập hại. Nhắc nhở: Trong giới bán hàng Nhật Bản thịnh hành một câu nói: Nếu muốn trở thành nhân viên bán hàng hạng nhất thì trước tiên nên bắt đầu từ dáng vẻ, cách ăn mặc. Hãy dùng trang phục gọn gàng, đúng mực để thể hiện bản thân. Đầu tóc: Dáng vẻ chuyên nghiệp thể hiện trước nhất từ đầu tóc gọn gàng. Khuôn mặt: Diện mạo khuôn mặt yêu cầu cơ bản gồm có 4 điểm: không để râu, lông mũi không lộ ra ngoài, mặt sạch sẽ, miệng không có mùi khó chịu. Không để râu, trong trường hợp bàn thương vụ, nếu nam giới để râu rìa xồm xoàm thì rất thất lễ, hơn nữa sẽ trông rất lượm thượm. Lông mũi không lộ ra ngoài, khoang mũi phải giữ sạch sẽ mỗi lúc, thường xuyên cắt tỉa những lông mũi mọc trồi ra ngoài, nghiêm cấm để lông mũi lộ ra ngoài. Khuôn mặt sạch sẽ: Khuôn mặt luôn sạch sẽ vui tươi, không để cặn mồ hôi và dầu. Sau khi nghỉ trưa, dùng bữa, vận động từ ngoài về nên lập tức rửa mặt. Miệng không có mùi khó chịu. Đánh răng đều đặn mỗi ngày 3 lần vào sáng trưa tối. Nếu buổi trưa làm việc ở công ty không tiện đánh răng thì phải súc miệng sau khi ăn. Đánh răng sau khi ăn có thể loại bỏ mảng bám mùi khó chịu. Ngoài ra, trước những buổi tiếp khách quan trọng, không được ăn những đồ ăn khiến khoang miệng có mùi khó chịu như tỏi, hành, vân vân. Kiểu tóc: Mái tóc gọn gàng bóng mượt kết hợp với kiểu tóc phóng khoáng thường có thể để lại ấn tượng tốt đẹp với người khác. Nhất định phải thường xuyên gội đầu, đặc biệt nữ giới sau khi nấu ăn. Tóc dễ dính mùi khó chịu. Cũng cần thường xuyên vuốt tóc, chải tóc, nên để tóc ngắn. Đối với nhân viên bán hàng nữ, không được tùy tiện xõa tóc, nếu tóc quá dài phải buộc tóc lên. Tai: Trong cuộc sống hàng ngày, tai là bộ phận tiếp xúc với người và vật thể nhiều nhất, nên rửa tay thường xuyên trước khi ăn, sau khi đi vệ sinh, sau khi đi ra ngoài và tiếp xúc với đồ vật. Sử dụng sơn móng tay một cách thích hợp có thể làm tăng sức hút của tai. Ví dụ, một số loại sơn móng tay màu sắc gần giống với màu móng tay có thể có tác dụng trang trí rất tốt với móng tay, nhưng màu sắc quá chói mắt như màu đỏ, màu tím thì không thích hợp trong các trường hợp thương vụ. Móng tay nên được cắt tỉa định hình. Độ dài của móng tay không được vượt quá đầu ngón tay. Để móng tay quá dài không chỉ khiến kẽ móng tay dễ dính bụi bẩn, không vệ sinh mà còn mang lại bất tiện trong công việc. Trang phục: Nam giới mặc cơm lê, hạn chế mặc quá 3 màu trên một bộ trang phục. Khi mặc cơm lê, vest, trong các trường hợp thích hợp, phải tháo bỏ logo trên tay áo, tất cả cùng màu. Đặc biệt không được tùy tiện đi tất trắng. Váy: Khi mặc váy có 3 điều cấm kỵ mà nữ giới cần chú ý. Trong trường hợp thương vụ không được mặc váy da màu đen. Màu sắc của giày là màu đen hoặc trùng với màu váy. Tất thông thường là tất sợi ni lông, tất lông cừu hoặc quần tất. Màu sắc nên là màu đơn.
nên chọn màu da màu đen, xám nhạt, nâu nhạt. Ống tất phải nằm trong váy, không được lộ ra ngoài. Tất lành lặn, không hư tổn. Khi mặc váy ngắn, không được để lộ phần đùi giữa tất và váy. Mặc như thế dễ khiến chân trông vừa to vừa ngắn. 4. Kỵ bắt tay không đúng độ, không tự nhiên. Anh Lâm vừa ra ngoài bán hàng thì gặp giám đốc Quân. Anh Lâm: chào anh Quân. Anh Lâm đút tay phải trong túi quần, giơ tay trái. Anh Quân xin chào, lùi sau một bước, giơ tay phải, rồi lại lập tức đổi sang tay trái. Anh Lâm: tôi nhớ anh quá. Ra sức bắt tay anh Quân và không buông ra, lắc mạnh lên xuống. Anh Quân: được rồi, không phải cậu vừa từ trường võ ra đấy chứ? Nếu không buông tay là tôi báo cảnh sát đấy. Khi gặp khách hàng, thường chúng ta sẽ dùng hành động bắt tay để bày tỏ sự chào đón, chúc mừng, cảm ơn, tạm biệt, hợp tác. Bắt tay tuy là một động tác nhỏ nhưng lại có rất nhiều điểm cần chú ý. Nếu bắt tay không đúng, phạm phải điều cấm kỵ của khách hàng thì sẽ nảy sinh hiệu quả tiêu cực. Khi bắt tay khách hàng cần tránh những cấm kỵ dưới đây. Bắt tay quá chủ động. Khi gặp khách hàng nên chuẩn bị bắt tay bất cứ lúc nào, nhưng tốt nhất không được tùy tiện chủ động bắt tay. Khi bắt tay với người khác giới, cần để nữ giơ tay trước, nam giới mới được đưa tay. Như vậy mới bày tỏ sự tôn trọng với nữ giới. Phương thức bắt tay không đúng. Khi bắt tay, khoảng cách tốt nhất giữa hai bên là khoảng cách gần 1 mét. Khoảng cách quá xa sẽ có cảm giác lạnh nhạt, khoảng cách quá gần sẽ khiến tay khó duỗi thẳng. Khi bắt tay, thân trên nên đổ về trước một chút, đưa tay phải, 4 ngón tay khép lại, ngón cái mở ra bắt tay đối phương. Khi bắt tay mà chỉ cầm đầu ngón tay của đối phương sẽ khiến đối phương cảm thấy bạn có ý giữ khoảng cách với họ. Cách làm đúng đắn là phải cầm cả bàn tay. Cho dù với người khác giới cũng phải làm như vậy. Khi bắt tay không nên dùng lực quá mạnh hoặc quá yếu. Khi bắt tay, lực quá yếu sẽ khiến đối phương cảm thấy bạn thiếu nhiệt tình và tinh thần. Để bày tỏ sự thân thiện với đối phương giao tiếp, nên dùng lực vừa phải để bắt tay đối phương. Không nên dùng lực quá mạnh, vì điều này thể hiện bạn có ý thị uy, thách thức. Đặc biệt khi bắt tay với người khác giới, càng không được dùng lực quá mạnh. Sử dụng tay trái để bắt tay người khác. Cần đặc biệt chú ý điều cấm kỵ này khi giao tiếp với người Ả Rập, Ấn Độ, bởi vì với họ tay trái là không sạch. Tranh nhau bắt tay. Khi bắt tay nên tuân thủ thứ tự, tiến hành lần lượt. Khi giao tiếp với tín đồ Cơ Đốc giáo, phải tránh hai người bắt tay chéo với hai người khác đang bắt tay. Hình dáng này giống như chữ thập. Trong mắt tín đồ Cơ Đốc giáo, điều đó không được chào đón. Đeo găng tay khi bắt tay. Nam giới trước khi bắt tay phải bỏ mũ, tháo găng tay. Nữ giới trong trường hợp xã giao được phép đeo găng tay ren mỏng bắt tay với người khác. Đeo kính râm khi bắt tay. Người mắc bệnh về mắt hoặc có khiếm khuyết ở mắt có thể được ngoại lệ. Đút một tay vào túi áo khi bắt tay. Khi bắt tay người khác nên đứng dậy để bày tỏ sự tôn trọng với đối phương. Khi bắt tay, tay còn lại cầm đồ không chịu đặt xuống, ví dụ vẫn cầm thuốc lá, báo, ca táp, hành lý, như vậy là không lịch sự. Khi bắt tay, khuôn mặt thờ ơ, không chút biểu cảm, chậm trễ, không bắt tay người khác, hoặc vừa bắt tay vừa ngó nghiêng, hoặc bận rộn chào hỏi người khác, đó đều là biểu hiện không lịch sự, là biểu hiện coi thường đối phương. Cách làm đúng đắn là mỉm cười nhìn vào mắt đối phương, thần thái chăm chú, nhiệt tình, thân thiện và tự nhiên, cộng thêm với một vài lời hỏi han. Khi bắt tay, nói tràn gian đại hải, gật đầu cúi lưng, lạm dụng nhiệt tình, tỏ ra quá khách sáo. Khách sáo quá mức sẽ không khiến đối phương vui vẻ, chỉ khiến đối phương không tự tại, không thoải mái. Khi bắt tay, kéo tay đối phương lại, đẩy tay đối phương qua hoặc lắc tay xuống trái phải không ngớt. Hoặc sau khi bắt tay, giữ tay đối phương rất lâu không bủa ra. Từ chối bắt tay người khác trong bất cứ tình huống nào đều không cho phép làm như vậy. Sau khi bắt tay xong lập tức lau tay, không được lập tức lau tay sau khi bắt tay người khác. 5. Kỵ thất lễ khi giới thiệu hoặc đưa nhận danh thiếp. Tình huống 1.
Hai nhân viên là anh A, chị A đứng ở cửa đón khách. Một chiếc xe đi tới, anh B xuống xe. Chị A lên trước nói chào giám đốc, sau đó đưa danh thiếp của mình và nói: thưa giám đốc, tôi tên là Lý, giám đốc bộ phận hành chính của tập đoàn Chính Đạo, hân hạnh được đón tiếp anh. Anh B nói cảm ơn. Anh A lên tiếng chào giám đốc, anh biết tôi chứ? Anh B gật đầu. Anh A lại nói vậy tôi là ai? Anh B khó xử. Tình huống 2. Chị B đưa một vị khách vào phòng tiếp tân của công ty. Anh C là nhân viên của công ty đang chờ. Chị B giới thiệu anh C với khách: đây là anh Đặng của công ty chúng tôi. Sau đó giới thiệu khách với anh C: đây là anh Tân, giám đốc công ty Bốn Phương. Qua những tình huống trên có thể nhận thấy, khi tiếp đón khách hàng, giới thiệu nhầm lẫn sẽ phá hỏng phong độ và hình tượng của bản thân, sẽ khiến bản thân và đối phương vô cùng khó xử. Vì thế, nhân viên bán hàng cần phải nắm được một số kiến thức thông thường khi giới thiệu. Tự giới thiệu. Khi giao tiếp với khách hàng, việc tự giới thiệu bản thân là điều không thể thiếu. Tự giới thiệu đúng cách không những có thể tăng thêm sự thấu hiểu của người khác với mình, hơn nữa còn có thể tạo ra cơ hội bất ngờ. Khi tiến hành tự giới thiệu, thông thường nên đưa danh thiếp trước, sau đó giới thiệu đơn vị, bộ phận, chức vụ, họ tên của mình. Ví dụ, tôi tên là Lệ, là giám đốc kinh doanh của công ty trách nhiệm hữu hạn Phương Anh. Giới thiệu người khác. Khi giới thiệu người khác, nên chú ý thứ tự trước sau. Căn cứ vào lễ nghi thương vụ, thứ tự khi giới thiệu người khác thường có mấy loại dưới đây. Khi giới thiệu cấp trên với cấp dưới, nên giới thiệu cấp dưới trước, sau đó giới thiệu cấp trên. Khi giới thiệu người bề trên với người bề dưới, nên giới thiệu người bề dưới trước, sau đó giới thiệu người bề trên. Khi giới thiệu người lớn tuổi với người trẻ tuổi, nên giới thiệu người trẻ tuổi trước, sau đó giới thiệu người lớn tuổi. Khi giới thiệu nữ giới với nam giới, nên giới thiệu nam giới trước, sau đó giới thiệu nữ giới. Khi giới thiệu người đã kết hôn với người chưa kết hôn, nên giới thiệu người chưa kết hôn trước, sau đó giới thiệu người đã kết hôn. Khi giới thiệu đồng nghiệp, bạn bè với người thân, nên giới thiệu người thân trước, sau đó giới thiệu đồng nghiệp, bạn bè. Khi giới thiệu khách với chủ nhân, nên giới thiệu chủ nhân trước, sau đó giới thiệu khách. Khi giới thiệu người đến trước với người đến sau, nên giới thiệu người đến sau trước, sau đó giới thiệu người đến trước. Giới thiệu tập thể. Giới thiệu tập thể thông thường là chỉ một bên hoặc hai bên được giới thiệu chứ không chỉ là một người. Trên thực tế, nó là tình huống giới thiệu người khác một cách đặc biệt. Căn cứ vào đó, nguyên tắc cơ bản khi giới thiệu thay người khác có thể áp dụng. Quy tắc cơ bản là khi giới thiệu hai bên thì nên giới thiệu khách trước, chủ sau. Khi giới thiệu một bên trong số đó thì nên giới thiệu từng người từ cao xuống thấp theo chức danh hoặc độ tuổi. Đưa nhận danh thiếp. Đưa nhận danh thiếp cũng là một lễ nghi quan trọng. Đưa nhận và cất giữ danh thiếp đều có phương pháp ước định. Bản 1.1 là phương pháp đưa nhận danh thiếp đúng đắn. Cho dù sử dụng phương pháp nào, đều phải thể hiện sự tôn trọng với chủ nhân danh thiếp. Đây cũng là sự tôn trọng với bản thân mình. Kỳ khi rời đi để quên danh thiếp của khách hàng, đây là một trong những biểu hiện không tôn trọng khách hàng. Nhắc nhở. Khi trao đổi danh thiếp với người khác, nên chú trọng thứ tự, hoặc từ gần đến xa, hoặc từ trên xuống dưới. Người ở vị trí thấp hơn nên đưa danh thiếp cho người ở vị trí cao hơn. Bản 1.1 phương pháp đưa nhận danh thiếp đúng đắn. 1. Đưa danh thiếp bằng hai tay. Phương pháp nhận danh thiếp. Nhận danh thiếp bằng hai tay, gật đầu cảm ơn, không được lập tức cất đi, cũng không nên tùy tiện nghịch và sắp xếp, mà nên chăm chú xem một lần để bày tỏ sự kính trọng. Phương pháp cất giữ danh thiếp. Chuẩn bị một chiếc kẹp danh thiếp thích hợp. 2. Khi đưa danh thiếp, đưa mặt có chữ cho khách hàng. Phương pháp nhận danh thiếp. Những từ không hiểu phải lễ phép hỏi han, không được đọc sai. Phương pháp cất giữ danh thiếp. Phân chia danh thiếp của mình và danh thiếp của khách. 3. Cần chủ động giới thiệu những chữ hiếm gặp trong họ tên. Phương pháp nhận danh thiếp. Không được nghịch hoặc làm hỏng danh thiếp của người khác. Phương pháp cất giữ danh thiếp. Phải quy phạm những nội dung đã ghi trên danh thiếp. 4. Đứng dậy trao đổi danh thiếp. Đặt danh thiếp ở lòng bàn tay trái. Phương pháp nhận danh thiếp. Đặt danh thiếp nhận được vào kẹp danh thiếp.
Phương pháp cất giữ danh thiếp: kẹp danh thiếp phải đặt trong túi áo. Chương 2. Những cấm kỵ khi gặp gỡ khách hàng. 6. Kỵ không chú trọng thu thập thông tin khách hàng. Tình huống: Hải là đại diện khách hàng về thẻ tín dụng của một ngân hàng. Công việc của anh là trực tiếp bán thẻ tín dụng cho khách hàng, đồng thời cung cấp dịch vụ hậu mãi tương ứng. Nhưng không hiểu vì sao, khi tới gặp khách hàng, Hải thường xuyên thất bại. Có một hôm, anh tới gặp khách hàng là chủ cửa hàng điện khí. Khi gặp ông chủ Lưu, anh chủ động: Hải, chào ông, tôi là Lê Minh Hải, đại diện bán hàng của ngân hàng Kiến Thiết. Làm phiền ông trong lúc ông bận rộn là muốn thỉnh giáo ông về việc máy thu ngân mà cửa hàng đang sử dụng hiện nay. Ông Lưu: Anh cho rằng máy thu ngân trong cửa hàng của tôi có vấn đề sao? Hải: Không có vấn đề, nhưng tôi nghĩ có thể ông cần dịch vụ đăng ký quẹt thẻ tín dụng của ngân hàng. Ông Lưu: Xin lỗi, tạm thời chúng tôi vẫn chưa nghĩ tới dịch vụ này. Hải: Sao lại thế? Chẳng phải ông Trinh, chủ cửa hàng đối diện, đã đăng ký dịch vụ này rồi hay sao? Ông Lưu: Trước mắt chúng tôi không có ý định đó, sau này hãy tính. Hải ấm ức trong lòng, anh ta cho rằng điều này rõ ràng mang lại lợi ích cho cửa hàng, nhưng ông chủ Lưu lại không biết. Thế là anh ta than phiền: Ông Lưu, tôi muốn tốt cho ông, vì sao ông không hiểu ý tốt của tôi? Ông làm vậy sẽ mất đi rất nhiều khách hàng thích sử dụng thẻ tín dụng. Ông nên tìm hiểu một chút về dịch vụ này. Thế là ông Lưu cũng tức giận: Đi đi, đừng làm phiền tôi. Lần đầu gặp khách hàng, anh Hải đã trực tiếp hỏi về chuyện máy thu ngân của đối phương, khiến người ta cảm thấy đường đột, có cảm giác bị điều tra. Sau khi bị chủ cửa hàng từ chối, anh Hải lại nhắc tới ông chủ Trinh của cửa hàng đối diện. Điều đó lại khơi dậy tâm lý chống đối của ông chủ Lưu. Sau khi bị ông chủ Lưu từ chối, vì tâm lý thất vọng nên anh Hải than phiền. Từ đó khiến ông Lưu càng phản cảm. Anh Hải cũng mất đi cơ hội bán hàng sau này. Vậy như thế nào mới có thể làm tốt hơn? Tình huống: Vương: Chào ông Lưu, tôi là Minh Vương, đại diện bán hàng của ngân hàng. Tôi thường xuyên đi qua cửa hàng ông, thấy việc kinh doanh của ông rất tốt, quả thật rất ngưỡng mộ. Ông Lưu: Anh quá khen rồi, việc kinh doanh không tốt như vậy đâu. Vương: Thái độ của cửa hàng với khách hàng vô cùng thân thiết, nhất định là ông chủ Lưu rất chú trọng việc giáo dục, rèn luyện về mặt này nên nhân viên. Ông chủ Trinh, chủ cửa hàng đối diện, cũng rất khâm phục năng lực kinh doanh quản lý của ông. Ông Lưu: Ông Trinh nói như vậy sao? Cửa hàng của ông Trinh cũng rất tốt, thực tế ông ấy cũng là đối tượng để tôi học tập. Vương: Không giấu gì ông, ngày hôm qua ông Trinh đã làm dịch vụ về thẻ tín dụng, ông ấy rất vui, cũng nhắc tới chuyện của ông, vì thế hôm nay tôi mới đến làm phiền ông. Ông Lưu: Ồ, ông ấy làm dịch vụ quẹt thẻ. Vương: Đúng vậy, có phải ông cũng nghĩ tới dịch vụ quẹt thẻ không? Dịch vụ này rất thích hợp với những cửa hàng kinh doanh tốt. Bây giờ ngày càng nhiều khách hàng sử dụng thẻ tín dụng, hơn nữa tốc độ thanh toán bằng thẻ tín dụng cũng khá nhanh. Khách hàng của ông không cần xếp hàng chờ quá lâu, vì thế sẽ càng thích tới cửa hàng của ông. Vương đã áp dụng phương thức khen ngợi, khơi dậy sự cộng hưởng của khách hàng. Sau khi đã đột phá phòng tuyến tâm lý của khách hàng, đi vào chủ đề bán hàng một cách tự nhiên, trước khi tiếp cận khách hàng, Vương đã làm tốt công tác chuẩn bị tương ứng. Anh ta biết tình hình kinh doanh trong cửa hàng của ông Lưu, hiểu rõ ông Trinh, chủ cửa hàng đối diện, lấy ông ta là mục tiêu để ông Lưu học tập. Những chi tiết này đều sẽ khiến ông Lưu cảm thấy rất vui. Cuộc nói chuyện với anh ta cũng có thể được tiếp tục một cách rất nhẹ nhàng. Đó là bí quyết thành công khi giao tiếp với khách hàng. Việc so sánh hai tình huống này nói với chúng ta rằng, trước khi triển khai hoạt động bán hàng, nhân viên bán hàng ngoài việc phải nắm rõ tình hình về doanh nghiệp, sản phẩm cần bán và đối thủ cạnh tranh như lòng bàn tay, còn phải chú trọng thu thập thông tin khách hàng. Nếu không hiểu thông tin khách hàng mà tùy tiện bán hàng, có thể sẽ khiến bản thân rơi vào tình thế khó xử. Thông tin cần nắm được của khách hàng. Thông tin khách hàng mà nhân viên bán hàng cần thu thập được chủ yếu có họ tên, độ tuổi, tình trạng hôn nhân, thành viên gia đình, tình trạng nghề nghiệp, tình hình thu nhập, phương thức sinh hoạt, tính chất công việc, tình trạng tín dụng, phương thức liên lạc,
nhu cầu tiềm ẩn, sở thích cá nhân, có quyền quyết định mua bán hay không. Số liệu địa chỉ bao gồm thông tin địa chỉ chi tiết, loại hình địa chỉ, số hiệu khu vực bán hàng, khu vực phủ sóng truyền thông. Số liệu tài vụ bao gồm loại tài khoản, ngày tháng đặt hàng lần thứ nhất, ngày tháng đặt hàng gần đây nhất, giá cả đặt hàng bình quân và số dư cấp hàng, thời hạn thanh toán bình quân. Những công ty khác nhau cũng có yêu cầu khác nhau với loại hình số liệu. Căn cứ vào tình hình của bản thân, có thể lựa chọn loại hình số liệu bản thân cần. Ví dụ, công ty bảo hiểm chú trọng thu thập các số liệu về độ tuổi, tình trạng sức khỏe. Các nhà cung cấp xe hơi chủ yếu muốn biết số liệu về nghề nghiệp, thu nhập, tài khoản ngân hàng của những người có liên quan. Các cửa hàng bách hóa chú ý thu thập tần suất mua hàng của khách hàng, kim ngạch mua hàng, khuynh hướng sản phẩm và giá cả, phương thức thanh toán, sở thích đặc biệt, vân vân. Tình huống: bậc thầy bán bảo hiểm của Nhật Bản là Hara Ipei luôn thu thập thông tin khách hàng mọi lúc mọi nơi. Vì thế, tỷ lệ thành công của ông khi gặp gỡ khách hàng luôn luôn cao hơn những nhân viên bán bảo hiểm khác rất nhiều. Một lần trên đường tới công ty, Hara Ipei phát hiện một quý ông khí chất bất phàm lại đi trên một chiếc xe riêng cao cấp. Ông lập tức ghi lại biển số của chiếc xe ấy, sau đó thông qua bộ phận kiểm tra xe hơi tìm hiểu được chủ nhân của chiếc xe ấy là trưởng phòng của một công ty. Ông lại lập tức tìm trong kho tư liệu của công ty, tìm được địa chỉ cụ thể và tình trạng kinh doanh của công ty ấy. Sau đó, ông tới gần công ty đó để tiến hành điều tra, tìm hiểu được thời gian đi làm, tan ca và sở thích ngoài giờ của anh trưởng phòng đó. Tiếp đó, ông thông qua chiếc xe bắt mắt ấy tìm được nhà của anh trưởng phòng. Từ cái chợ cách nhà anh trưởng phòng không xa, ông còn tìm hiểu được nhà anh ta có 4 người. Thông thường là vợ ra chợ mua thức ăn, 2 đứa con đều học trung học. Sau khi đã hiểu đầy đủ về tình hình mọi mặt của người trưởng phòng đó, Hara Ipei mới tới gặp anh ta, tìm hiểu thông tin về tổ chức hoặc cá nhân có quan hệ mật thiết với khách hàng. Thông tin này chủ yếu chia thành 2 loại. Một loại là tiến hành bán hàng nhằm vào cá nhân khách hàng, ví dụ bán đồ dùng sinh hoạt, xe hơi, bất động sản. Về mặt này phải tìm hiểu sở thích, thói quen sinh hoạt, thành phần gia đình, tình trạng thu nhập, nhu cầu sản phẩm của khách hàng và những người thân khác. Một loại khác là bán hàng với đối tượng là khách hàng công ty, ví dụ đồ dùng văn phòng, vật liệu xây dựng, thiết bị điện máy. Về mặt này cần phải tìm hiểu về tính chất của công ty, quy mô của công ty, nhu cầu đặc biệt với sản phẩm, lượng mua, người đàm phán có quyền quyết định hay không, cùng với khả năng chi trả thực tế của khách hàng, thời gian có thể hợp tác, đối thủ cạnh tranh chủ yếu và bạn làm ăn của khách hàng. Tìm hiểu tình trạng kinh doanh của công ty khách hàng, nên tìm hiểu vị trí, quy mô, số lượng người, thái độ làm việc của nhân viên, trình độ kỹ thuật và năng lực của lãnh đạo, số lượng khách hàng, mức thu lợi hàng tháng của công ty khách hàng. Đặc biệt đối với những nhân viên bán hàng mới vào nghề, cần đặc biệt chú ý việc điều tra về tình trạng kinh doanh của công ty khách hàng. Ví dụ, khi Joe Ria bắt đầu làm việc, ông luôn viết thông tin khách hàng mà mình thu thập được vào giấy rồi đặt trong ngăn kéo. Về sau, có mấy lần vì quên, không sắp xếp mà ông quên mất tình hình của khách hàng tương lai. Vậy là ông bắt đầu ý thức được tầm quan trọng của việc xây dựng hồ sơ khách hàng. Ông tới cửa hàng văn phòng phẩm, mua nhật ký và một chiếc kẹp danh thiếp nho nhỏ, xây dựng hồ sơ khách hàng của mình. Joe cho rằng nhân viên bán hàng nên có chức năng của máy thu âm và máy tính. Trong quá trình giao tiếp với khách hàng, ghi chép lại thông tin hữu ích của khách hàng, qua đó nắm được một số tài liệu quan trọng. Joe nói, khi xây dựng hồ sơ khách hàng của mình, bạn phải ghi lại tất cả tư liệu liên quan tới khách hàng thực tế và khách hàng tiềm năng, tình trạng gia đình, sở thích, học vấn, chức vụ, thành tựu của họ, những nơi họ đã từng đi du lịch, độ tuổi, bối cảnh văn hóa và bất cứ những việc liên quan tới họ. Những thứ đó đều là tình báo bán hàng hữu ích. Tất cả những tư liệu này đều có thể giúp bạn tiếp cận khách hàng, khiến bạn có thể thảo luận vấn đề với khách hàng một cách hữu ích, bàn luận về những chủ đề mà họ hứng thú. Có những tài liệu này,
Bạn sẽ biết họ thích gì, không thích gì. Bạn có thể khiến họ bàn luận, vui vẻ, hứng khởi. Chỉ cần bạn có cách khiến khách hàng thấy thoải mái, họ sẽ không để bạn thất vọng. Tìm hiểu tình hình tài chính của khách hàng. Nên tìm hiểu về tín dụng, tài chính của khách hàng. Chủ yếu là điều tra tình trạng tài chính của khách hàng. Nội dung bao gồm mức tài sản, kết cấu tài sản, có khoản vay hay không, tình hình qua lại với các cơ quan tài chính như thế nào, trước đây có tình trạng trì hoãn trả nợ không, trong một năm gần đây có bị ai quỵt nợ hoặc bồi thường hay không. Khi cần thiết có thể thông qua tổ chức tín dụng hoặc cùng ngành nghề để tìm hiểu thêm. Thông qua điều tra tình hình tài chính của khách hàng, tìm hiểu tình trạng tín dụng của khách hàng, đánh giá khả năng trả nợ của họ, căn cứ vào thực tế để đưa ra phán đoán lý trí. Tìm hiểu tình hình vốn, tiền bạc của khách hàng. Nên tìm hiểu khả năng động sản, bất động sản và trung chuyển tiền vốn của khách hàng. Nội dung bao gồm nhà hoặc văn phòng của người kinh doanh là mua hay thuê, căn nhà họ mua có phải là trả tiền theo kỳ hạn hay không, có thế chấp cho người khác hoặc thế chấp nhà cho ngân hàng vay nợ không, đã thuê nhà được bao lâu. Vấn đề động sản cũng là đối tượng điều tra quan trọng. Động sản bao gồm xe hơi, thiết bị máy móc, những thứ đó là của khách hàng hay đi thuê. Nếu nội dung trang web công ty thường xuyên đổi mới, số lượng xe hơi nhiều, hơn nữa sử dụng rất thường xuyên, thiết bị máy móc của công ty rất mới, hơn nữa làm việc ngày đêm, chứng tỏ công ty này kinh doanh tốt, tiền đồ rộng mở. Ngoài ra, cũng phải xem khả năng trung chuyển vốn, lượng tiền mặt có vấn đề gì không, liệu có đi vay lãi suất cao không. Nếu phát hiện trung chuyển vốn của khách hàng phần lớn là dựa vào nợ lãi cao thì cần đặc biệt cẩn thận. 7. Kỵ không tìm hiểu tình hình cụ thể của khách hàng, tình huống. Nhân viên bán hàng: xin chào giám đốc Lưu, tôi là đại diện bán hàng của công ty thời trang XX, tôi tên là XX. Khách hàng: tôi là Kiệt, anh tìm nhầm người rồi. Nhân viên bán hàng: ồ xin lỗi, tôi đến là muốn giới thiệu với anh mấy mẫu sản phẩm mới mà công ty chúng tôi mới ra, chắc chắn chúng có sức hút với người trẻ tuổi. Khách hàng của cửa hàng chúng tôi chủ yếu là người trung niên. Nhân viên bán hàng: đúng rồi, chúng tôi cũng có thời trang thích hợp với người trung niên, anh hãy xem mấy bức ảnh này. Mời thuốc khách hàng: mời anh một điếu. Khách hàng: xin lỗi, chỗ tôi cấm hút thuốc, anh hãy ra ngoài hút đi. Nhân viên bán hàng trong tình huống trên do trước đó không tìm hiểu khách hàng, tùy tiện tới cửa hàng nên nhanh chóng rơi vào tình thế khó xử. Một số nhân viên bán hàng không tìm hiểu tình hình của khách hàng, họ thường vội vàng đi gặp khách hàng, vội vàng giới thiệu sản phẩm, sau khi bị khách hàng từ chối lại vội vàng tới gặp khách hàng kế tiếp. Suốt ngày họ bận rộn nhưng chẳng thu hoạch được gì. Muốn khách hàng tiếp nhận bạn, không chuẩn bị đầy đủ, không tìm hiểu khách hàng là không được. Nhân viên bán hàng thay vì vội vàng gặp 10 khách hàng mà không thu được gì, chỉ bằng nghiên cứu làm tốt công tác chuẩn bị để có được một khách hàng. Tình huống: nhân viên bán hàng: ông Vương, chào buổi sáng, rất vui được gặp ông. Khách hàng: chào anh. Nhân viên bán hàng khéo léo đi vào chủ đề nói chuyện: ông Vương, tôi là Cường của công ty XX. Nguyên nhân chính hôm nay tôi đặc biệt tới gặp ông là tôi đã nhìn thấy trên tạp chí có một bài viết liên quan tới công ty của ông. Khách hàng tỏ ra tò mò: thật sao? Bài báo nói gì vậy? Nhân viên bán hàng thể hiện sự hiểu biết về ngành nghề và đưa ra vấn đề: bài viết này nói về ngành máy khai thác của ông sẽ có mức tăng trưởng thị trường to lớn, ước tính biên độ tăng trưởng là 30%, quy mô tổng thị trường sẽ đạt tới 5 tỷ. Điều đó với doanh nghiệp dẫn đầu như ông chẳng phải là thông tin tốt sao? Khách hàng: đúng vậy, mấy năm trước thị trường không tốt lắm. 2 năm nay do nhà nước tăng cường kiến thiết cơ sở, mở rộng đầu tư vốn cố định nên thị trường cũng khá hơn. Nhân viên bán hàng dần dần chuyển vào chủ đề chính, đưa ra tư liệu bối cảnh thu thập vấn đề. Ông Vương: trước sự tăng trưởng thị trường như vậy, có lẽ là áp lực khai thác sản xuất trong nội bộ công ty không nhỏ. Khách hàng: đúng vậy, bộ phận khai thác, bộ phận sản xuất của chúng tôi đều rất bận. Nhân viên bán hàng thêm một bước đưa ra vấn đề: vậy sao? Vậy thì thật đúng là không dễ dàng. Ông Vương: tôi để ý thấy
quý công ty đăng quảng cáo tuyển dụng nhân viên sản xuất có phải là để giải quyết vấn đề sản xuất căng thẳng không? Khách hàng: đúng vậy, không tuyển thêm người làm không kịp. Nhân viên bán hàng: thêm một bước đưa ra vấn đề. Quả thật là thế. Vậy thì xin hỏi, so với hiệu suất chế tạo bình quân trong ngành là 5 máy trên người, thì hiệu suất chế tạo bình quân của công ty ông là cao hơn hay thấp hơn? Khách hàng: đại khái cũng là 2 máy trên người. Nhân viên bán hàng: thêm một bước đưa ra vấn đề. Vậy trước mắt, tiềm năng sản xuất của các thiết bị chế tạo công ty ông sử dụng có không gian nâng cấp không? Khách hàng: không gian nâng cấp rất nhỏ, hơn nữa tỷ lệ hao dầu rất cao. Nhân viên bán hàng: thêm một bước đưa ra vấn đề. Vậy ông sử dụng thiết bị nhãn hiệu gì? Sản xuất trong nước hay nhập khẩu? Khách hàng: chủ đề nói chuyện được mở ra. Qua tình huống này có thể thấy nhân viên bán hàng ngay từ đầu đã nắm bắt đầy đủ tư liệu và thông tin của khách hàng và sản phẩm, lấy khách hàng làm trung tâm, vận dụng lời nói mang tính gợi ý, cách đối thoại theo phương thức hỏi đáp, tương tác dẫn dắt khách hàng, loại bỏ sự kháng cự tâm lý của khách hàng, khiến khách hàng chủ động và vui vẻ tham gia vào cuộc nói chuyện, khiến cuộc nói chuyện được tiếp tục. Khách hàng cũng tràn đầy mong chờ với sản phẩm nhân viên bán hàng sắp chào hàng. Tìm hiểu tình hình của khách hàng cá nhân. Tình huống: một nhân viên bán hàng vội vàng đi vào một văn phòng công ty, tìm được phòng giám đốc của công ty này, liền gõ cửa đi vào. Nhân viên bán hàng: chào ông David, tôi là Charlie, là nhân viên bán hàng của công ty XX. Khách hàng: anh Charlie, anh tìm nhầm người rồi, tôi là Smith, không phải David. Nhân viên bán hàng: xin lỗi, tôi không nghe rõ lời thư ký của ông, tôi muốn giới thiệu với ông về máy in màu của công ty chúng tôi. Khách hàng: hiện tại chúng tôi vẫn chưa dùng máy in màu, cho dù có mua, một năm cũng không in được mấy lần. Nhân viên bán hàng: à ra thế, có điều chúng tôi còn có máy in loại khác, đây là tài liệu giới thiệu sản phẩm. Anh ta đặt catalog giới thiệu sản phẩm máy in lên bàn, mời ông hãy đọc một chút, tài liệu này giới thiệu về máy in rất chi tiết. Khách hàng: xin lỗi, tôi không hứng thú với những thứ này. Đối phương nói xong xua tay, tỏ ý tiễn khách. Có một số nhân viên bán hàng trước khi tiếp cận khách hàng thường không có bất kỳ sự chuẩn bị nào hoặc chuẩn bị không đầy đủ. Họ cho rằng tiếp cận khách hàng chỉ là nói chuyện với khách hàng, không cần thiết phải chuẩn bị gì cả. Thực ra, đây là một suy nghĩ sai lầm. Gặp mặt khách hàng, nếu không tìm hiểu khách hàng, không chuẩn bị cần thiết, khi tiếp cận khách hàng có thể khiến bản thân và khách hàng rơi vào tình thế khó xử. Trước khi tiếp cận khách hàng cá nhân, cần phải điều tra về bối cảnh của khách hàng. Hạng mục điều tra: đặc trưng cá nhân. Nội dung cụ thể gồm họ tên, độ tuổi, giới tính, dân tộc, nơi sinh, trình độ văn hóa, tính cách, tín ngưỡng, nơi sinh sống, số điện thoại. Đặc điểm tính cách: nếu có thể, nhất định phải tìm hiểu đặc điểm tính cách của khách hàng, bởi vì tính cách sẽ quyết định khuynh hướng giá trị của anh ta. Gia đình và tình hình thành viên. Các thông tin về đơn vị, nghề nghiệp, chức vụ, tình trạng thu nhập và quan niệm giá trị của thành viên trong gia đình, sở thích đặc biệt, nhóm người tham khảo mua sắm và tiêu dùng. Nội dung nhu cầu, động cơ chủ yếu khi mua hàng, nội dung chi tiết nhu cầu và đặc điểm nhu cầu, thứ tự sắp xếp nhu cầu, khả năng mua bán có thể thanh toán, phạm vi quyền quyết định mua bán, quy luật về thời gian, địa điểm, phương thức của hành vi mua hàng. Tìm hiểu tình hình của khách hàng đoàn thể. Khách hàng đoàn thể bao gồm các đơn vị sự nghiệp và các tổ chức đoàn thể xã hội khác. Những điều cần điều tra trước khi tiếp cận khách hàng đoàn thể. Thông tin cơ bản: tên đầy đủ và tên gọi tắt về pháp nhân, sản nghiệp sở thuộc, hình thức chế độ sở hữu, thể chế kinh doanh, quan hệ chủ tớ, tình hình nơi sở tại và tình hình giao thông, quy mô sản xuất kinh doanh, thời gian thành lập và phát triển, họ tên và số điện thoại, số phát của đại diện pháp nhân và nhân vật quyết sách chủ yếu. Mục tiêu tổ chức trong thời gian gần và tương lai xa, chế độ tổ chức, trình tự làm việc, đặc điểm tác phong của người lãnh đạo chủ yếu, cơ cấu tổ chức và phân chia phạm vi chức quyền, trạng thái nhân sự và quan hệ xã giao. Tình hình tổ chức, mục tiêu tổ chức trong thời gian gần và tương lai xa,
chế độ tổ chức, trình tự làm việc, đặc điểm tác phong của người lãnh đạo chủ yếu, cơ cấu tổ chức và phân chia phạm vi chức quyền, trạng thái nhân sự và quan hệ xã giao. Tình hình sản xuất kinh doanh, loại sản phẩm, sản lượng, khả năng sản xuất và mức độ phát huy, thiết bị kỹ thuật và phương hướng cải tạo kỹ thuật, tình trạng kết cấu sản phẩm, công nghệ gia công sản phẩm và phương pháp phối chế, địa điểm bán sản phẩm chủ yếu và phản hồi thị trường, tỷ lệ chiếm hữu thị trường và tỷ lệ tăng trưởng bán hàng, phong cách và trình độ quản lý, phát triển, cạnh tranh và sách lược định giá. Thông tin hành vi mua bán. Nhân viên bán hàng phải đi sâu tìm hiểu tình hình liên quan tới đối tượng bán hàng trên phương diện hành vi mua hàng. Ví dụ, đối tượng mua hàng trong tình huống thông thường do những bộ phận nào phát hiện nhu cầu hoặc đưa ra đăng ký mua hàng, bộ phận và cơ cấu nào sẽ tiến hành thẩm định và thuyết minh nhu cầu, bộ phận và cơ cấu nào sẽ tiến hành miêu tả nhu cầu và mua hàng. Cùng với lựa chọn của nhà cung cấp, tiêu chuẩn lựa chọn là gì? Trước mắt khách hàng có mấy nhà cung cấp tiến hành mua hàng, quan hệ của hai bên cung cầu và viễn cảnh phát triển thế nào. Thông tin người quyết sách. Nên chú trọng tìm hiểu bộ phận và nhân vật đóng vai trò mấu chốt trong quyết sách và hành vi mua bán của tổ chức. Tìm hiểu tình hình của khách hàng thân thiết. Khách hàng thân thiết là người mua khá cố định mà nhân viên bán hàng nắm được những điều cần điều tra trước khi tiếp cận khách hàng. Tình hình cơ bản. Thu thập rộng rãi tình hình cơ bản của khách hàng hiện có. Nếu có nhầm lẫn, thiếu sót, không chính xác, nên kịp thời điều chỉnh và bổ sung. Biến đổi tình hình. Khi chuẩn bị tiếp cận khách hàng thân thiết, nhân viên bán hàng không những cần tiếp tục tìm hiểu tình hình cơ bản của khách hàng, mà còn phải chú ý tới tình hình biến động của họ bất cứ lúc nào. Thu nhập của khách hàng có tăng lên không? Thói quen sinh hoạt và thói quen tiêu dùng có thay đổi không? Tình hình gia đình có biến đổi không? Đã nghỉ hưu hoặc chuyển việc chưa? Nên chú ý mật thiết tới bất kỳ thay đổi nhỏ nào liên quan tới khách hàng. Ví dụ, tên công ty có thay đổi không? Phạm vi kinh doanh của công ty có mở rộng không? Thiết bị, nhân viên, nhân sự, địa điểm văn phòng có thay đổi không? Tình hình sản xuất kinh doanh của công ty có chuyển biến tốt không? Sản phẩm có bán chạy không? Công ty còn bao nhiêu hàng tồn? Ngân sách dự trù. Sự thay đổi tình hình có thể khiến những khách hàng không đạt chuẩn trước đây trở thành khách hàng đạt chuẩn, có thể khiến khách hàng cấp B lên thành khách hàng cấp A. 8. Kỵ không tìm hiểu nhu cầu chân thật của khách hàng. Tìm hiểu nhu cầu của khách hàng có thể giúp nhân viên bán hàng tìm ra điểm lợi ích mà khách hàng quan tâm. Chỉ khi khách hàng tiếp cận điểm lợi ích của bạn, sự giao tiếp giữa bạn và khách hàng mới có hiệu quả. Sau đây là 2 phương pháp tìm kiếm nhu cầu khách hàng. Phương pháp NICE tìm kiếm nhu cầu khách hàng. Trong quá trình bán hàng, đôi khi sẽ gặp tình huống khách hàng rất hài lòng với sản phẩm đã sử dụng hoặc đang sử dụng, nhưng bạn muốn một sản phẩm khác thay thế sản phẩm mà hiện tại khách hàng đang sử dụng. Gặp tình huống này, rất nhiều người không biết làm thế nào hoặc biết khó mà thay đổi. Thực ra trong bất kỳ tình huống nào cũng đều có khả năng giao dịch thành công. Bạn có thể sử dụng phương pháp NICE để tìm hiểu tình hình sản phẩm đối phương đang sử dụng, tìm hiểu đối phương hài lòng chỗ nào, không hài lòng chỗ nào, từ đó đưa ra phương án giải quyết tốt hơn. Phương pháp NICE tức là N là now, hiện tại sử dụng sản phẩm cùng loại nào. E là enjoy, hài lòng chỗ nào. Có thể hỏi khách hàng, anh thích phương diện nào trong sản phẩm hiện đang sử dụng. Qua câu trả lời của khách hàng có thể tìm hiểu nhu cầu quan trọng nhất của khách hàng là gì. Khi tiến hành giới thiệu sản phẩm, bạn có thể giới thiệu thêm ưu thế sản phẩm trên những mặt này với khách hàng. A là alter, không hài lòng, chỗ nào không hài lòng. Có thể hỏi khách hàng, xin hỏi anh không hài lòng sản phẩm này ở những điểm nào được không? Thông qua câu hỏi này, có thể biết được khách hàng không thích gì, qua đó hiểu được nhu cầu của khách hàng. D. Decision maker, người quyết sách, ai phụ trách chuyện này. S. Solution, phương án giải quyết, cung cấp sản phẩm hoặc dịch vụ hài lòng, giải quyết chỗ không hài lòng.
Tình huống: nhân viên bán hàng: hiện tại công ty anh đang sử dụng sản phẩm gì? Khách hàng: sản phẩm A. Nhân viên bán hàng: anh có hài lòng với sản phẩm này không? Khách hàng: rất hài lòng. Nhân viên bán hàng: công ty anh đã sử dụng sản phẩm A mấy năm rồi? Khách hàng: 3 năm rồi. Nhân viên bán hàng: trước khi sử dụng sản phẩm hiện tại, công ty anh đã sử dụng sản phẩm nào? Khách hàng: sản phẩm B. Nhân viên bán hàng: anh làm việc ở công ty bao lâu rồi? Khách hàng: 4 năm rồi. Nhân viên bán hàng: khi ấy, lúc đổi sản phẩm, anh có ở công ty không? Khách hàng: có. Nhân viên bán hàng: trước khi đổi sản phẩm, anh có điều tra và nghiên cứu về sản phẩm hiện đang sử dụng không? Khách hàng: dĩ nhiên là có điều tra và nghiên cứu. Nhân viên bán hàng: 3 năm trước, việc chuyển sang dùng sản phẩm A đã mang lại cho anh và công ty lợi ích rất lớn. Vì sao bây giờ không tìm hiểu thêm một sản phẩm khác tốt hơn? Nếu bạn không thể khiến khách hàng hài lòng, không thể lay động khách hàng, bạn sẽ không thể thành công. Chú trọng điểm khách hàng không hài lòng, xác định rõ nhu cầu của khách hàng, thỏa mãn đầy đủ nhu cầu tâm lý của khách hàng. Như vậy, khách hàng mới có thể tin tưởng bạn, thúc đẩy giao dịch. Sau khi hiểu sự không hài lòng của khách hàng, thông qua việc đưa ra vấn đề khơi dậy nhu cầu, có thể xác định rõ những bất mãn này của khách hàng, từ đó dẫn tới sự chú trọng cao độ của khách hàng để nâng cao tính khẩn cấp của khách hàng khi giải quyết những vấn đề này. Ví dụ, bạn có thể nói như sau: những vấn đề này có ảnh hưởng gì tới anh? Anh nhìn nhận vấn đề này như thế nào? Hiệu suất công việc của anh và đồng nghiệp chịu ảnh hưởng rất lớn sao? Cách làm cụ thể có thể tham khảo nội dung dưới đây. Tình huống: nhân viên bán hàng: những gì nói ở trên chỉ là một vài giới thiệu đơn giản về sản phẩm của công ty chúng tôi. Trên thực tế, sản phẩm của công ty chúng tôi bao gồm rất nhiều chủng loại. Nếu anh có nhu cầu đặc biệt, chúng tôi sẽ quan tâm tới ý kiến của anh trong quá trình thiết kế. Vậy thì anh có những yêu cầu cụ thể nào với sản phẩm này không? Khách hàng: tôi hy vọng bề ngoài của sản phẩm nhỏ gọn hơn, như thế vừa tiện sử dụng, cũng không chiếm quá nhiều không gian. Nhân viên bán hàng: những ý kiến quý báu của anh rất hữu ích cho chúng tôi. Thật ra, những ý kiến mà anh đưa ra phản ánh suy nghĩ của rất nhiều khách hàng. Những sản phẩm mà công ty chúng tôi mới nghiên cứu chế tạo gần như là dành riêng cho những khách hàng có phẩm vị cao như anh. Anh hãy xem hình ảnh của nó. Phương pháp 5W2H: tìm kiếm nhu cầu khách hàng. Phương pháp 5W2H là phương pháp dùng 5 câu hỏi trong tiếng Anh, mở đầu bằng chữ W và 2 câu hỏi bắt đầu bằng chữ H để tiến hành hỏi, phát hiện vấn đề, tìm kiếm hướng tư duy mới, đưa ra phát hiện mới hoặc đưa ra quyết sách mới. Phương pháp 5W2H ứng dụng rộng rãi phương diện cách tân sản phẩm, khai thác kỹ thuật, cải tiến công tác, hoạt động doanh nghiệp, cải thiện quản lý và phân tích giá trị. Nó đơn giản, dễ làm, dễ lý giải, ứng dụng, giàu ý nghĩa dẫn dắt. Đối với hoạt động mang tính quyết sách và thực hành, cũng có sự hỗ trợ rất lớn, bù đắp những sơ hở trong suy nghĩ vấn đề. Muốn xác định rõ nhu cầu khách hàng, chúng ta phải giải quyết vấn đề dưới đây. Who, ai, what, cái gì, why, tại sao, when, khi nào, where, ở đâu, how, như thế nào, how much, bao nhiêu. Who, ai, liên quan đến vấn đề là ai. Ai là khách hàng thật sự của chúng ta? Ai là người sử dụng trực tiếp lô sản phẩm này? Đối thủ cạnh tranh của chúng ta là ai? Ai là người có quyền mua bán cuối cùng? Ai là khách hàng loại A, B, C? Căn cứ vào mức độ nặng nhẹ, khẩn cấp của nhu cầu hoặc số lượng của nhu cầu phân chia loại khách hàng. What, cái gì? Liên quan đến vấn đề cái gì? Nhu cầu của khách hàng là gì? Bao gồm nhu cầu tiềm ẩn. Sản phẩm của chúng ta là gì? Ưu thế sản phẩm của chúng ta ở đâu? Có thể thỏa mãn nhu cầu khách hàng không? Cái gì là nhân tố mấu chốt quyết định khách hàng mua hàng? Chất lượng dịch vụ sau mua hàng hay giá cả sản phẩm?
Nhân tố mấu chốt quyết định thành bại trong bán hàng là gì? Why, vì sao, liên quan đến vấn đề vì sao. Vì sao khách hàng muốn mua hàng? Vấn đề tồn tại phía sau nhu cầu của khách hàng là gì? Vấn đề lớn hơn là gì? Vì sao khách hàng muốn mua sản phẩm của chúng ta chứ không mua của đối thủ cạnh tranh? Vì sao khách hàng mua của chúng ta chứ không mua của các nhân viên bán hàng khác? When, khi nào, liên quan tới vấn đề thời gian. Khách hàng chuẩn bị mua hàng vào thời gian nào? Khi nào chuẩn bị lần gặp gỡ tiếp theo? Khi nào thích hợp cho việc giới thiệu sản phẩm của chúng ta? Nắm bắt thời gian giới thiệu sản phẩm. Where, ở đâu, liên quan đến vấn đề địa điểm. Địa điểm gặp mặt lần sau ở đâu? Văn phòng khách hàng, văn phòng của bạn hay quán cà phê? Địa điểm giới thiệu sản phẩm ở đâu? Sản phẩm của chúng ta sẽ được đặt ở đâu? How, như thế nào, liên quan đến vấn đề mua như thế nào. Chu trình mua hàng của khách hàng như thế nào, công khai hay chỉ giới thiệu nội bộ. Nếu muốn tiến hành đổi sản phẩm, khách hàng định xử lý thiết bị cũ như thế nào. How much, là bao nhiêu, liên quan đến vấn đề mua bao nhiêu. Khách hàng cần bao nhiêu số lượng hoặc giá trị. Điều này có thể trở thành tiêu chuẩn giúp chúng ta phân loại khách hàng. Dự toán của khách hàng với lần mua hàng này là bao nhiêu? Lần mua bán này có bao nhiêu đối thủ cạnh tranh tham gia cạnh tranh? Ví dụ, giám đốc của một công ty hàng không đặt một tạp hóa trên tầng 2 của phòng chờ ở sân bay. Việc kinh doanh vô cùng vắng vẻ. Sau khi sử dụng phương pháp 5W2H để kiểm tra, chủ cửa hàng phát hiện vấn đề xảy ra ở ai là who, ở đâu where và khi nào when. Ai là khách hàng. Tạp hóa ở sân bay nên coi hành khách ra vào là khách hàng. Nhưng những khách hàng này không cần lên tầng 2. Loanh quanh ở tầng 2 phần lớn là những người đón tiễn hành khách. Họ thường sống ở đó. Có điều kiện thì tới trung tâm mua sắm lớn mua hàng, không cần tới tạp hóa của sân bay mua đồ. Vì thế mới vắng khách. Ở đâu where, đặt tạp hóa ở đâu. Hải quan ở sân bay đặt ở tầng 1. Người xuất nhập cảnh kiểm tra xong đều đi ra từ tầng 1. Trong khi đó tạp hóa ở tầng 2 không phải là đường hành khách sẽ đi qua. Làm sao có nhiều khách tới mua hàng được? Khi nào when, khi nào mua hàng. Hành khách xuất cảnh chỉ sau khi đưa hành lý tới cửa kiểm tra, đồng thời giao cho công ty hàng không vận chuyển thì mới nhẹ người, có tâm trạng đi mua sắm. Nhưng sân bay quy định hành khách trước khi lên máy bay mới được giao hành lý cho công ty hàng không vận chuyển. Điều này sẽ chiếm mất thời gian hành khách mua hàng. Ba vấn đề kể trên chứng tỏ nguyên nhân khiến việc buôn bán của tạp hóa ở sân bay vắng khách. Một là chưa coi hành khách là khách hàng. Hai là tạp hóa không đặt trên đường hành khách đi qua. Ba là hành khách không có thời gian mua sắm. Nhằm vào ba vấn đề này, nghiên cứu phương pháp cải tiến như sau. Coi hành khách là khách hàng. Chuyển tạp hóa xuống tầng 1 trên đường mà hành khách xuất nhập cảnh đi qua để kiểm tra hải quan. Qua sự cải tiến này, việc làm ăn của tạp hóa so với trước đây đã phát đạt hơn rất nhiều. 9. Kỵ không tìm hiểu suy nghĩ chân thật của khách hàng. Câu chuyện: một tín đồ hỏi mục sư, lúc cầu nguyện con có thể hút thuốc được không? Mục sư từ chối mà nói không được. Một tín đồ khác hỏi, con có thể cầu nguyện khi đang hút thuốc được không? Mục sư trả lời, được. Câu chuyện nhỏ này đã nói một cách sinh động, hình tượng về tầm quan trọng của kỹ xảo đặt câu hỏi. Đối với nhân viên bán hàng mà nói, đặt câu hỏi là thủ thuật quan trọng để tìm hiểu tâm lý đối phương, phát hiện nhu cầu của đối phương, nắm được thông tin hữu ích. Hai phương thức đặt câu hỏi. Chỉ có tìm hiểu được nhu cầu chân thật của khách hàng, nhân viên bán hàng mới có thể tiến hành nói rõ sản phẩm với khách hàng. Vậy làm thế nào để có thể hiểu được nhu cầu của khách hàng một cách chuẩn xác? Câu trả lời rất đơn giản, đó chính là đặt câu hỏi. Tìm hiểu phương thức đặt câu hỏi đơn giản. Phương pháp đặt câu hỏi mở. Đặt câu hỏi mở thường dùng các câu như vì sao, như thế nào, ai, cái gì để hỏi, không có câu trả lời cố định. Thông thường là những thông tin nhân viên bán hàng không dễ nắm được. Khi vận dụng phải có tính mục đích. Trước tiên xác định muốn tìm hiểu những tình hình nào của khách hàng,
sau đó đưa ra vấn đề. Đặt câu hỏi theo phương thức mở thường gặp có: anh có nhu cầu cụ thể nào không? Xin hỏi anh muốn nhãn hiệu nào? Khi nào anh cần? Xin hỏi anh muốn mua sản phẩm có kích thước bao nhiêu? Phương pháp đặt câu hỏi khép kín. Đặt câu hỏi theo phương thức khép kín thường dùng để nhận được hoặc xác nhận câu trả lời đơn giản. Có thể dùng đúng hay không đúng, hoặc một lựa chọn có hạn để trả lời. Tính duy nhất của câu trả lời theo phương pháp đặt câu hỏi khép kín hạn định không gian nói chuyện của khách hàng, có thể dùng để xác nhận với khách hàng sự thấu hiểu của mình hoặc dẫn dắt nội dung nói chuyện của khách hàng. Ví dụ, bạn muốn hẹn gặp khách hàng, đồng thời muốn để đối phương đến cuộc hẹn theo thời gian bạn đã định. Vậy thì, khi gần đến kết thúc câu chuyện, có thể nói: nếu đã như vậy, anh xem tối mai hay tối ngày kia chúng ta gặp nhau. Ở đây, tối mai gặp hay tối ngày kia gặp chính là phương pháp hạn chế lựa chọn. Lựa chọn phương thức đặt câu hỏi thích hợp. Nhân viên bán hàng nên căn cứ tình hình thực tế, vận dụng linh hoạt hai phương thức đặt câu hỏi mở và khép kín, phát huy ưu thế của chúng một cách đầy đủ tổng hợp. Mức độ hiểu khách hàng. Nếu hiểu ít về khách hàng thì cố gắng không được sử dụng câu hỏi theo phương thức khép kín. Khi đã hiểu khá nhiều về khách hàng, bạn có thể sử dụng được câu hỏi khép kín, bởi vì mức độ chính xác trong phán đoán của bạn có thể rất cao. Tình huống: khách hàng cầm thẻ phòng tới quầy lễ tân của khách sạn. Nhân viên phục vụ: ông muốn trả phòng không? Khách hàng: tôi. Nhân viên phục vụ không đợi khách hàng nói: vậy ông muốn đặt tiếp? Khách hàng: không phải. Nhân viên phục vụ: ông muốn thêm phòng? Khách hàng: không phải, tôi muốn hỏi vì sao phòng của tôi không có phiếu ăn sáng. Nhân viên phục vụ này sử dụng câu hỏi theo phương thức mở thì sự việc sẽ dễ dàng hơn. Ví dụ, nhân viên phục vụ: xin hỏi tôi có thể giúp gì được ông? Khi xác nhận với khách hàng hiểu ý của mình, nên áp dụng đặt câu hỏi theo phương thức khép kín. Nhân viên bán hàng khi phát hiện nhu cầu khách hàng, phải đáp lại khách hàng, xác nhận với khách hàng ý hiểu của mình. Lúc này nhân viên bán hàng cần áp dụng đặt câu hỏi theo phương thức khép kín. Nếu ít nguồn, chỉ có 2-3 loại, hoặc sản phẩm chính của bạn chỉ có 2-3 loại, vậy thì bạn nên sử dụng câu hỏi theo phương thức khép kín, giới hạn nhu cầu của khách hàng trong phạm vi nguồn của bạn. Tình huống: trên máy bay, khi lần đầu tiên tiếp viên hàng không đẩy xe đồ uống tới, bên trong chứa đầy các loại đồ uống, cô ta thường hỏi như sau: quý vị cần đồ uống nào? Lúc ấy, cô ta không thể sử dụng câu hỏi theo phương thức khép kín: anh muốn nước cam, cà phê, trà, Coca-Cola hay nước khoáng. Nhưng lần thứ hai, khi cô ta đẩy xe đồ uống quay lại, chỉ còn lại nước cam và trà. Khi ấy cô ta sẽ hỏi: quý vị muốn uống nước cam hay trà? Khi dẫn dắt khách hàng nói chuyện, nên kết hợp đặt câu hỏi theo phương thức khép kín và phương thức mở, kịp thời dẫn dắt nội dung nói chuyện của khách hàng. Nhân viên bán hàng: nói như vậy anh muốn thay loại hoàn toàn tự động. Khách hàng: đúng vậy. Nhân viên bán hàng: vậy anh muốn mua mức giá nào? 10. Kỵ không biết lựa chọn thời cơ gặp gỡ tốt nhất. Tình huống: nhân viên bán hàng: chào anh, có thể làm phiền anh một chút được không? Tôi là nhân viên điều tra thị trường của công ty XX. Tôi muốn xin một chút thời gian của anh không phiền chứ ạ? Khách hàng: xin lỗi, tôi không có thời gian, hôm khác anh hãy đến. Nếu gặp gỡ khách hàng vào thời gian không thích hợp, rất có thể khách hàng sẽ cho rằng bản thân bị làm phiền, thông thường sẽ không đạt được hiệu quả giao tiếp mong muốn. Ví dụ, khi khách hàng đang vô cùng bận rộn hoặc tâm trạng sa sút. Rất nhiều nhân viên bán hàng sở dĩ bị khách hàng từ chối, hoàn toàn không phải vì nhân viên bán hàng không nhiệt tình, kỹ xảo giao tiếp không tốt, mà là bởi vì không lựa chọn thời cơ giao tiếp thích hợp. Lựa chọn thời cơ giao tiếp thích hợp như thế nào? Nhân viên bán hàng phải xác định rõ sự sắp xếp thời gian của khách hàng trước khi hẹn gặp khách hàng, qua đó tìm ra thời cơ có lợi để gặp gỡ khách hàng. Tìm hiểu sự sắp xếp thời gian của khách hàng. Mỗi khách hàng đều có sự sắp xếp thời gian của mình. Nếu không tìm hiểu trước sự sắp xếp thời gian của khách hàng thì rất dễ
dẫn đến lãng phí thời gian và sức lực của bản thân. Cũng rất dễ gặp phải sự từ chối của khách hàng. Tìm hiểu đầy đủ về sự sắp xếp thời gian của khách hàng có thể tránh được việc đến khi khách hàng không có ở đó, hoặc tránh làm phiền công việc căng thẳng, bận rộn của khách hàng. Sự sắp xếp thời gian của mỗi khách hàng khác nhau, căn cứ vào tính chất công việc khác nhau để phân chia như sau. Giáo viên, cuối tuần, nghỉ hè hoặc buổi chiều sau khi tan học, họ khá nhàn rỗi. Nhân viên công vụ, có thể lựa chọn giao tiếp với họ vào thời gian đi làm. Có điều tốt nhất tránh giờ ăn trưa hoặc gần thời gian tan ca. Nhân viên phục vụ ăn uống, trước và sau khi dùng bữa là thời gian họ bận rộn nhất. Tốt nhất là khoảng 10 giờ sáng hoặc trong khoảng 3-4 giờ chiều liên lạc với họ. Nhân viên tài vụ, đầu tháng và cuối tháng đều rất bận. Tốt nhất là liên hệ với họ vào giữa tháng. Nhân viên ngân hàng, cuối tuần, ngày lễ, đầu tháng, cuối năm, thời gian doanh nghiệp phát lương là khá bận. Thông thường trước 10 giờ sáng hoặc sau 4 giờ chiều thì thời gian khá thoải mái. Tuy sự sắp xếp thời gian của khách hàng kể trên có quy luật nhất định, nhưng vẫn sẽ có rất nhiều trường hợp ngoại lệ. Để tìm hiểu sự sắp xếp thời gian của khách hàng một cách toàn diện hơn, tốt nhất nhân viên bán hàng nên tiến hành giao tiếp hoặc điều tra trước khi gặp khách hàng. Ví dụ tìm hiểu gần đây khách hàng có kế hoạch ra ngoài không, có hoạt động khác không. Hiểu sự sắp xếp thời gian cụ thể của khách hàng càng rõ thì nhân viên bán hàng càng dễ tìm được thời cơ thích hợp, từ đó tránh được thất bại một cách tối đa, cũng không gây ra sự nhàm chán cho khách hàng. Lựa chọn thời gian gặp mặt thích hợp. Sau khi nhân viên bán hàng có hiểu biết nhất định về sự sắp xếp thời gian của khách hàng, việc tiếp theo chính là căn cứ vào đặc điểm nhu cầu và cảm xúc của khách hàng, lựa chọn thời gian gặp mặt thích hợp. Những thời gian có ý nghĩa khác thường đối với khách hàng rất có thể chính là thời gian triển khai giao tiếp, tương tác có lợi nhất. Ví dụ khách hàng vừa nhận được lương, kỷ niệm ngày cưới, ngày lễ, khách hàng trúng thưởng hoặc thăng cấp. Khi gặp gỡ khách hàng, nhân viên bán hàng còn cần đặc biệt chú ý vấn đề dưới đây. Nếu cho rằng cần thiết phải mời khách hàng ăn cơm, vậy thì tốt nhất lựa chọn 1 tiếng trước bữa trưa hoặc bữa tối. Nếu không cần thiết mời khách hàng ăn cơm, tốt nhất tránh khoảng thời gian này. Khi hẹn gặp vào trước ngày lễ nào đó, có thể mang theo một vài món quà nhỏ. Ví dụ trước Tết, thiếu nhi, tặng con của khách hàng một món đồ chơi nhỏ. Sắp tới năm mới thì tặng khách hàng thiệp chúc mừng hoặc món quà khác. Cần phải có đủ lòng kiên nhẫn, tìm kiếm thời gian dễ dàng, giao tiếp tương tác với khách hàng nhất, chứ không phải thời gian bản thân cho rằng thuận tiện nhất. 11. Kỵ lạnh nhạt với khách hàng, tự cho là không quan trọng. Ví dụ, có một khách hàng đi vào ngân hàng muốn đổi một tờ 50 USD mới. Nhân viên ngân hàng mất 15 phút tìm và gọi 2 cuộc điện thoại, cuối cùng tìm được một tờ tiền như thế. Anh ta đặt nó vào trong một chiếc hộp nhỏ, đồng thời kèm theo một tấm thiệp, trên đó viết: "Cảm ơn ông đã tới ngân hàng chúng tôi." Ngày hôm sau, vị khách ấy lại quay lại ngân hàng và mở một tài khoản. Trên thực tế, mấy ngày trước, khách hàng đó đã tới ngân hàng này, nhưng lần ấy, người phục vụ ông ta là một nhân viên khác. Dĩ nhiên ông ta nhận được sự đãi ngộ khác. Thực ra, ông ta không thật sự muốn đổi một tờ tiền mới. Ông ta là người phụ trách một văn phòng luật, đổi tiền chỉ là một cái cớ. Về sau, nhân viên phục vụ đã khiến ông ta thay đổi suy nghĩ ban đầu của mình về ngân hàng này. Trong mấy tháng sau đó, văn phòng luật nơi ông ta làm việc đã chuyển vào tài khoản ở ngân hàng này số tiền lên tới 250.000 USD. Sự phục vụ chu đáo của nhân viên trên đã khiến khách hàng thay đổi cách nhìn về ngân hàng này, và ông đã quay lại mở tài khoản tiết kiệm. Có thể thấy, sức hút của sự phục vụ là khó có thể kháng cự được. Tất cả khách hàng đều bình đẳng như nhau. Đây không phải là vấn đề đạo đức nghề nghiệp mà còn là sách lược xây dựng trên cơ sở đạo đức. Nếu lạnh nhạt với khách hàng, tự cho là không công bằng, sẽ gây tổn hại đến lợi ích của bản thân hoặc công ty. Còn khách hàng, họ hoàn toàn có thể lựa chọn nhà cung cấp khác. Phí tổn khi để mất khách hàng nhiều thế nào? Tổ chức Dịch vụ Sức khỏe Quốc gia của Anh đã đưa ra một bản hiến chương khách hàng. Hiến chương này quy định rõ ràng, đối với bất kỳ khách hàng nào cũng nên bình đẳng như nhau, không được lạnh nhạt,
với khách hàng mà mình tự cho rằng không quan trọng, đồng thời quy định dịch vụ hạn độ thấp nhất mà khách hàng có thể có được. Không ai hy vọng mình bị coi là khách hàng không quan trọng, càng không hy vọng dịch vụ mà mình nhận được bị khấu trừ. Nếu lơ là trong phục vụ, chịu tổn thất chỉ có thể là người cung cấp sản phẩm hoặc dịch vụ. Theo tư liệu ghi chép, một công ty vận chuyển quy mô lớn của Mỹ đã tiến hành phân tích phí tổn với những khách hàng đã mất đi. Công ty này có 64.000 khách hàng. Năm nay do vấn đề chất lượng phục vụ, công ty đã mất đi 5% số khách hàng. Trung bình cứ mất đi một khách hàng, thu nhập doanh nghiệp sẽ tổn thất 40.000 USD. Tổng cộng tổn thất là 128 triệu USD. Giả dụ doanh thu của công ty là 10%, vậy năm ấy công ty sẽ tổn thất lợi nhuận 12 triệu 800 ngàn USD theo thời gian. Tổn thất của công ty sẽ càng lớn hơn. Đối diện với việc mất đi của một số khách hàng, có lẽ bạn sẽ không bận tâm, nhưng một khi nhìn thấy con số đáng kinh ngạc này, bạn sẽ thay đổi suy nghĩ. Chi phí để có một khách hàng mới gấp 5 lần giữ một khách hàng thân thiết. Hơn nữa, bình quân một khách hàng không hài lòng sẽ ảnh hưởng tới 5 người. Cứ suy như vậy, doanh nghiệp cứ mất đi một khách hàng thì có nghĩa là mất đi hàng loạt khách hàng. Bạn nói xem khách hàng nào không quan trọng? Không có khách hàng nào là không quan trọng. Ví dụ, mấy năm trước, vợ chồng ông ba có tới một khách sạn ở Quảng Ninh. Đó là một khách sạn khá kỳ lạ gần một bến tàu. Chủ khách sạn là một ông lão ngoài 60 tuổi. Khách sạn trang trí rất bình thường, âm thanh của quạt treo tường rất ồn, nội thất rất sơ sài nhưng cũng rất tinh tế. Tuy nhiên, nơi này lại có tiếng tăm rất lớn trong vùng. Rất nhiều người nổi tiếng trong xã hội đều là thường khách ở đây. Khi vợ chồng ông ba và một cặp vợ chồng khác đi vào khách sạn chuẩn bị dùng bữa, ông chủ chào hỏi, nhanh chóng bắt tay họ. Sau đó nói rằng khách sạn đang có một vị khách quan trọng sắp dùng bữa, họ cần phải đợi một tiếng. Ông ba nhận được rằng mình bị coi là khách hàng không quan trọng, bị đối xử lạnh nhạt. Về sau, họ không bao giờ quay lại khách sạn này nữa. Khách sạn ấy cũng mất đi khách hàng tiềm năng là ông ba. Số liệu thống kê cho thấy 3/4 khách hàng sẽ vì sự thờ ơ, không lễ phép hoặc thái độ thô lỗ của nhân viên bán hàng mà rời khỏi công ty. Hơn nữa, những khách hàng này sẽ nói với 10-20 người về kỷ niệm không vui vẻ của họ. Điều thú vị là phần lớn khách hàng đều sẽ không bày tỏ sự bất mãn của họ ngay trước mặt. Khách hàng lớn sẽ mua nhiều, lợi nhuận cũng nhiều. Nhân viên bán hàng đều thích giao tiếp với họ, nịnh nọt, bợ đỡ họ. Còn đối với những khách hàng nhỏ, nhân viên bán hàng tự cho là họ không quan trọng, nên không nhiệt tình tiếp đãi, lạnh nhạt với họ. Đây là điều cấm kỵ với nhân viên bán hàng. Nhân viên bán hàng nên nhận thức được rằng tiền đồ của bạn và công ty mà bạn đại diện phụ thuộc vào khách hàng. Lương của bạn đến từ khách hàng chứ không phải từ công ty mà bạn phục vụ. Khách hàng mới là chỗ dựa của bạn. Cùng với sự tăng trưởng lên không ngừng của chu chuyển vốn, nhiều khách hàng nhỏ sẽ trở thành khách hàng lớn. Vì thế, bất cứ khách hàng nào cũng phải coi là khách hàng quan trọng. Chương 3. Những cấm kỵ khi giới thiệu sản phẩm với khách hàng. 12. Kỵ không thông thạo kiến thức sản phẩm. Tình huống: trong một buổi triển lãm giới thiệu sản phẩm, một khách hàng thích một chiếc máy. Khách hàng: cái máy này được chế tạo bằng loại thép gì? Hướng quay của bánh xe thì sao? Nhân viên bán hàng: tôi cũng không biết. Khách hàng vô cùng bất mãn. Bản thân người bán cũng không biết thì người khác dám mua sao? Tình huống trên nói với chúng ta rằng nhân viên bán hàng nhất định phải hiểu sản phẩm mà mình bán. Chỉ có hiểu sản phẩm mới có thể nói chi tiết với khách hàng về công dụng và chất lượng của sản phẩm, mới có thể trình bày cho khách hàng hiểu sản phẩm ấy mang lại cho khách hàng lợi ích gì, có thể thỏa mãn những nhu cầu nào của khách hàng. Trong việc thỏa mãn nhu cầu của khách hàng có thể đạt tới mức độ nào. Trên cơ sở đó, trả lời hoàn chỉnh những chất vấn mà khách hàng đưa ra, từ đó xua đi lo lắng của khách hàng, hướng dẫn khách hàng sử dụng và bảo quản sản phẩm tốt hơn, thúc đẩy khách hàng mua hàng. Không hiểu kiến thức sản phẩm là điều tối kỵ đối với một nhân viên bán hàng. Xét từ một ý nghĩa nào đó, công việc của nhân viên bán hàng là thông qua kiến thức sản phẩm mà mình nắm được, cung cấp dịch vụ cho khách hàng, hỗ trợ khách hàng giải quyết vấn đề.
Nếu bạn không thể trả lời rõ ràng những vấn đề liên quan tới sản phẩm mà khách hàng đưa ra, thậm chí không biết tác dụng, phương pháp cơ bản của sản phẩm, thì ai dám mua sản phẩm của bạn? Có một nhân viên bán hàng nói rằng công ty không bồi dưỡng chuyên môn cho mình, hoặc trách câu hỏi khách hàng đưa ra quá cổ quái, gây khó dễ, hoặc nói sản phẩm mà mình bán có tốc độ đổi mới quá nhanh. Tóm lại, họ thường dùng các lý do để kiếm cớ cho việc bản thân không biết nhiều về sản phẩm. Điều đó rõ ràng là đang tự lừa mình lừa người. Trước khi mua sản phẩm, khách hàng có nhu cầu tìm kiếm kiến thức liên quan tới sản phẩm. Đây cũng là quyền lợi của họ. Nếu ngay cả nhu cầu cơ bản này mà nhân viên bán hàng cũng không thể thỏa mãn, vậy thì khách hàng sẽ không thể tìm hiểu sản phẩm nào mới thích hợp với mình. Cuối cùng không thể và cũng sẽ không đưa ra quyết định mua hàng. Thông thạo kiến thức sản phẩm có lợi cho việc thúc đẩy khách hàng mua hàng nhanh chóng. Khi mua sản phẩm, khách hàng sẽ suy nghĩ những gì? Trước tiên, sẽ suy nghĩ sản phẩm này có thể thỏa mãn nhu cầu của mình tốt hay không. Thứ hai, sẽ suy nghĩ chất lượng của sản phẩm có bảo đảm không. Cuối cùng sẽ suy nghĩ tới hạn sử dụng, giá cả sản phẩm. Chỉ khi đã xác định điều kiện mọi mặt đều khá hài lòng thì khách hàng mới đưa ra quyết định mua hàng. Vì thế, nhân viên bán hàng phải nắm rõ kiến thức sản phẩm như lòng bàn tay. Khi giới thiệu sản phẩm với khách hàng, nên bình tĩnh nói rõ đặc trưng, cấu tạo, kỹ thuật của sản phẩm với người tiêu dùng. Cách giới thiệu sản phẩm của nhân viên bán hàng càng toàn diện và đi sâu thì ấn tượng để lại cho người tiêu dùng càng chuyên nghiệp và đáng tin cậy, càng có thể thúc đẩy khách hàng nhanh chóng mua hàng. Chúng ta hãy thử xem nhân viên bán hàng dưới đây giới thiệu ghế với khách hàng như thế nào. Tình huống: một khách hàng nữ đi vào cửa hàng chuyên bán đồ văn phòng. Cô ta chỉ vào 2 chiếc ghế và hỏi: những chiếc ghế văn phòng này đều cùng mức giá sao? Nhân viên bán hàng bước lên trước, chỉ vào một chiếc ghế trong số đó và nói: không phải, chiếc ghế này 680.000, chiếc bên cạnh 1,2 triệu. Mời chị tới ghế sofa đằng kia để tôi trao đổi cụ thể hơn. Khách hàng: thôi, hôm nay tôi chỉ muốn xem thôi. Nhìn 2 chiếc ghế này chẳng khác nhau là mấy, vì sao giá cả lại chênh nhau gấp đôi? Nhân viên bán hàng: chị có thể ngồi lên để so sánh. Khách hàng lần lượt ngồi lên 2 chiếc ghế một lúc, sau đó lại hỏi: vì sao chiếc ghế giá rẻ hơn ngồi lên lại thoải mái hơn, còn chiếc ghế 1,2 triệu sao cứng vậy? Nhân viên bán hàng mỉm cười nói: lò xo bên trong chiếc ghế 1,2 triệu khá nhiều, như thế tuy ngồi lên cảm thấy hơi cứng, nhưng nó hoàn toàn được thiết kế theo khoa học cơ thể người. Cho dù chị ngồi lâu trên đó cũng sẽ không cảm thấy bị mỏi. Đồng thời, lò xo nhiều cũng sẽ không vì biến dạng mà ảnh hưởng tới tư thế ngồi. Điều đó hỗ trợ điều chỉnh tư thế ngồi không đúng. Người ngồi ghế văn phòng trong thời gian dài rất dễ vì tư thế ngồi không đúng dẫn đến lệch cột sống, từ đó xuất hiện vấn đề đau lưng, đau vai. Ngoài tăng thêm lò xo hỗ trợ điều chỉnh tư thế ngồi, chiếc ghế này còn kèm theo giá đỡ xay bằng thép nguyên chất. Loại giá đỡ này có tuổi thọ gấp đôi giá đỡ thông thường, hơn nữa sẽ không bị hao tổn, lông ra hoặc bị xoay trong thời gian dài nếu chất lượng của giá đỡ không đảm bảo. Trong quá trình ngồi, rất dễ đột ngột rơi xuống đất. Tóm lại, chiếc ghế này không những có lợi cho sức khỏe con người, tuổi thọ sử dụng dài hơn, mà còn loại bỏ những nguy cơ về an toàn. Ngừng một lát, nhân viên bán hàng lại nói: chiếc ghế 680.000 kia cũng rất tốt. Có điều về ích lợi với sức khỏe và tuổi thọ sử dụng thì không thể bằng chiếc này được. Chị thấy chiếc nào thích hợp hơn? Cuối cùng khách hàng quyết định mua chiếc ghế 1,2 triệu. Tuy bỏ ra thêm gần 600.000, nhưng khách hàng lại cho rằng để bảo vệ cột sống của mình, điều đó hoàn toàn xứng đáng. Huống hồ tuổi thọ sử dụng của chiếc ghế này lâu hơn chiếc ghế rẻ tiền kia rất nhiều. Qua ví dụ trên có thể thấy, chỉ cần nhân viên bán hàng nắm rõ kiến thức về sản phẩm như lòng bàn tay, chân thành làm tham mưu cho khách hàng, thành tâm thành ý nghĩ cho khách hàng là có thể kích thích khách hàng mua hàng. Nắm vững kiến thức sản phẩm. Nhân viên bán hàng thành công đều là chuyên gia về sản phẩm mà anh ta bán. Tình huống: máy phát điện của một nhà máy điện bị hỏng.
Thế là họ mời một chuyên gia điện cơ tới sửa. Chuyên gia nhìn chỗ này, nghe chỗ kia, cuối cùng vẽ một vòng tròn trên máy phát điện và nói: vấn đề nằm ở đây. Các công nhân mở chỗ đó ra, nhanh chóng sửa xong. Khi nhà máy trả tiền công, chuyên gia đòi 10.000 USD. Mọi người rất không phục, dùng phấn vẽ một vòng tròn mà đòi 10.000 USD. Chuyên gia nói: dùng phấn vẽ vòng tròn thu 1 USD. Vẽ được đúng chỗ thu 9.999 USD. Tất cả mọi người đều phục. Người có chuyên môn nên nhận được thù lao chuyên nghiệp. Đối với một nhân viên bán hàng, kiến thức chuyên môn của bạn luôn có thể mang lại niềm tin cho khách hàng. Bạn không những phải biểu đạt ưu điểm khuyết điểm của sản phẩm một cách ngắn gọn, rõ ràng, mà còn phải thay khách hàng giải quyết một vài vấn đề kỹ thuật cơ bản. Kiến thức sản phẩm chuyên môn là những kiến thức học được. Nhân viên bán hàng nên có hiểu biết sâu sắc về chất lượng, tính năng, kết cấu, đặc điểm, những điều cần chú ý khi sử dụng sản phẩm. Chỉ có nắm rõ kiến thức sản phẩm thì mới có thể chào hàng thành công. Vì thế, nhân viên bán hàng cần không ngừng nghiên cứu sản phẩm, đọc những tài liệu và bài viết liên quan tới sản phẩm. Hơn nữa, phải cố gắng tham gia các buổi học và hội thảo, đảm bảo khi khách hàng hỏi những kiến thức liên quan tới sản phẩm hay dịch vụ sẽ không lúng túng. Kiến thức sản phẩm mà nhân viên bán hàng cần nắm được giống như bảng 3.1 dưới đây thể hiện. Bảng kiến thức sản phẩm nhân viên bán hàng cần nắm được. Hạng mục kiến thức cơ bản về sản phẩm. Nội dung cụ thể: tên sản phẩm, ý nghĩa thương hiệu, logo, loại mẫu mã, nơi sản xuất, nguyên liệu sản phẩm, thành phần, kỹ thuật, công nghệ, chất lượng, tính năng, công dụng, giá cả sản phẩm, tình hình bán sản phẩm, nội dung dịch vụ sau mua hàng, kỳ hạn, tiêu chuẩn và sắp xếp như thế nào, phương pháp sử dụng, phương thức bảo dưỡng và những điều cần chú ý. Thuật ngữ chuyên môn liên quan tới kỹ thuật sản phẩm, đồng thời biết dùng những từ ngữ thông dụng để giảng giải cho khách hàng nắm được. Hạng mục kiến thức ngoại viên về sản phẩm. Ưu nhược điểm của sản phẩm. Khi giới thiệu sản phẩm có thể phát huy ưu thế đặc biệt của sản phẩm, đồng thời chuyển hóa khuyết điểm thành ưu điểm hoặc cho khách hàng một lời giải thích hợp lý. Điểm tốt của sản phẩm, tức là lý do khách hàng mua sản phẩm. Điểm tốt của sản phẩm là nguyên nhân khách hàng mua sản phẩm của nhân viên bán hàng, chứ không phải sản phẩm của đối thủ cạnh tranh. Danh tiếng của sản phẩm. Các giải thưởng nhận được, xu thế thịnh hành, xu thế phát triển. Lịch sử của nhà sản xuất, quy mô, kết cấu tổ chức, năng lực sản xuất, mục tiêu chiến lược loại sản phẩm. Chỉ có nắm được sản phẩm của mình mới không bị khách hàng làm khó, mới có thể tăng thêm cơ hội bán hàng. Vậy thì làm thế nào để nắm được những kiến thức này? Ngoài những phương pháp tìm hiểu kiến thức sản phẩm cung cấp trong bảng 3.1, nhân viên bán hàng còn nên học được cách nắm kiến thức sản phẩm qua kênh như tích cực tham gia lớp bồi dưỡng doanh nghiệp, các kiến thức liên quan tới sản phẩm mà nhà chuyên môn giới thiệu, nghiêm túc học sổ tay sản phẩm hoặc sổ tay người bán hàng mà doanh nghiệp in ấn, nắm được kiến thức cơ bản về sản phẩm và phương pháp sử dụng. Nhân viên bán hàng nên chú ý tới các thông tin liên quan tới sản phẩm trên báo chí, tạp chí, TV, mạng Internet, tìm hiểu xu thế thịnh hành của sản phẩm, động thái phát triển mới nhất. Tìm nhân viên thông thạo sản phẩm để học hỏi, như thế vừa nhanh chóng lại có thể thu được rất nhiều kinh nghiệm bán hàng. Nhắc nhở: giới thiệu sản phẩm phải chuẩn xác, kỵ nói năng hàm hồ, gây nghi ngờ cho khách hàng. Khi trả lời câu hỏi của khách hàng, tránh dùng những từ ngữ mơ hồ như đại khái, có lẽ, có thể, để tránh gây ra sự không tin tưởng của khách hàng. 13. Kỵ không tìm hiểu thông tin sản phẩm. Tình huống: một nhân viên bán hàng giới thiệu cho khách hàng một loại bột giặt mới. Anh ta nói, loại bột giặt này không chứa tạp chất, chỉ cần một chút là có thể giặt sạch quần áo. Hơn nữa, quần áo đã được giặt sạch sẽ không bám chất tàn dư của bột giặt. Đây thật là hàng tốt. Lúc ấy, anh ta liền bắt tay làm mẫu để chứng minh bột giặt của anh ta là không bám chất tàn dư trên quần áo, đồng thời giải thích rằng chất tàn dư này chính là nguyên nhân chủ yếu khiến quần áo ố vàng. Nhưng anh ta không biết rằng
trên thị trường đã xuất hiện loại bột giặt có công dụng này. Khách hàng nói với anh ta, anh nói sản phẩm của anh không cần dùng nhiều đã hiệu quả, đó là tiết kiệm tiền, nhưng bột giặt ít ít cũng có thể tiết kiệm tiền. Anh nói sản phẩm của anh không chứa hóa chất, giặt quần áo nhẹ nhàng, đó là tiết kiệm sức lực, nhưng bột giặt ít ít cũng rất tốt, cũng có thể tiết kiệm sức lực. Nếu đã vậy, vì sao tôi phải mua sản phẩm của anh? Ngày nay thị trường cạnh tranh khốc liệt, sản phẩm và dịch vụ cùng loại càng lúc càng nhiều. Khách hàng có thêm rất nhiều lựa chọn. Khách hàng đã có sản phẩm tương tự, vì sao phải chọn mua sản phẩm của bạn? Nếu không tìm hiểu động thái sản phẩm, không tiến hành so sánh với đối thủ cạnh tranh, bạn sẽ không thể xác định rõ ưu thế cạnh tranh sản phẩm của doanh nghiệp mình, cũng không thể truyền đạt đặc điểm giá trị của sản phẩm tới khách hàng. Dĩ nhiên khách hàng sẽ không tùy tiện giao dịch với bạn. Nội dung tìm hiểu sản phẩm của đối thủ. Nhân viên bán hàng phải tìm hiểu sản phẩm của đối thủ cạnh tranh. Trước tiên nên tiến hành phân tích từ bản thân sản phẩm, giống như bảng 3.2 dưới đây. Hạng mục kiến thức sản phẩm cạnh tranh. Nội dung cụ thể: 1. Chất lượng, tính năng, công nghệ, chỉ tiêu, kỹ thuật chủ yếu của sản phẩm cạnh tranh. 2. Có thể đưa ra sản phẩm mới không và ưu điểm chủ yếu của sản phẩm mới. 3. Sách lược giá cả của sản phẩm cạnh tranh. Hạng mục tình hình bán hàng của sản phẩm cạnh tranh. Nội dung cụ thể: 1. Kênh sản phẩm của đối thủ cạnh tranh, đặc sắc thiết kế so với sản phẩm của mình có ưu thế gì? 2. Nội dung, hình thức, kỳ hạn hoạt động bán hàng của sản phẩm cạnh tranh. 3. Phương thức tuyên truyền quảng cáo của sản phẩm cạnh tranh. 4. Phương thức bán hàng, khả năng và đặc điểm của sản phẩm cạnh tranh. 5. Phản ứng, kiến thức của khách hàng về hoạt động bán hàng của nhãn hiệu cạnh tranh. 6. Tìm hiểu nơi hoạt động triển khai bán hàng thành công hoặc thất bại, cùng với những nơi có thể tham khảo từ hoạt động bán hàng của họ. Hạng mục khách hàng của sản phẩm cạnh tranh. Nội dung cụ thể: 1. Tìm hiểu đối tượng khách hàng chủ yếu của sản phẩm cạnh tranh. 2. Khách hàng của đối thủ cạnh tranh có đặc trưng như thế nào và số lượng nhóm khách hàng của họ. 3. Đánh giá của khách hàng về sản phẩm của đối thủ cạnh tranh. Tìm hiểu các kênh sản phẩm của đối thủ cạnh tranh. Muốn có được tình hình về sản phẩm cạnh tranh thì phải tìm được kênh và con đường tương ứng để tìm hiểu về những sản phẩm này. Nhân viên bán hàng có thể thông qua cách liệt kê trong bảng 3.3 dưới đây tiến hành tìm hiểu và phân tích sản phẩm cạnh tranh. Bảng 3.3 tìm hiểu sản phẩm của đối thủ cạnh tranh. Cách thức: việc đào tạo và tư liệu của sản phẩm cạnh tranh. Nội dung cụ thể: nhân viên bán hàng có thể tìm kiếm các tư liệu liên quan tới việc đào tạo sản phẩm của đối thủ cạnh tranh và các tư liệu giới thiệu sản phẩm, qua đó tìm hiểu những thông tin liên quan tới sản phẩm cạnh tranh. Cách thức tài liệu tuyên truyền của sản phẩm cạnh tranh. Nội dung cụ thể: trong công việc hàng ngày, nhân viên bán hàng thu thập ghi chép thông tin về sản phẩm cạnh tranh một cách có ý thức, bao gồm giá cả, chất lượng, công dụng, tình hình bán hàng, ý kiến khách hàng, tình hình hoạt động bán hàng của sản phẩm. Nhân viên bán hàng của doanh nghiệp cạnh tranh. Nội dung cụ thể: nhân viên bán hàng có thể thông qua nhân viên bán hàng hoặc các nhân viên khác của doanh nghiệp cạnh tranh để tìm hiểu tình hình của sản phẩm cạnh tranh. Hạng mục truyền thông. Nội dung cụ thể: nhân viên bán hàng còn có thể thông qua trang web, TV, báo chí để tìm hiểu sản phẩm, thông tin hoạt động bán hàng của doanh nghiệp cạnh tranh. 14. Kỵ không cho khách hàng tham gia dùng thử. Điều tra có liên quan cho thấy nếu nhân viên bán hàng chỉ nói và khách hàng chỉ nghe thì nội dung nói chuyện chỉ có thể còn lại 10% ấn tượng trong đầu khách hàng. Nhưng để khách hàng tham gia dùng thử, ấn tượng lưu lại sẽ sâu sắc hơn. Chào hàng là chuyện của hai bên mua bán. Nhân viên bán hàng nên để khách hàng tiếp cận và dùng thử sản phẩm, khích lệ và dẫn dắt khách hàng phát biểu ý kiến. Tình huống: Joe Rera đặc biệt chú trọng trải nghiệm của khách hàng với sản phẩm. Mỗi lần bán xe, ông thường nghĩ cách để khách hàng ngồi vào buồng lái trước, cầm vô lăng lái thử. Sau khi tự mình trải nghiệm, khách hàng sẽ có thêm nhận thức về chiếc xe đang được rao bán, cũng càng tin Joe Rera hơn, vui vẻ mua chiếc xe mà ông bán. Nếu khách hàng sống gần đó, Joe Rera
còn đề nghị khách hàng lái xe về nhà để khách hàng được khoe nó với vợ, các con và hàng xóm của mình. Như thế sẽ càng tăng thêm ý muốn sở hữu chiếc xe của khách hàng. Căn cứ vào kinh nghiệm của bản thân Joe Reda, tất cả những khách hàng ngồi vào trong buồng lái thử xe. Không ai không mua xe của ông. Sức hút của chiếc xe mới đã lưu lại ấn tượng tốt trong đầu họ. Dù khi ấy họ không mua ngay, nhưng không lâu sau đó sẽ tới mua. Ai cũng có trí tò mò, thích tự mình trải nghiệm, tiếp xúc, thực hành sản phẩm. Dù bán sản phẩm gì, nhân viên bán hàng cũng phải nghĩ cách thể hiện sản phẩm. Hơn nữa, phải để khách hàng tự mình trải nghiệm. Không để khách hàng trải nghiệm, cũng không hỏi ý kiến khách hàng, sẽ không có được hiệu quả cần có. Nếu khách hàng chỉ đứng cạnh nhìn nhân viên bán hàng giới thiệu sản phẩm, không tự mình trải nghiệm, vậy thì sẽ rất dễ phân tán sự chú ý, mất đi hứng thú. Để khách hàng tham gia dùng thử có rất nhiều lợi ích. Khi bán sản phẩm cho khách hàng thì cần làm thế nào để khơi dậy hứng thú, nâng cao chú ý của khách hàng với sản phẩm để họ vui vẻ mua hàng. Tục ngữ nói rất hay, trăm nghe không bằng một thấy. Trong quá trình bán hàng, nên dẫn dắt khách hàng chủ động tham gia, khích lệ khách hàng phát biểu ý kiến, mời khách hàng dùng thử để họ trải nghiệm được hiệu quả của sản phẩm một cách trực tiếp hơn, cảm nhận được ưu điểm và đặc tính của sản phẩm. Như thế mới có thể thể hiện sản phẩm tốt hơn. Chỉ có tận mắt nhìn thấy hiệu quả dùng thử, tự mình cảm nhận được lợi ích của sản phẩm, nhận thức được sản phẩm quả thực có thể mang lại lợi ích cho bản thân, thì khách hàng mới vui vẻ mua sản phẩm. Ngoài ra, để khách hàng tham gia dùng thử còn giúp tiết kiệm rất nhiều lời giới thiệu của nhân viên bán hàng. Nhân viên bán hàng không cần tốn nhiều công sức để thuyết phục khách hàng. Vì thế, khi giới thiệu sản phẩm, thay vì thao thao bất tuyệt giới thiệu sản phẩm, chi cho bằng hãy để khách hàng trực tiếp tham gia vào quá trình trưng bày sản phẩm. Một nhân viên bán hàng đưa một miếng mẫu vải nhựa cho một nhà bán xe hơi, sau đó nói với anh ta rằng: anh hãy sờ miếng vải nhựa này, thử xem có thể xé nát nó được không. Vì sao nhân viên bán hàng muốn khách hàng làm như vậy? Bởi vì nhân viên bán hàng biết người bán xe hơi này có hơn 50 chiếc xe hơi để trong bãi đổ xe ngoài trời. Xe cần được che để tránh mưa gió. Khi bán hàng, trước tiên nhân viên bán hàng để khách hàng kiểm tra chất lượng sản phẩm. Khi khách hàng phát hiện vải nhựa không dễ bị xé rách, khách hàng sẽ cho rằng nó là nguyên liệu tốt để che xe. Như thế sẽ gây chú ý với khách hàng, kiên định ý nghĩa mua hàng của khách hàng. Mục đích của việc này chính là lợi dụng sức hút của sản phẩm để thu hút khách hàng, để khách hàng trải nghiệm được hiệu quả của sản phẩm, dùng sản phẩm mà mình bán để khơi dậy chú ý và hứng thú của khách hàng. Để khách hàng trải nghiệm trước rồi đưa ra quyết định mua hàng. Con người ai cũng có ham muốn tìm tòi, điều tò mò muốn được nếm thử, thực hành, đặc biệt là với sản phẩm mà mình cần. Khách hàng lại càng muốn tự mình dùng thử hoặc trải nghiệm để đi sâu tìm hiểu chất lượng, hiệu quả của sản phẩm và dịch vụ hơn, đồng thời trải nghiệm được công dụng giá trị và hưởng thụ sức hút của sản phẩm. Có thể có được cảm giác thoải mái trong tâm lý, có thể khơi dậy chú ý và hứng thú của khách hàng, cũng càng dễ khiến khách hàng tiếp nhận sản phẩm hơn. Không thể phủ nhận, trong tiêu dùng ẩn chứa rất nhiều cạm bẫy. Khách hàng đều có cảm giác không an toàn, nhưng tự mình trải nghiệm cũng có thể xua đi sự lo lắng và hoài nghi của khách hàng, cho khách hàng cảm giác an toàn, thoải mái, từ đó khiến họ an tâm, an lòng, mạnh dạn mua sản phẩm. Trong cuộc sống hàng ngày, kỹ xảo bán hàng để khách hàng tự mình trải nghiệm được ứng dụng vô cùng rộng rãi. Ví dụ, khi mua quần áo, nhân viên bán hàng sẽ để khách hàng mặc thử. Khi mua đồ uống, thức ăn, nhân viên bán hàng để khách hàng nếm thử. Khi mua xe, nhân viên bán hàng sẽ để bạn lái thử. Thông qua việc để khách hàng mặc thử, nếm thử, dùng thử, để khách hàng có được thông tin nhờ việc chạm vào sản phẩm một cách trực quan, dẫn dắt khách hàng chủ động tham gia cảm nhận, khích lệ khách hàng phát biểu ý kiến, để khách hàng trực tiếp cảm nhận hiệu quả của sản phẩm, ưu điểm và đặc tính của sản phẩm. Như thế có thể hiển thị hiệu quả của sản phẩm tốt hơn. Chỉ có tự mình cảm nhận được lợi ích của khách hàng, nhận thức được sản phẩm quả thực mang lại lợi ích cho mình,
trải nghiệm được sản phẩm mang lại tiện ích và sự hưởng thụ cho cuộc sống của mình, khách hàng mới có thể vui vẻ mua sản phẩm. Trong thời đại văn minh, vật chất phát triển cao độ như hiện nay, các chủng loại sản phẩm cung cấp cho con người lựa chọn đã vượt quá hàng triệu loại. Trung bình cứ mỗi siêu thị cỡ lớn đã có khoảng 5.000 chủng loại hàng hóa. Sự đa dạng phức tạp của sản phẩm khiến khách hàng rất khó làm rõ đặc điểm tính năng của mỗi loại sản phẩm. Để khách hàng tham gia vào việc trưng bày sản phẩm, đích thân dùng thử và trải nghiệm đặc điểm tính năng của sản phẩm thì có thể giữ được khách hàng, thu hút khách hàng mua hàng. Cho dù là bán hàng gì, nhân viên bán hàng cũng phải nghĩ cách để hiển thị sản phẩm, để khách hàng tự mình trải nghiệm sản phẩm. Nếu nhân viên bán hàng có thể thu hút sự chú ý của họ thì có thể nắm bắt được tình cảm của họ. Như vậy nhân viên bán hàng có thể chắc chắn bán được sản phẩm. Tóm lại, khi bán sản phẩm cho khách hàng, phải lợi dụng mọi cơ hội hiển thị sản phẩm, cố gắng để khách hàng tự mình thử nghiệm, khơi dậy hứng thú, tăng cường niềm tin của khách hàng với sản phẩm. Ví dụ, Ngọc Anh là nhân viên bán hàng của một đại lý bất động sản. Công ty của cô có một lô nhà mới xây cần được bán. Đây là một tòa nhà mới, chưa ai mua. Lúc ấy một người khách tới, Ngọc Anh đi lên chào hàng. Chị xem căn nhà có 2 phòng ở này thế nào? Tòa nhà của chúng tôi có phong cảnh tuyệt đẹp, yên tĩnh, rất thích hợp với người làm việc chăm chỉ từ sáng tới tối như chị. Thấy khách hàng tỏ vẻ hứng thú, thế là Ngọc Anh nhân cơ hội đó, nói: hay là tôi dẫn chị lên trên xem phòng mẫu nhé. Khách hàng vui vẻ đồng ý. Tới phòng mẫu ở tầng 3, Ngọc Anh mở cửa phòng, mời khách hàng vào trước. Ngọc Anh dẫn khách đi tham quan các phòng, vừa đi vừa giới thiệu thêm nhiều thông tin về tòa nhà. Đến phòng làm việc, Ngọc Anh biết khách hàng là một người yêu thích đọc sách, liền lấy một cuốn sách bảo khách hàng ngồi xuống đọc, cảm nhận sự yên tĩnh ở nơi đây. Khách hàng vui vẻ cầm lấy cuốn sách và ngồi xuống. Một lúc sau, khách hàng đứng dậy nói với Ngọc Anh: bố cục của căn phòng này tôi rất thích, không gian ở cũng rất yên tĩnh. Sau đó đi tới trước cửa sổ. Ngọc Anh lại để khách hàng tự mở cửa sổ. Bỗng chốc một làn gió mát lùa vào, cảm giác vô cùng dễ chịu. Cách đó không xa còn có thể nhìn thấy cây cối ngoài cửa sổ nở đầy hoa. Sau khi tham quan xong, Ngọc Anh đưa khách hàng ra ngoài. Qua vẻ mặt hài lòng của khách hàng, có thể thấy tòa nhà này đã để lại ấn tượng rất tốt trong lòng khách hàng. Về sau, nhờ sự nỗ lực của mình, Ngọc Anh đã bán thành công căn nhà đầu tiên trong tòa nhà cho vị khách này. Trong ví dụ này, Ngọc Anh đã nắm được tâm lý của khách hàng. Đây là một tòa nhà mới, xung quanh chưa có tòa nhà nào khác. Vì thế phải để khách hàng có cơ hội tự mình trải nghiệm thì mới có thể xua đi lo lắng của khách hàng. Thông qua việc đưa khách hàng đi tham quan nhà mẫu và hàng loạt phương thức để khách hàng tự trải nghiệm, cuối cùng cô đã khiến khách hàng vui vẻ mua căn nhà. 15. Kỵ không cho khách hàng lựa chọn. Tình huống: cô Vân tới siêu thị XXX mua hàng, dừng lại trước một khu trưng bày. Một nhân viên bán hàng tươi cười chào hỏi: xin hỏi chị cần gì? Cô Vân: để tôi xem đã. Nhân viên bán hàng vừa nghe khách hàng chỉ muốn xem, nụ cười liền vụt tắt, tỏ ý không hoan nghênh. Thế là cô Vân cũng không có tâm tư để xem nữa, quay người bỏ đi. Cô Vân nói để xem, thực ra không phải là chỉ xem không có mục đích. Có thể cô ấy sẽ nhìn thấy sản phẩm vừa ý và lựa chọn mua. Nhưng nhân viên bán hàng lại cho rằng khách hàng chỉ dạo chơi, vì thế lạnh lùng với khách, qua đó mất đi cơ hội bán hàng tiềm năng. Nhân viên bán hàng mỉm cười hướng dẫn cô Vân giới thiệu sản phẩm. Có lẽ sẽ có sản phẩm được cô Vân để ý và mua hàng. Lựa chọn sản phẩm là quyền lợi của khách hàng. Lựa chọn sản phẩm là quyền lợi cần có và là thói quen vốn có của khách hàng. Nếu khi khách hàng lựa chọn sản phẩm, nhân viên bán hàng tỏ ra không nhẫn nại, khách hàng có thể vì không hài lòng mà từ chối mua hàng. Nếu bạn có thể tươi cười hướng dẫn, giúp đỡ khách hàng lựa chọn trước sự nhiệt tình của bạn, cho dù không chọn được sản phẩm đặc biệt hài lòng, khách hàng có thể cũng sẽ vẫn mua. Huống hồ khi khách hàng chọn sản phẩm cũng chính là lúc quyết định hành vi mua hàng. Lúc ấy cung cấp dịch vụ chu đáo sẽ thúc đẩy bán hàng. Khi khách hàng không hiểu sản phẩm, cần kiên nhẫn giảng dạy.
Khi khách hàng chọn sản phẩm, bạn hãy coi như chính mình đang chọn sản phẩm, cần thỏa mãn yêu cầu của khách hàng một cách tốt nhất. Khi sản phẩm mà khách hàng muốn mua hết hàng, cần kiên nhẫn giải thích, nói rõ nguyên nhân và ghi chép lại. Khi khách hàng mặc thử, dùng thử, phải nhiệt tình giúp đỡ, đồng thời khen đúng mực, cung cấp ý kiến tham khảo. Cho khách hàng được quyền lựa chọn lớn nhất có thể. Khi mua hàng, khách hàng luôn cân nhắc về sản phẩm, hy vọng bản thân có thể có được những lựa chọn nhất định. Nếu không có điều kiện lựa chọn nhất định, cho dù sản phẩm cung cách phù hợp với yêu cầu của họ, họ cũng sẽ có thể tới cửa hàng có điều kiện lựa chọn tốt hơn. Ví dụ, một cặp vợ chồng bước vào khu bán nhà của công ty bất động sản. Họ định mua một căn nhà trên 80 m², hướng Nam Bắc và có phòng khách lớn. Dĩ nhiên bố cục của những phòng khác cũng phải phù hợp với nhu cầu sinh hoạt của họ. Đại diện bán hàng tiếp đón họ là một chàng trai trẻ. Anh ta đưa cặp vợ chồng này tới bên cạnh sa bàn của khu bán nhà, giới thiệu với họ tình hình đại khái xung quanh và bên trong khu nhà. Khi anh ta giới thiệu tới khu phố có đầy đủ thiết bị, xung quanh có trường tiểu học, trung học và bệnh viện, khách hàng nữ ngắt lời anh ta: "Tôi muốn hỏi một chút, tòa nhà này có mấy kiểu nhà? Tôi có thể xem sơ đồ kiểu nhà được không?" Đại diện bán hàng bảo họ ngồi xuống cạnh bàn uống trà, sau đó lấy ra mấy sơ đồ kiểu nhà, đồng thời nói với họ: "Tình hình bán hàng của khu phố khá tốt, bây giờ chỉ còn lại 10 mấy căn chưa bán, hơn nữa 10 mấy căn này đều là cùng một kiểu nhà." Nghe lời này, khách hàng nữ và chồng nhìn nhau, sau đó hỏi đại diện bán hàng: "Có phải những căn nhà còn lại đều là người khác không thích không?" Đại diện bán hàng lập tức trả lời: "Không phải như vậy, 10 mấy căn nhà này là những căn bố cục khá đẹp. Ban đầu công ty định để những căn này cho khách hàng lớn. Về sau tình hình chu chuyển vốn của khách hàng có vấn đề, vì thế để lại bán cuối cùng." Nữ khách hàng lại hỏi: "Vậy 10 mấy căn nhà này phân bố ở đâu?" Đại diện bán hàng trả lời: "Đều nằm ở trong tòa nhà gần đường, hơn nữa đều là từ tầng 20 đến tầng 22. Phần lớn khách hàng đều ưu tiên lựa chọn những tầng này, nhưng giá của mấy tầng này cũng khá đắt, đúng không?" Nữ khách hàng lại đặt câu hỏi. Tiếp đó cô nói với chồng: "Em nghĩ chúng ta vẫn nên tới chỗ khác xem, ở đây không có lựa chọn khác, có lẽ chúng ta sẽ tìm thấy căn nhà tốt hơn." Nói rồi cặp vợ chồng này liền rời khỏi khu bán nhà. Mấy ngày sau, khi đại diện bán hàng trẻ tuổi gọi điện thoại hỏi cặp vợ chồng ấy còn có ý định mua nhà nữa không, đối phương nói với anh ta: "Chúng tôi đã mua được căn nhà ở chỗ khác, chính là khu nhà cách chỗ các anh không xa." Về sau đại diện bán hàng biết được căn nhà mà cặp vợ chồng ấy mua điều kiện không khác gì căn nhà mà mình bán, chỉ có điều chủng loại của công ty bất động sản ấy phong phú hơn. Trước khi quyết định họ mua có thể thoải mái lựa chọn. Khi bán sản phẩm cho khách hàng, nhân viên bán hàng phải cố gắng cho khách hàng có nhiều lựa chọn để họ có thể tiến hành lựa chọn trong không gian lớn hơn. Chuẩn bị thêm mấy loại sản phẩm kích cỡ khác nhau, công nghệ khác nhau, chất lượng khác nhau, kiểu dáng khác nhau, chất liệu khác nhau. Dĩ nhiên rồi, giá của sản phẩm cũng phải phân tầng lớp khác nhau. Như vậy, vừa có thể thỏa mãn nhu cầu khác nhau của khách hàng, lại có thể khiến mỗi khách hàng đều có thể lựa chọn trong phạm vi nhất định. 16. Kỵ không tìm hiểu nhu cầu lợi ích của khách hàng. Tình huống: trong một hiệu sách, một cặp vợ chồng trẻ muốn mua cho con một vài cuốn bách khoa. Nhân viên bán hàng bước lại nói chuyện với họ: "Khách hàng, bộ bách khoa này có gì đặc biệt?" Nhân viên bán hàng: "Đây là bộ sách có thiết kế vô cùng bắt mắt. Cả bộ đều là bìa da thật nạm chữ vàng. Bài trên giá sách rất đẹp." Khách hàng: "Bên trong có những nội dung gì?" Nhân viên bán hàng: "Nội dung cuốn sách được xếp theo thứ tự chữ cái, như thế tiện cho việc tra tư liệu. Mỗi trang đều được vẽ rất đẹp, giống y như thật." Khách hàng: "Tôi có thể thấy điều đó. Điều tôi muốn biết là..." Nhân viên bán hàng: "Tôi biết chị muốn nói gì. Cuốn sách này vô cùng phong phú. Có cuốn sách này, chị giống như có một tập bản đồ, hơn nữa còn là tập bản đồ kèm theo hình vẽ chi tiết." Khách hàng: "Tôi mua cho con để con bắt đầu học một số thứ từ bây giờ." Nhân viên bán hàng: "Ồ vậy à, bộ sách này rất thích hợp với trẻ con.
Hộp của nó có cửa thủy tinh kèm khóa, như thế con của chị sẽ không làm bẩn nó. Tôi có thể viết hóa đơn cho chị được chứ? Nhân viên bán hàng định gói sách viết hóa đơn cho khách hàng. Khách hàng: để tôi suy nghĩ, cô có thể tìm ra một nội dung nào trong đó, ví dụ phần văn học, để tôi tìm hiểu nội dung được không? Nhân viên bán hàng: hiện tại cửa hàng chúng tôi đang tổ chức hoạt động rút thăm trúng thưởng, bây giờ chị mua không biết chừng có thể trúng giải đấy. Khách hàng: là tôi không cần nữa. Qua tình huống trên có thể thấy, nhân viên bán hàng này không hiểu nhu cầu thật sự của khách hàng mà coi mình là trung tâm, hoàn toàn đứng trên lập trường của mình. Dường như thứ bản thân cần chính là thứ khách hàng cần. Gán ý muốn của mình cho khách hàng, khiến khách hàng cảm thấy thứ mà mình mua là thứ người khác cần chứ không phải thứ mình cần. Phương thức bán hàng không hiểu nhu cầu khách hàng như thế này khó mà thành công được. Giúp khách hàng có được thứ họ muốn. Larry Huston đã từng là phó giám đốc nhiều năm của công ty P&G, bây giờ là nhân viên nghiên cứu cấp cao của Max Center for Technology Innovation. Trong một cuộc trả lời phỏng vấn, ông nói: tôi đã gặp rất nhiều sản phẩm, bao gồm cả những sản phẩm tiêu thụ không tốt. 60-70% đều là do không tìm hiểu nhu cầu khách hàng. Mục đích thật sự của bán hàng là thỏa mãn nhu cầu của khách hàng. Muốn khiến khách hàng tiếp nhận sản phẩm hay dịch vụ của bạn, trước tiên phải bắt tay từ việc quan sát, tìm hiểu nhu cầu của khách hàng. Cao thủ bán hàng không bao giờ đánh trận mà không có sự chuẩn bị, không bao giờ bán hàng mù quáng, không bao giờ tự cho mình là đúng, chủ quan tự ý phán đoán nhu cầu của khách hàng, thậm chí ép khách hàng tiếp nhận suy nghĩ của mình. Trước khi đối diện với khách hàng, họ nắm rõ nhu cầu tâm lý của khách hàng như lòng bàn tay. Khi giao tiếp với khách hàng, họ biết cách nắm bắt thông tin nhu cầu của khách hàng chứ không phải giới thiệu thao thao bất tuyệt. Bởi vì điều thật sự có thể làm lay động khách hàng không phải là khoe khoang khoác lác, mà bạn phải thỏa mãn nhu cầu của họ. Ví dụ, một bà lão ra chợ mua rau xong, bà tới bên quầy hoa quả, nhìn thấy có 3 sạp đều bán táo. Bà đi tới trước mặt người bán hàng thứ nhất và hỏi: táo của cô bán thế nào? Người bán hàng trả lời: bác nhìn đi, táo của cháu vừa to vừa ngọt, rất ngon ạ. Bà lão lắc đầu, lại đi tới trước sạp thứ hai, hỏi người bán câu hỏi như vậy: táo của cô thế nào? Người bán trả lời: bác muốn mua loại nào, táo ngọt hay táo chua ạ? Bà lão nói: táo chua. Người bán hàng nói: táo này của cháu cắn một miếng là chua chảy nước miếng, xin hỏi bác muốn mua bao nhiêu? Bà lão nói: mua nửa cân, không biết con dâu tôi có thích ăn hay không. Bà lão lại đi tới trước sạp hàng thứ ba. Vì táo của sạp này vừa to vừa tròn, trông rất bắt mắt, thế là bà muốn dò hỏi một chút, xem táo mình mua có hợp hay không. Táo của cô bán thế nào? Người bán hàng nói: bác yên tâm, táo của cháu dĩ nhiên là ngon, xin hỏi bác muốn mua loại nào? Bà lão nói: tôi muốn mua loại chua một chút. Người bán hàng nói: mọi người đều thích táo ngọt, vì sao bác lại muốn mua táo chua? Bà lão nói: con dâu tôi mang thai, cứ đòi ăn táo chua. Người bán hàng nói: bác đúng là quan tâm tới con dâu, sau này nhất định cô ấy sẽ sinh cho bác một đứa cháu nội bụ bẫm. Bác muốn mua bao nhiêu? Bác có muốn nếm thử một miếng không? Bà lão sau khi nếm thử một miếng, cảm thấy đúng là chua thật, thế là nói không chút do dự: cho 1 cân. Bà lão vui tới mức cười mãi, mặc dù đã mua nửa cân rồi nhưng vẫn mua thêm 1 cân nữa. Người bán hàng vừa cân táo vừa nói với bà lão: bác biết không, thực ra cam cũng rất tốt cho thai phụ, không những có vị chua mà còn chứa nhiều loại vitamin, đặc biệt giàu dinh dưỡng. Nếu bác mua cho con dâu ít cam nữa, chắc chắn chị ấy sẽ rất vui. Bà lão nói: vậy sao? Được, vậy thì cân cho tôi 1 cân cam. Người bán hàng nói: con dâu bác gặp được người mẹ chồng tốt như bác, đúng là có phúc lớn. Người bán hàng cân táo xong lại bắt đầu cân cam, lại còn vừa cân vừa nói: ngày nào cháu cũng bày bán ở đây, hoa quả đảm bảo tươi ngon, nếu bác thấy ngon thì lần sau lại mua nhé. Bà lão nói: được. Rồi bà lão vui vẻ xách táo và cam ra về.
Ba người bán hàng đều bán táo, nhưng kết quả thì hoàn toàn khác nhau. Người đầu tiên căn bản không hiểu nhu cầu của khách hàng, hiệu quả tệ nhất. Người thứ hai hỏi nhu cầu của khách hàng, bán được nửa cân, nhưng lại không khai thác được nhu cầu thật sự đằng sau nhu cầu ấy. Người thứ ba thông qua giao tiếp tìm hiểu được nhu cầu mua hàng và nhu cầu tâm lý của bà lão, khai thác nhu cầu khách hàng, áp dụng phương thức trải nghiệm trước rồi tiêu thụ. Không những bán được táo mà còn bán được cam. Tìm hiểu thứ khách hàng thật sự cần là gì. Là một nhân viên bán hàng, chúng ta phải tìm hiểu điều mà khách hàng thật sự cần là gì, nhu cầu tâm lý của họ là gì. Thông thường, hành vi mua sắm của khách hàng phải trải qua một quá trình tâm lý như sau. Bạn là ai? Bạn muốn nói gì? Những lời bạn nói có đáng tin? Vì sao tôi mua? Vì sao tôi mua của bạn? Khách hàng gặp người bán hàng, điều đầu tiên muốn biết là bạn là ai. Sau khi làm rõ vấn đề, tiếp theo khách hàng muốn biết bạn muốn nói gì. Đợi bạn nói xong, khách hàng sẽ nghĩ những điều bạn nói có đáng tin không? Nếu cảm thấy những lời bạn nói có đáng tin, khách hàng nghĩ vì sao tôi lại mua. Tìm lý do mua hàng cho mình. Nếu xác định mua, khách hàng còn suy nghĩ người bán nhiều như vậy, vì sao tôi mua của bạn? Trong 5 quá trình tâm lý này, nếu người bán hàng không thể hiểu được tâm lý của khách hàng, không thể khơi dậy hứng thú của khách hàng, không thể giải quyết lo lắng và vấn đề của khách hàng sẽ không nghe bạn, càng không mua hàng của bạn. Tìm hiểu quá trình tâm lý mua hàng của khách hàng, quan trọng phải nắm bắt tốt tâm lý nhu cầu của khách hàng. Tâm lý nhu cầu của khách hàng phổ biến có mấy điểm dưới đây. Muốn có được sức khỏe, thời gian, tiền bạc, cảm giác an toàn, lời khen, sự thoải mái, tuổi xuân và sắc đẹp, cảm giác thành công, sự tự tin, trưởng thành và tiến bộ, trường thọ. Hy vọng trở thành phụ huynh tốt, người dễ gần, hiếu khách, sáng tạo, có tài sản, có tầm ảnh hưởng với người khác, có hiệu suất, được thừa nhận. Hy vọng làm được. Bày tỏ đặc điểm nhân cách của họ, có lĩnh vực riêng, thỏa mãn trí tò mò, thưởng thức con người và sự vật tốt đẹp, có được tình cảm của người khác, không ngừng cải thiện và tiến bộ. Hy vọng có thứ người khác có, thứ người khác không có, thứ tốt hơn người khác. Nhân viên bán hàng số 1 sẽ không đặt tiêu điểm ở lợi ích mà bản thân có thể có được, mà đặt ở lợi ích khách hàng sẽ có được. Khi khách hàng thông qua sản phẩm hoặc dịch vụ của chúng ta có được lợi ích mà họ muốn, khách hàng sẽ bỏ tiền vào túi của chúng ta, hơn nữa còn sẽ nói cảm ơn chúng ta. Tình huống: một nhà kinh doanh đồ uống vừa mới bắt đầu lập trang web bán hàng trực tuyến. Một đại diện bán hàng trực tuyến lần đầu tiên tới gặp cửa hàng bán lẻ. Đại lý bán hàng trực tuyến: chào ông chủ, làm phiền ông một chút. Tôi tên là XX, là nhân viên bán hàng của công ty XX. Đây là danh thiếp của tôi. Trong cửa hàng của ông, phần lớn là sản phẩm của chúng tôi. Hôm nay tôi muốn tới xem tình hình bán hàng và tặng ông mấy bức hình quảng cáo. Công ty chúng tôi trước đây đều bán hàng thông qua cửa hàng bán buôn. Bây giờ vừa thành lập đội ngũ bán hàng trực tuyến, sẽ có nhân viên giao hàng tới tận cửa hàng. Sau này một tuần chúng tôi sẽ đến một lần, trực tiếp phục vụ cho ông. Trước đây khi nhập hàng, ông có phát hiện hiện tượng chai rỗng, không đầy, niêm phong không chặt không? Tất cả hàng nhập từ chỗ chúng tôi chỉ cần không quá hạn. Xuất hiện tất cả các vấn đề chất lượng ông đều giữ lại, tôi đổi lại cho ông đến cùng, đảm bảo chất lượng. Ngoài ra, những sản phẩm ông mua của chúng tôi giúp ông ship lên giá hàng. Hàng tuần đến cửa hàng cọ rửa giá hàng một lần, sắp xếp lại, lau sạch sẽ sản phẩm của chúng tôi. Mô thức lên giá của hàng công ty chúng tôi được chắt lọc từ nội dung đào tạo của mấy nhà máy như Coca-Cola, P&G, có thể kích thích lượng tiêu thụ. Hàng tồn kho của ông tôi sẽ sắp xếp giúp ông. Tôi sẽ đặt sản phẩm ngày sản xuất sớm trên cùng, còn hàng sản xuất muộn hơn đặt phía sau. Như thế đảm bảo hàng ông bán ra sẽ không phải là hàng quá hạn. Mỗi tuần tôi đến một lần, ghi chép lại những hàng ông cần nhập trong tuần, bảo người mang tới cho ông không cần tự đi nhập hàng. Chú ý, ý tứ mà đoạn hội thoại trên biểu đạt, đặt hàng, đưa hàng chỉ là dịch vụ sơ cấp của chúng tôi. Hàng lỗi tôi đổi cho ông,
giúp ông bày sản phẩm, giúp ông dán quảng cáo tranh sản phẩm, giúp ông làm công tác vệ sinh. Ông chỉ cần thu tiền bán hàng là được. Nếu đổi sang một phương thức khác: xin chào, tôi là nhân viên bán hàng của công ty XX, giới thiệu sản phẩm XX với ông. Để tôi sắp xếp lại sản phẩm trên giá hàng của ông được không? Để tôi dán tranh sản phẩm quảng cáo trong cửa hàng của ông được không? Hiệu quả chắc chắn sẽ không cao. 17. Kỵ không thể lắng nghe khách hàng nói một cách hữu hiệu. Trong quá trình giao tiếp, nói chiếm 30%, nghe chiếm 45%, đọc hiểu chiếm 16%, viết chiếm 9%, tỷ lệ lắng nghe cao hơn nói. Tuy nhiên, việc lắng nghe thường bị chúng ta bỏ qua. Từ nhỏ đến lớn, chúng ta có không ít cơ hội luyện tập nói thế nào, nhưng lại rất ít học cách lắng nghe thế nào. Đây chính là sơ suất của chúng ta. Nghiên cứu cho thấy, có 75% nội dung lời nói bị bỏ qua, hiểu lầm hoặc lãng quên. Xét từ một góc độ nào đó là bởi vì chúng ta đều không tiếp nhận hoặc rất ít tiếp nhận rèn luyện kỹ năng lắng nghe. Ích lợi của lắng nghe. Trong kỹ xảo bán hàng, lắng nghe suy nghĩ của khách hàng thường có 3 lợi ích. Nghe khách hàng nói là biểu hiện tôn trọng. Càng là người biết kiên nhẫn lắng nghe ý kiến của người khác, khả năng bán hàng thành công càng lớn. Bởi vì lắng nghe là một phương thức khen ngợi đối phương nói, là một sự tôn trọng với người khác, có thể rút ngắn khoảng cách giữa hai bên. Lắng nghe đối phương nói, đồng thời đáp lại một cách đúng lúc. Ví dụ như vân vân, vậy à, thật sao? Thậm chí sự trầm bổng du dương của bạn khi đáp lại phải phối hợp với biểu cảm buồn vui hờn giận của đối phương. Nếu khi khách hàng nói, bạn không chút biểu cảm, giữ im lặng hoặc trả lời không đúng câu hỏi, đối phương sẽ vô cùng khó xử và không vui. Sự hô ứng của biểu cảm phải đồng điệu với biểu cảm và tâm trạng của đối phương. Khi người đó nói cười, tiếng cười của bạn sẽ làm tăng thêm sự phấn khích của anh ta. Khi anh ta nói rất căng thẳng, bạn nín thở sẽ làm không khí càng thêm ngột ngạt. Đối với một số chủ đề thông thường, có lẽ bạn sẽ biết khá nhiều rồi, nhưng đối phương lại nói rất hăng say. Lúc ấy, xuất phát từ sự tôn trọng với khách hàng, bạn nên giữ kiên nhẫn, không được tỏ vẻ chán ghét. Có thời gian suy nghĩ. Khi nhân viên bán hàng tận lực giới thiệu sản phẩm, nói nhiều và nghe ít, sẽ khiến bản thân không có thời gian suy nghĩ cách nói khác, cũng không thể giải đáp câu hỏi của khách hàng. Nếu để khách hàng nói ra suy nghĩ trong lòng, nhân viên bán hàng có thể lợi dụng thời gian ngồi bên nghe để nghĩ đối sách khác, giúp khả năng giao dịch thành công tăng lên. Nếu cách nói trong bán hàng chỉ là đơn phương do nhân viên bán hàng bán, khách hàng sẽ không ngừng lùi. Nhân viên bán hàng càng không ngừng nói rất tốt, thì khách hàng càng cảm thấy phiền não. Thành tích bán hàng dĩ nhiên không tốt. Có thể phản ánh điểm khó khăn của khách hàng. Rất nhiều khách hàng vì lo lắng sau khi nói ra nhu cầu sẽ bị nhân viên bán hàng nắm lấy cơ hội không thể chạy thoát được, sẽ chỉ nói mấy câu khách sáo kiểu đối phó, chỉ có nghĩ cách để khách hàng nói, đồng thời trong quá trình hỏi để khách hàng nói ra suy nghĩ trong lòng và vấn đề trọng tâm thì nhân viên bán hàng mới có thể xua đi vướng mắc của khách hàng một cách hữu hiệu. Khi giao tiếp với khách hàng, bạn phải tập trung tinh thần, đứng trên góc độ của đối phương, lý giải nội dung đối phương nói một cách toàn diện, tìm hiểu đối phương đang nghĩ gì, nhu cầu của đối phương là gì, phản ánh về sản phẩm và những suy nghĩ, trở ngại khi mua sản phẩm. Cố gắng tìm hiểu thật nhiều về tình hình của đối phương. Muốn làm được điểm này, điều mà bạn phải làm chính là lắng nghe tất cả những gì đối phương nói. Có được thông tin chuẩn xác của khách hàng. Lắng nghe khách hàng một cách hữu hiệu không những có thể khiến chúng ta có được thông tin liên quan, mà quan trọng nhất là chúng ta còn có thể qua đó sáng tạo và tìm kiếm thời cơ giao dịch thành công. Thông qua lắng nghe, chúng ta có thể tìm hiểu thông tin mọi mặt của khách hàng, bao gồm sở thích, bối cảnh, tôn giáo tín ngưỡng cùng với quyết sách, thái độ với giao dịch. Đồng thời nên nắm bắt linh hoạt thông tin hữu hiệu, đứng trên lập trường của đối phương để suy nghĩ, xua đi lo lắng của đối phương. Ví dụ, anh Long mở một nhà hàng nhỏ trong thành phố, đã kinh doanh thuận lợi 10 năm rồi, nhưng tháng trước có một nhà hàng mới khai trương trên con phố gần đó. Nhà hàng mới khai trương này thu hút sự chú ý của rất nhiều người, bởi vì nó mang không khí hiện đại, có thực đơn tinh xảo
còn thường xuyên bật nhạc nền du dương. Nhà hàng của anh Long dựa vào danh tiếng trước đây, có lượng khách hàng ổn định. Rất nhiều khách hàng đặt thực đơn trước mấy tháng. Chị Ly là một trong số khách hàng trung thành nhất của nhà hàng này, nhưng gần đây chị hủy đơn đặt hàng tổ chức sinh nhật cho chồng. Một tuần sau, chị Ly tới nhà hàng của anh Long dùng bữa. Anh Long quan tâm hỏi han vì sao lần trước chị lại hủy đơn đặt hàng. Chị Ly giải thích rằng lần trước tổ chức tiệc sinh nhật cho chồng ở nhà hàng mới mở kia. Anh Long vô cùng kinh ngạc. Vậy là hỏi chị Ly tình hình của đối thủ cạnh tranh. Chị Ly nói thức ăn ở đó tuy ngon nhưng lượng ít. Hơn nữa nhân viên phục vụ đều là người mới, có mấy người ở trong giai đoạn thực tập. Chị Ly còn nói chị trả lại một món ăn vì chồng chị ăn chay, mà trong mì của nhà hàng lại có xúc xích, đã thế còn không ghi rõ trong thực đơn. Anh Long ghi nhớ lại những lời này, quyết định tiến hành cạnh tranh về chi tiết phục vụ với nhà hàng mới để có thể cung cấp dịch vụ tốt hơn cho khách hàng. Anh suy nghĩ làm thế nào mới có thể có được khách hàng giống như chị Ly trong việc cạnh tranh sau này. Sau khi tìm thấy vấn đề ở nhà hàng của mình, anh Long áp dụng hàng loạt biện pháp. Không lâu sau, nhà hàng của anh lại thu hút thêm rất nhiều khách hàng. Nhà hàng của anh Long có thể đứng vững trong thế cạnh tranh hoàn toàn là nhờ vào việc chủ động lắng nghe. Hình thành thói quen lắng nghe. Lắng nghe như thế nào? Khi lắng nghe nên chú ý những vấn đề gì? Những kỹ xảo dưới đây có thể khiến bạn trở thành một người chủ động lắng nghe. Chăm chú lắng nghe. Tập trung chú ý, lưu tâm những từ khách hàng nói. Chú ý ngôn ngữ cơ thể của bạn. Dùng động tác biểu đạt sự tán đồng của bạn một cách đúng lúc. Như thế có thể khiến đối phương an tâm nói ra cảm nhận chân thật của mình. Để khách hàng nói hết. Nóng lòng ngắt lời khách hàng là thô lỗ, sẽ tạo nên bức tường ngăn giữa bạn với khách hàng. Để khách hàng nói thỏa thích. Cho dù bạn không đồng ý với quan điểm của khách hàng, cũng không được vội vàng ngắt lời khách hàng, nhất định phải nghe khách hàng nói hết. Như thế, bạn mới có thể biết được suy nghĩ thực sự của khách hàng. Phản bác quan điểm của khách hàng phải cẩn thận. Quan điểm, kiến giải của khách hàng không thể hoàn toàn chính xác, cũng không thể giống với bạn. Nhưng nhân viên bán hàng không được phê bình hoặc phản bác khách hàng. Nếu quan điểm của khách hàng quá sắc bén, nhân viên bán hàng hãy thử áp dụng phương thức đặt câu hỏi để thay đổi trọng điểm nói chuyện. Dẫn dắt khách hàng bàn luận chủ đề có thể thúc đẩy bán hàng. Ví dụ, nếu anh đã ghép bảo hiểm như vậy, thì anh sẽ sắp xếp vấn đề giáo dục cho các con của mình sau này như thế nào? Anh rất thận trọng. Tôi đặc biệt muốn biết dịch vụ quản lý tài chính như thế nào mới có thể khiến anh hài lòng. Kịp thời quy nạp và tổng kết quan điểm của khách hàng. Tổng kết những lời khách hàng nói, vừa có thể chứng tỏ nhân viên bán hàng chăm chú lắng nghe, lại đảm bảo không có sự hiểu lầm hoặc bóp méo ý kiến của khách hàng. Từ đó tìm được phương pháp hữu hiệu giải quyết vấn đề. Ví dụ, ý của anh là muốn gửi hàng trong vòng 20 ngày sau khi ký hợp đồng, đồng thời có thêm 5% ưu đãi sau. Nếu tôi không hiểu sai, anh thích xe hơi sẫm màu với ngoại quan, hình vòng cung, tính năng và chất lượng cũng phải số 1, đúng không? Khống chế cảm xúc. Cảm xúc là một nhân tố lớn ảnh hưởng tới hiệu quả lắng nghe. Nó sẽ khiến bạn đeo kính có màu, ngăn bạn tập trung chú ý vào việc lắng nghe. Cho dù cảm xúc của bạn dao động hoặc rất nhiều sự việc ảnh hưởng đến bạn, bạn cũng phải chuyên tâm lắng nghe khách hàng nói. Nếu quả thực không thể bình tĩnh được, bạn có thể trì hoãn cuộc nói chuyện, đợi khi trong lòng không còn tạp niệm thì tiến hành lại. Đặt mình vào hoàn cảnh của khách hàng. Trước khi đặt mình vào hoàn cảnh của người khác, trước tiên hãy vứt bỏ thành kiến của mình. Khi lắng nghe, biểu lộ biểu cảm chân thật, tự nhiên như tôn kính, ngạc nhiên, vui mừng. Chỉ cần bạn vận dụng kỹ xảo lắng nghe thiện ý này, bạn sẽ được như ý khi xử lý ý kiến phản đối. Phiên dịch lời khách hàng. Phiên dịch là chỉ tìm ra ẩn ý của khách hàng. Ví dụ, ý của anh có phải là muốn nói. Bạn còn có thể thông qua vắn tắt những lời khách hàng nói để bày tỏ sự lý giải của bạn với những gì khách hàng nói. Như thế có thể giúp bạn tìm được ý tứ trọng tâm mà khách hàng muốn biểu đạt. 18. Kỵ không biết lợi dụng minh chứng thuyết phục khách hàng. Tình huống:
Một nhân viên bán máy ép hoa quả khi giới thiệu với khách hàng sản phẩm của mình đã nói rằng máy ép hoa quả của chúng tôi sử dụng thuận tiện, giá cả ưu đãi, chị mua một chiếc đi. Khách hàng: chiếc máy ép này trông có vẻ không chắc chắn, có phải là rất nhanh hỏng không? Nhân viên bán hàng lấy trên quầy một tờ báo đưa cho khách hàng và nói: chị hãy đọc báo cáo này, trên đó có nói sản phẩm của chúng tôi là lô đầu tiên đã được thông qua kiểm nghiệm chất lượng quốc gia, chất lượng rất tốt, chị cứ yên tâm. Trong ván cờ tâm lý giữa nhân viên bán hàng và khách hàng, thông tin kiến thức là không tương xứng. Nhân viên bán hàng thông thạo sản phẩm, hiểu thị trường, càng hiểu rõ các kiểu khách hàng như lòng bàn tay. Khách hàng do không hiểu rõ sẽ không tùy tiện tin vào lời một phía của nhân viên bán hàng, nhưng họ sẽ so sánh với các hãng tin khác, tìm kiếm chứng cớ, qua đó xua đi lo lắng, tìm được cảm giác an toàn. Đối với nhân viên bán hàng, trước sự lo lắng của khách hàng hay vấn đề khách hàng quan tâm, phải cung cấp câu trả lời hài lòng hoặc thông tin đầy đủ mới có thể tăng thêm sự tự tin của khách hàng với bạn và với sản phẩm. Lợi dụng nhân chứng để bán hàng. Trước đây, khi tôi làm bán hàng, thường lựa chọn một vài khách hàng tiêu biểu trong số khách hàng của mình, xây dựng họ tên, nghề nghiệp, phương thức liên hệ, tình hình liên quan sử dụng sản phẩm của họ thành một bảng biểu, đưa cho khách hàng xem. Dĩ nhiên, trước khi công bố tư liệu của những nhân chứng này, tốt nhất nên được sự đồng ý của họ. Có một cao thủ bán hàng đã kể về kinh nghiệm lợi dụng nhân chứng để bán hàng của mình. Làm bảo hiểm đã rất nhiều năm rồi, số lượng hợp đồng bảo hiểm trong tay tôi không ít. Trong tình huống thông thường, khách hàng của tôi đều sẽ ký tên trên bản hợp đồng. Bản hợp đồng bảo hiểm đã được ký tên đều sẽ được copy một bản, sau đó cất vào kẹp tài liệu của tôi. Tôi luôn tin rằng những chứng cứ này với khách hàng mới của tôi mà nói nhất định có sức thuyết phục rất lớn. Đôi khi, cuộc giao tiếp với khách hàng chuẩn bị kết thúc, tôi sẽ nói với khách hàng: thưa anh chị, tôi chân thành hy vọng chúng ta có thể hợp tác thành công. Có thể trong quá trình giải thích, tôi còn có chỗ không chu đáo, nhưng xin anh chị lượng thứ. Nếu anh chị có nghi vấn gì, tôi giới thiệu với anh chị một người. Anh chị có thể nói chuyện với người đó. Sau đó tôi sẽ gọi điện thoại cho một khách hàng trước đây của mình, bảo anh ta nói chuyện với khách hàng mới. Lúc ấy, khách hàng cũ sẽ đóng vai trò là nhân chứng. Dĩ nhiên, nhân chứng này là người tôi lựa chọn kỹ càng trong số khách hàng cũ của mình. Người đó có thể là bạn hay hàng xóm của khách hàng mới, chí ít nên là người mà họ quen. Lúc mới sử dụng phương pháp này, tôi lo rằng khách hàng sẽ từ chối hợp tác. Nhưng sự thật chứng minh, khách hàng không hề ghét cách làm như vậy. Họ rất vui vẻ giao lưu với nhân chứng, đồng thời có được thông tin hữu ích từ nhân chứng. Mặc dù trong phần lớn tình huống, do nhân chứng và khách hàng mới là quan hệ bạn bè, nội dung nói chuyện của họ cách chủ đề chính rất xa, nhưng so với trước đó, hiệu quả có được từ phương pháp này thật sự rất tốt. Dĩ nhiên, có một số nhân viên bán hàng sẽ nghĩ rằng mọi nhân chứng đều đồng ý hợp tác với công việc của bạn sao? Đáp án là khẳng định. Chỉ cần bạn đủ chân thành, sự phục vụ với khách hàng cũ khiến họ hài lòng, họ sẽ vui vẻ giúp bạn. Vận dụng nhân chứng làm chứng có thể khiến khách hàng có được kinh nghiệm sử dụng gián tiếp, từ đó tạo ra hiệu ứng tâm lý tương ứng, nhanh chóng thừa nhận sản phẩm và tính năng của nó, có được cảm giác an toàn. Nếu có thể dùng người nổi tiếng và chuyên gia đóng vai bên thứ ba, thì sức thuyết phục càng lớn. Dùng minh chứng thuyết phục khách hàng. Muốn làm tốt việc gì đó, công tác chuẩn bị rất quan trọng. Lợi dụng các tư liệu chứng minh có thể tăng thêm mức độ tin phục của khách hàng với sản phẩm của nhân viên bán hàng. Có rất nhiều phương pháp chứng minh. Phương pháp trong bảng 3.4 dưới đây có thể tham khảo được. Phương pháp chứng minh: hiển thị vật thật. Nội dung cụ thể thông qua hiển thị vật thật để chứng minh. Thư giới thiệu. Thư giới thiệu của khách hàng nổi tiếng khác cũng rất có sức thuyết phục. Thị giác, tranh ảnh, hình ảnh, mục lục sản phẩm đều có hiệu quả chứng minh thị giác. Thư cảm ơn của khách hàng. Có một số khách hàng do dịch vụ với công ty hoặc do công ty để giúp họ giải quyết vấn đề đặc biệt mà mang lòng biết ơn, viết thư bày tỏ cảm ơn.
Những bức thư cảm ơn này cũng là một phương thức chứng minh hữu hiệu. Giấy bảo hành. Giấy bảo hành có thể chia thành hai loại. Một loại là sự đảm bảo công ty cung cấp cho khách hàng, ví dụ miễn phí bảo dưỡng sửa chữa 1 năm. Một loại là đảm bảo phẩm chất, ví dụ chứng minh chất lượng, an toàn, tiết kiệm điện năng. Ví dụ thành công có thể cung cấp một vài ví dụ bán hàng thành công với khách hàng tương lai, chứng minh sản phẩm nhận được sự chào đón của người khác, đồng thời cũng cung ứng thông tin mà khách hàng tương lai yêu cầu chứng nhận. Ví dụ, loại xe này tiền thế thấp, lại tiết kiệm xăng. Công ty XX một lần đặt mua 10 chiếc. Anh Lý, anh có nhìn thấy sau khi Giám đốc Vinh áp dụng kiến nghị của chuyên gia, tình hình kinh doanh của công ty đã khởi sắc không? Công ty XX áp dụng phương pháp này, bồi dưỡng họ, hiệu quả rất lớn. Quý công ty có muốn tham khảo phương pháp của chúng tôi không? Tổ chức có uy tín. Khi khách hàng có nghi ngờ về chất lượng hay vấn đề khác về sản phẩm, nhân viên bán hàng có thể lợi dụng báo cáo kiểm nghiệm của một tổ chức có uy tín, chứng minh độ tin cậy, xua đi hoài nghi của khách hàng. Số liệu chuẩn xác. Vận dụng số liệu chính xác, cụ thể để chứng minh vấn đề, có thể tăng cường niềm tin của khách hàng với sản phẩm. Khách hàng. Tình hình sử dụng của khách hàng là một trong những phương pháp làm chứng mà nhân viên bán hàng vận dụng nhiều nhất. Cách làm cụ thể là trong quá trình thuyết phục khách hàng, nói với khách hàng trước đây có những khách hàng nào đã sử dụng loại sản phẩm này và hưởng thụ dịch vụ này, giúp họ giải quyết khó khăn gì, mang lại cho họ lợi ích gì. Truyền thông. Có thể làm một vài công tác tuyên truyền, ví dụ đăng báo, sau đó thu nhập thập những bài báo này. Khi giới thiệu sản phẩm đưa nó cho khách hàng xem, từ đó tăng thêm niềm tin của khách hàng. Chuyên gia, người nổi tiếng. Mọi người tin vào chuyên gia, đặc biệt là chuyên gia có uy tín trong lĩnh vực nào đó. Khi thuyết phục khách hàng, nếu lợi dụng chuyên gia làm chứng một cách thích hợp, có thể khiến khách hàng càng tin tưởng vào chất lượng của sản phẩm. Muốn làm được điểm này, bình thường cần chú ý thu thập thông tin người nổi tiếng mua và sử dụng sản phẩm. Khi khơi dậy ham muốn mua sắm của khách hàng, nhân viên bán hàng có thể cung cấp tư liệu tương ứng và sự thật mà mọi người đều biết, từ đó thuyết phục khách hàng tiêu dùng. Các tổ chức nhà nước thường nghe thấy nhân viên bán hàng nói: sản phẩm của chúng tôi đã từng nhận được danh hiệu cấp tỉnh, cấp bộ, chất lượng tuyệt đối đảm bảo. Đây chính là kỹ xảo sử dụng sự chứng minh của các tổ chức nhà nước. Trong suy nghĩ của mọi người, các tổ chức nhà nước là những cơ quan có độ tin cậy cao. Nếu trong quá trình bán hàng, chúng ta có thể áp dụng kỹ xảo dùng sự chứng minh của các tổ chức nhà nước làm chứng, vô hình chung sẽ tăng thêm sức thuyết phục. Thu thập tài liệu chứng minh. Bình thường nhân viên bán hàng phải chú ý thu thập các tài liệu chứng minh. Trong quá trình bán hàng thường xuyên dùng những tư liệu này, và cách thức thu thập được hiển thị trong bảng 3.5 dưới đây. Loại tư liệu chứng minh: lời nhắn của khách hàng hoặc ví dụ thu lợi sau khi khách hàng sử dụng sản phẩm. Phương pháp thu thập: tìm, kiểm tra, tập lời nhắn từ bộ phận bán hàng hoặc bộ phận dịch vụ khách hàng. Giữ mối liên hệ thân thiết với khách hàng, ghi chép lại tình hình thu lợi của khách hàng. Giấy chứng nhận kiểm nghiệm chất lượng mà bộ phận chuyên môn, bộ phận chứng nhận đã phát. Tìm ở bộ phận kỹ thuật hoặc bộ phận liên quan, sau đó copy lại, lợi dụng chứng nhận đã copy đưa cho khách hàng xem. Hình ảnh tuyên truyền, biểu đồ, bảng thống kê. Có thể thu thập áp phích sản phẩm, tư liệu trên tạp chí cùng với một vài bảng biểu bán hàng và bảng điều tra thị trường theo năm. Truyền thông đưa tin. Có thể thu thập một vài bài báo liên quan trên các ấn phẩm, sách, báo, tạp chí. Những tư liệu này không nhất định liên quan tới sản phẩm, chỉ cần liên quan tới công dụng của sản phẩm là được. Chứng minh của nhân vật có uy tín. Có thể thông qua bộ phận liên quan của công ty để có được những lời tựa của chuyên gia hoặc đánh giá của người nổi tiếng. 19. Kỵ không biết chắt lọc ưu điểm của sản phẩm. Ưu điểm là nhân tố mà sản phẩm có liên hệ với nhu cầu khách hàng mật thiết nhất, có tầm ảnh hưởng nhất đến quyết định mua hàng của khách hàng. Ưu điểm độc đáo của sản phẩm là ưu thế đặc biệt mà sản phẩm có, khác với các sản phẩm khác. Hơn nữa, ưu thế này có thể mang lại cho khách hàng giá trị sử dụng lớn.
nhân viên bán hàng phải chắt lọc điểm độc đáo của sản phẩm, qua đó khơi gợi hứng thú của khách hàng với sản phẩm. Sản phẩm thường gặp có những ưu điểm nào? Căn cứ vào sự khác biệt về nhu cầu chủ yếu của khách hàng với sản phẩm, ưu điểm của sản phẩm có thể quy nạp thành 6 loại dưới đây. Nội dung cụ thể như bảng 3.6 hiển thị. Bảng 3.6 ưu điểm sản phẩm thường gặp. Loại ưu điểm: dịch vụ hậu mãi hoàn thiện. Thuyết minh ưu điểm: cùng với sự lý tính hóa trong quan niệm tiêu dùng của con người, dịch vụ hậu mãi đã trở thành một phần của sản phẩm. Điều đó sẽ ảnh hưởng trực tiếp tới hành vi mua sắm của khách hàng. Ví dụ cung cấp dịch vụ sau mua hàng như miễn phí sửa chữa, định kỳ bảo dưỡng, tư vấn sử dụng. Chất lượng ưu việt. Chất lượng sản phẩm là vấn đề khách hàng quan tâm nhất, vì thế chất lượng ưu việt là ưu điểm có sức thuyết phục nhất. Ví dụ, tóc mài không rách, thủy tinh rơi không vỡ, vân vân. Công hiệu rõ rệt. Công hiệu của sản phẩm cũng là vấn đề khách hàng quan tâm. Nếu sử dụng vừa có chất lượng ổn định, lại có công hiệu rõ rệt, vậy thì rất dễ nhận được sự thừa nhận của khách hàng. Ví dụ đồ uống ít ít có thể giải tỏa mệt mỏi, sảng khoái tinh thần. Keo dán ít ít có thể dán vật phẩm trong thời gian dài. Nhãn hiệu nổi tiếng. Nhãn hiệu nổi tiếng có thể mang lại càng nhiều giá trị kèm theo cho khách hàng, đồng thời khiến khách hàng nảy sinh cảm giác thỏa mãn và vinh dự về tâm lý. Ví dụ nhãn hiệu ít ít là nhãn hiệu nổi tiếng, sản phẩm vinh dự nhận được giải thưởng sản phẩm đáng tin cậy của người tiêu dùng. Giá cả ưu việt. Cạnh tranh giá chính là tỷ lệ giữa tính năng và giá cả. Khách hàng đều muốn bỏ ra ít tiền nhất, mua được sản phẩm tốt nhất. Vì thế sản phẩm cạnh tranh có giá tốt dĩ nhiên dễ dàng nhận được sự chú ý của khách hàng. Sản phẩm cạnh tranh giá cao thường là sản phẩm có nhu cầu thị trường lớn, cạnh tranh khá kịch liệt. Ví dụ máy tính đủ chức năng nhưng giá cả lại ưu đãi. Lợi ích đặc biệt của sản phẩm. Lợi ích đặc biệt của sản phẩm chỉ đặc tính sản phẩm có thể thỏa mãn nhu cầu đặc biệt của khách hàng. Theo đuổi cá tính hóa là tâm lý phổ biến của rất nhiều người. Vì thế lợi ích đặc biệt của sản phẩm cũng có thể thu hút một số khách hàng. Ví dụ, xe đạp có thể gặp và vận chuyển thuận tiện. TV có thể coi là thiết bị hiển thị máy tính, nồi cơm điện chống dính. Phương pháp cơ bản chắt lọc ưu điểm. Chắt lọc từ ngoại quan của sản phẩm. Chắt lọc ưu điểm từ ngoại quan của sản phẩm chủ yếu là bắt đầu từ phong cách thiết kế, hình dạng, kiểu dáng, màu sắc, chất liệu của sản phẩm. Chắt lọc ưu điểm đặc biệt của sản phẩm. Chắt lọc từ tham số kỹ thuật của sản phẩm. Tham số kỹ thuật độc đáo là điểm sáng của sản phẩm. Chắt lọc tham số kỹ thuật phải chú ý kết hợp tham số kỹ thuật với lợi ích tâm lý của khách hàng. Khi giảng giải, phải dùng ngôn ngữ thông dụng, dễ hiểu, giàu sức hút, có thể khiến khách hàng nảy sinh cộng hưởng. Chắt lọc từ tính năng của sản phẩm. Tính năng của sản phẩm thể hiện ở phẩm chất, kỹ thuật, nguyên liệu, giá cả, dịch vụ sản phẩm. Những điểm khác biệt này đều có thể được chắt lọc thành ưu điểm độc đáo. Phẩm chất. Ví dụ kem dưỡng trắng da ít ít mang lại cho bạn làn da trắng hồng rạng rỡ, vô cùng khác biệt. Bột giặt ít ít giặt sạch, không phai màu. Kỹ thuật. Ví dụ máy lọc nước ít ít sử dụng công nghệ tân tiến nhất của châu Âu. Nguyên liệu. Ví dụ kem đánh răng ít ít chứa chất mài mòn silic oxit cao cấp. Giá cả. Ví dụ niềm vui bất ngờ bột giặt hiện tại giá cả 35.000 một ký. Dịch vụ. Ví dụ dịch vụ chân thành hậu mãi của công ty phục vụ cho bạn với toàn bộ đội ngũ nhân viên, toàn bộ thời gian và một cách toàn diện. Tính ưu điểm từ quan niệm xã hội. Dường như quan niệm xã hội không liên quan tới nhiều sản phẩm, nhưng nó lại thể hiện nhu cầu của khách hàng một cách gián tiếp. Chủ thể mà quan niệm xã hội đề cập có thể là một loại tình cảm, thời trang, sức khỏe, vận động, tình yêu, phương thức sinh hoạt, công ích, quan niệm, mơ ước nào đó. Tình cảm. Ví dụ quảng cáo của bột giặt thể hiện tình cảm của con dành cho mẹ để mẹ bớt vất vả hơn khi giặt giũ.
thời trang. Sản phẩm điện thoại, kỹ thuật số thường lấy đời thượng làm thực điểm. Ví dụ mời các nhân vật nổi tiếng làm người phát ngôn, thể hiện sự quan tâm tới thời trang và giải trí. Hoạt động công ích, ví dụ thực hiện chương trình bán hàng, trích lợi nhuận để quyên góp cho các đơn vị hoặc cá nhân có hoàn cảnh khó khăn trong xã hội. Quan niệm, ví dụ các sản phẩm chăm sóc sức khỏe có thể dùng khẩu hiệu sức khỏe là vàng. Ước mơ, ví dụ sản phẩm có thể gián tiếp giúp bạn hoàn thành giấc mơ của cuộc đời. Bản thân sản phẩm có thể có rất nhiều ưu điểm, nhưng ưu điểm đặc biệt được chất lọc và truyền tải trong giai đoạn nhất định chỉ có thể là một. Nếu có quá nhiều ưu điểm thì khách hàng lại không nhớ được, rất khó để lại ấn tượng sâu sắc. Liên hệ ưu điểm của sản phẩm với lợi ích khách hàng. Sau khi giới thiệu ưu điểm của sản phẩm, nhân viên bán hàng nên chú trọng miêu tả việc khách hàng thông qua sản phẩm này để có được lợi ích thực tế như thế nào. Chỉ có để khách hàng hiểu được sản phẩm có thể mang lại lợi ích cho anh ta một cách thiết thực thì mới khơi dậy được ham muốn mua sắm của khách hàng. Lợi ích sản phẩm mang lại cho khách hàng càng rõ rệt, càng cụ thể thì khách hàng càng có khả năng lựa chọn sản phẩm đó. Khi lợi ích có thể thỏa mãn nhu cầu của khách hàng, phần lớn anh ta sẽ đồng ý mua sản phẩm hoặc tiếp nhận đề nghị. Một nhân viên bán nồi áp suất nói với khách hàng, nhà có 5 người mà dùng nồi áp suất, mỗi ngày có thể tiết kiệm tiền than, nếu tính theo 1 hào, mỗi năm có thể tiết kiệm 170.000 đồng. Nồi áp suất này theo tiêu chuẩn quy định nhà nước có thể dùng 8 năm. Điều đó có nghĩa là nhà anh sử dụng nồi áp suất không chỉ tiết kiệm thời gian, nhanh gọn, mà số tiền than tiết kiệm được cũng lên đến 1.360.000 đồng. Trong khi đó, nồi áp suất của chúng tôi chỉ có giá 500.000 đồng. So sánh với hai phương pháp nói rõ lợi ích khách hàng dưới đây. A. Khung thép mà công ty chúng tôi cung cấp áp dụng giải nhôm thép chịu nhiệt liên tục chất lượng cao, có thể chống rỉ, chống ăn mòn hữu hiệu, kéo dài tuổi thọ bên trong công trình. B. Khung thép áp dụng giải nhôm thép chịu nhiệt liên tục chất lượng cao, có thể chống rỉ, chống ăn mòn hữu hiệu trên 10 năm, không cần bảo vệ, tiết kiệm chi phí của khách hàng. Rõ ràng là cách nói thứ hai đưa ra lợi ích chi tiết hơn với khách hàng, tức là có thể chống rỉ, chống ăn mòn hữu hiệu 10 năm, vì thế có sức thuyết phục lớn hơn với khách hàng. Lấy điện thoại làm ví dụ, phương pháp chứng minh ưu điểm sản phẩm và lợi ích mang lại cho khách hàng hiển thị trong bảng 3.7 dưới đây. 3.7. Đặc điểm, ưu điểm của điện thoại lợi ích khách hàng và phương pháp chứng minh. Đặc tính sản phẩm, vỏ ngoài titan hợp kim. Ưu điểm sản phẩm, ngoại quan thời thượng chắc chắn. Lợi ích khách hàng, không sợ rơi vỡ. Phương pháp chứng minh, làm mẫu tại chỗ. Chụp ảnh liên tục. Chụp ảnh bất cứ lúc nào, bất kỳ nơi đâu, có thể chụp những hình ảnh mình muốn bất cứ lúc nào. Tiến hành thử chức năng. Nhắn gửi tin nhắn hình ảnh, có thể nhận và gửi hình ảnh âm nhạc, có thể cùng bạn bè thưởng thức hình ảnh và âm thanh, cho khách hàng xem hướng dẫn sử dụng. 20. Kỵ vì khách hàng từ chối mà dễ dàng từ bỏ. Bạn đã từng làm nhân viên bán hàng tới tận nhà khách hàng chưa? Một tòa nhà, đi từ dưới lên trên, từng nhà một, nhìn thấy nhà nào là gõ cửa, kết quả thế nào? Có người vô cùng phản cảm vì sự gõ cửa của bạn, chưa mở cửa đã đuổi bạn đi. Có người rất khó chịu, mở cửa bảo bạn đi. Có người phản ứng lạnh nhạt, nói không cần. Chỉ có rất ít người có thể kiên nhẫn nghe bạn giới thiệu xong sản phẩm của mình, hơn nữa chắc chắn đã mua. Vì sao khách hàng từ chối? Từ chối giống như một bức chắn không thể vượt qua, tồn tại trong bất kỳ khâu nào của quá trình bán hàng. Trong khi bạn phát triển nghiệp vụ bán hàng của mình, có phải là thường bị từ chối không? Tình huống dưới đây có phải là rất thường gặp không? Hôm nay không có thời gian, lần sau tính. Tôi còn phải suy nghĩ đã. Không có nhiều tiền như vậy. Sản phẩm của các anh tôi chưa từng nghe nói, không biết chất lượng thế nào, để tôi tìm hiểu rồi tính. Tôi muốn mua, nhưng báo giá của các anh đắt hơn sản phẩm cùng loại trên thị trường. Đã quen sử dụng sản phẩm hiện tại, tôi không muốn đổi nữa. Và còn rất nhiều tình huống mà nhân viên bán hàng bị từ chối. Nguyên nhân khách hàng từ chối rất đa dạng, nhưng nói tóm lại, có thể phân thành mấy loại dưới đây. Không tin tưởng,
Công ty, nhân viên bán hàng và sản phẩm chiếm khoảng 55%. Không cần, nhu cầu tiềm ẩn chưa được khai thác chiếm khoảng 20%. Không thích hợp, đợi có sản phẩm tốt hơn sẽ mua chiếm khoảng 10%. Không vội, thời cơ mua sắm không xác định chiếm khoảng 10%. Nguyên nhân khác, ví dụ bạn ép bán hàng, bài xích phương thức bán hàng chiếm khoảng 5%. Nhìn nhận sự từ chối của khách hàng như thế nào? Một tổ chức tư vấn của Mỹ đã tiến hành đi sâu điều tra và phân tích với ghi chép gặp gỡ khách hàng của 5.000 nhân viên bán hàng. Cuối cùng, kết quả điều tra phân tích của tổ chức tư vấn này cho thấy trong số tất cả các ghi chép nói chuyện bán hàng, có 62% lý do khách hàng nói ra không phải là lý do thực sự từ chối mua hàng. Có thể thấy, gần 2/3 khách hàng khi từ chối đều ẩn giấu nhân tố khác. Những nhân tố này có lẽ là nhân tố có lợi hỗ trợ bạn thực hiện giao dịch thành công. Rất nhiều khi, thái độ có vẻ bất mãn và sự từ chối vô lý của khách hàng thực ra đều là đang thử giành lấy địa vị chủ động trong suốt quá trình bán hàng. Một nghiên cứu điều tra cho thấy khi khách hàng từ chối nhân viên bán hàng, nếu nhân viên bán hàng áp dụng phương pháp đúng, những thông tin nắm được trước đó khá chuẩn xác, vậy thì tỷ lệ bán hàng thành công sẽ đạt tới 64%. Nếu khách hàng giữ im lặng với hoạt động bán hàng của nhân viên bán hàng, không chịu nói ra lý do từ chối cụ thể, vậy thì lúc này khả năng bán hàng thành công sẽ giảm xuống khoảng 10%. Đối diện với sự từ chối của khách hàng, nhân viên bán hàng cần có nhận thức đúng đắn, phải có niềm tin tất thắng, giành lấy thắng lợi cuối cùng. Người bán hàng tốt đến đâu thì cũng sẽ có lúc bị từ chối. Cao thủ bán hàng cần có năng lực tìm ra nguyên nhân từ chối thật sự, rút kinh nghiệm từ trong thất bại, học kinh nghiệm từ trong thành công. Sự thật chứng minh, người chưa bao giờ trải qua từ chối và không thể chiến thắng thất bại thì rất khó thành công. Xử lý sự từ chối của khách hàng như thế nào? Xử lý sự từ chối của khách hàng là hành vi và quá trình để có được sự tin tưởng của khách hàng, xua đi lo lắng của khách hàng, cuối cùng thúc đẩy khách mua hàng. Vì thế, khi bị khách hàng từ chối không được nhục chí, nên quan sát biểu cảm qua lời nói, sắc mặt, tìm hiểu ý đồ thật sự khách không mua hàng, tìm ra nguyên nhân, áp dụng biện pháp ứng đối. Xử lý với khách hàng không có tiền hoặc không đủ tiền. Gặp khách hàng tự xưng không có tiền, biện pháp giải quyết chủ yếu là làm rõ suy nghĩ chân thật của anh ta. Thật sự không có tiền hay hoài nghi về chất lượng sản phẩm, hãy đứng trên lập trường của khách hàng để suy nghĩ thì mới có thể thúc đẩy giao dịch thành công. Xử lý với khách hàng băn khoăn suy nghĩ. Đã đưa cho khách hàng xem tư liệu và mẫu, đã làm thử rồi, cảm giác việc làm sắp sửa thành công rồi, nhưng cuối cùng thì khách hàng vẫn nói suy nghĩ thêm. Nhân viên bán hàng lúc này nhất định phải theo sát khách hàng để tránh cơ hội đến tay lại nhường cho người khác. Lúc ấy, nhân viên bán hàng đặc biệt cần chú ý là không được lịch sự nói rằng vậy anh cứ suy nghĩ đi, nhất định phải hẹn khách hàng thời gian cụ thể. Nếu không đến cuối cùng, kết quả suy nghĩ sẽ thường là xin lỗi, chúng tôi đã chọn sản phẩm của người khác rồi. Xử lý với khách hàng chê đắt. Có tư liệu đã thống kê, chỉ có 5% khách hàng khi lựa chọn sản phẩm chỉ suy nghĩ đến giá cả, còn 95% khách hàng đặt chất lượng sản phẩm lên vị trí hàng đầu. Từ xưa đã có cách nói tiền nào của nấy. Sở dĩ khách hàng nói như vậy chắc chắn là cho rằng sản phẩm không đáng cái giá này. Đánh giá này chỉ là đánh giá tâm lý của khách hàng. Nếu khách hàng không thể nhận thức được giá trị mà sản phẩm mang lại, dĩ nhiên anh ta có lý do cho rằng sản phẩm không đáng cái giá này. Chê đắt là chuyện rất tự nhiên. Vì thế, nhân viên bán hàng nhất định phải bỏ công sức vào giá trị của sản phẩm để khách hàng hiểu toàn diện về giá trị của sản phẩm. Xử lý với khách hàng phòng vệ. Có một vấn đề điều tra như sau. Khi tiến hành phỏng vấn bán hàng, bạn bị từ chối như thế nào? Căn cứ kết quả điều tra có thể đưa ra kết luận dưới đây. Khách hàng không có lý do từ chối rõ ràng chiếm 70.9%. Điều đó chứng tỏ có 7 phần khách hàng tùy tiện kiếm cớ đối phó nhân viên bán hàng. Bản chất của sự từ chối này là từ chối hành vi tiêu thụ, từ chối để phòng vệ. Nếu nhân viên bán hàng có thể lợi dụng 70.9% nguồn khách hàng này, chắc chắn sẽ mang lại thu nhập khả quan. Xử lý với khách hàng không tin tưởng. Vì sao cùng một sản phẩm, thành tích của các nhân viên bán hàng khác nhau lại hoàn toàn khác nhau? Nguyên nhân là gì? Rất nhiều chứng cứ cho thấy
trong điều kiện những nhân tố khác mà giống nhau. Khách hàng đều muốn mua sản phẩm từ chỗ nhân viên bán hàng mà họ tin tưởng. Vì thế, muốn trở thành nhân viên bán hàng thành công thì phải suy nghĩ về việc làm thế nào để có được sự tôn trọng và tin tưởng của khách hàng. Xử lý với khách hàng không giúp được gì. Trước khi khách hàng không nhận thức được sự thuận tiện và lợi ích của sản phẩm, anh ta sẽ nói không. Trong tình huống này, nhân viên bán hàng phải cho khách hàng đầy đủ lý do nói có, giúp khách hàng nhận thức được giá trị của sản phẩm, phát hiện lợi ích lớn nhất của bản thân để anh ta có đầy đủ lý do yên tâm mua hàng. Xử lý với khách hàng không cần gấp. Trong tình huống thông thường, khi khách hàng trì hoãn thời gian mua hàng, chứng tỏ anh ta có ý mua hàng, nhưng mong muốn này không phải là rất mãnh liệt, vẫn chưa đạt tới mức độ thúc đẩy anh ta phải lập tức mua hàng. Biện pháp tốt nhất đối phó với sự từ chối này là khiến khách hàng ý thức được lợi ích mang lại khi lập tức mua hàng và tổn thất khi trì hoãn mua hàng. Những gì mà chúng tôi thấy ở trên, thay vì nói là lý do, chi bằng nói là cái cớ. Nhân viên bán hàng không được coi cái cớ của khách hàng là lý do từ chối thực sự, nên nhìn thấu tâm lý của khách hàng, không nóng vội, không tùy tiện từ bỏ, phải bình tâm, ung dung ứng phó. Chương 4. Những cấm kỵ trong lời nói khi giao tiếp với khách hàng. 21. Kỵ hạ thấp đối thủ cạnh tranh trước mặt khách hàng. Tình huống Hopkins từng là cao thủ bán hàng của nước Mỹ. Khi Hopkins làm công việc giao dịch bất động sản, một đồng nghiệp của ông tên là Eco vô cùng đố kỵ về thành tích mà ông đạt được. Một lần, Eco đón tiếp một khách hàng có ý mua 3 căn nhà. Vị khách hàng này là do một khách hàng cũ của Hopkins giới thiệu tới. Vì thế anh ta hy vọng được Hopkins cung cấp dịch vụ. Nhưng khi ấy Hopkins không có mặt ở đó. Hơn nữa, căn cứ vào quy định của giao dịch bất động sản, trong tình huống thông thường, khách hàng nên do nhân viên giao dịch đón tiếp mình lần đầu tiên phục vụ. Thế là Eco bắt đầu đưa khách hàng đi khắp nơi xem nhà. Trong quá trình xem nhà, cứ có cơ hội là Eco hạ thấp Hopkins trước mặt khách hàng. Anh ta nói Hopkins là người giả tạo, xảo quyệt, hơn nữa đã từng lừa khách hàng. Nhưng điều bất ngờ là ngày hôm sau khách hàng gọi điện tới, nói rằng không định mua nhà qua văn phòng giao dịch bất động sản này. Nguyên nhân là ngay cả nhân viên giao dịch ưu tú nổi tiếng như Hopkins cũng không đáng tin cậy như vậy. Vậy thì công ty này nhất định không đáng tin. Biết được chân tướng của sự việc, giám đốc văn phòng giao dịch lập tức quyết định sa thải Eco. Khi giới thiệu sản phẩm với khách hàng, một số nhân viên bán hàng mang theo sắc thái tình cảm chủ quan, hạ thấp đối thủ cạnh tranh. Hạ thấp đối thủ cạnh tranh thực sự có thể nâng cao bản thân, có thể khiến khách hàng giao dịch sao? Ví dụ trên nói với chúng ta, tốt nhất đừng có suy nghĩ này, bởi vì điều đó sẽ gây thiệt hại lớn hơn. Đánh giá đối thủ cạnh tranh một cách khách quan công bằng. Khi khách hàng mua sản phẩm, thường là so sánh các nhãn hiệu. Nếu khách hàng cần tư vấn về đối thủ cạnh tranh, nhân viên bán hàng tuyệt đối không được nói xấu đối thủ cạnh tranh. Ví dụ, nghe nói gần đây có rất nhiều khách hàng lớn đều trả lại hàng của họ. Chỗ chúng tôi có mấy khách hàng lớn từ chỗ họ sang. Quản lý nội bộ của công ty ấy vô cùng hỗn loạn. Mua sản phẩm của họ nhất định phải cẩn thận. Nghe nói người tiêu dùng phát hiện trong bánh ngọt của cửa hàng đối diện có chất bảo quản. Một mực công kích đối thủ cạnh tranh. Cho dù khách hàng có tin lời bạn hay không, phẩm hạnh và tố chất nghề nghiệp của bạn đều sẽ khiến họ cảm thấy nghi ngờ. Khách hàng tuyệt đối sẽ không duy trì quan hệ thân thiện với nhân viên bán hàng có vết tích về đạo đức. Họ sẽ vì thế mà không tin tưởng sản phẩm bạn bán và công ty mà bạn đại diện. Hạ thấp đối thủ cạnh tranh không thể khiến giá trị của bạn được nâng cao. Ngược lại, điều đó chứng tỏ sự đố kỵ và sợ hãi của bạn đối với đối thủ cạnh tranh. Khách hàng sẽ không hoặc rất ít khi vì sự hạ thấp đối thủ cạnh tranh của bạn mà mua sản phẩm của bạn. Cho dù họ tạm thời tin tưởng bạn, thì sau khi phát hiện chân tướng sự việc, họ cũng sẽ coi thường và tránh xa bạn. Vì thế, khi khách hàng tư vấn thông tin đối thủ cạnh tranh, tốt nhất nhân viên bán hàng nên đánh giá đối thủ cạnh tranh với thái độ khách quan công bằng, không giấu giếm ưu thế của họ, cũng không phóng đại khuyết điểm của họ. Hơn nữa, còn phải đưa ra kiến nghị ân cần nhất nhằm vào nhu cầu của khách hàng. Khi bạn thành tâm thành ý thỏa mãn nhu cầu của khách hàng, bạn nhất định sẽ nhận được sự báo đáp cần có. Thông qua đánh giá của bạn,
khách hàng vừa có thể tìm hiểu được thông tin liên quan, lại có thể cảm nhận được tố chất đạo đức của bạn. Nếu đối thủ cạnh tranh và khách hàng của bạn đã từng có quan hệ hợp tác, vậy thì đánh giá của bạn về đối thủ cạnh tranh càng phải khách quan chính xác. Không được tùy tiện đánh giá đối thủ cạnh tranh trong tình huống chưa hiểu chân tướng sự thật. Trong tình huống này, nhân viên bán hàng hoàn toàn có thể căn cứ vào phản ứng của khách hàng mà làm theo tình thế, sau đó tìm kiếm cơ hội giới thiệu sản phẩm của công ty. Tình huống: khách hàng: chúng tôi vẫn tiến hành hợp tác với công ty... Nhân viên bán hàng: dĩ nhiên chúng tôi biết trước đây quý công ty luôn giữ mối quan hệ hợp tác tốt đẹp với công ty... Công ty họ quả thật có thực lực nhất định. Có điều, tình hình cụ thể của công ty chúng tôi có thể anh vẫn chưa hiểu hết. Cần so sánh, không được công kích. Đôi khi, khách hàng vì muốn có được thêm nhiều lợi ích, có thể sẽ cố tình nâng cao ưu thế của đối thủ cạnh tranh để bày tỏ sự bất mãn với bạn. Trong tình huống này, nhân viên bán hàng tuyệt đối không được ngắt lời khách hàng để phản bác, mà phải chăm chú, kiên nhẫn lắng nghe. Hơn nữa phải lĩnh hội một cách chính xác hàm ý mà khách hàng muốn biểu đạt. Sau đó căn cứ vào ưu thế cạnh tranh từ sản phẩm của mình và sản phẩm của đối thủ cạnh tranh để tiến hành so sánh khách quan, dùng sự thật thuyết phục khách hàng. Cho dù khách hàng vẫn kiên trì quan điểm ban đầu, bạn cũng phải tôn trọng ý kiến của khách hàng. Sau đó nghĩ cách chuyển chủ đề nói chuyện, một mặt vừa tạo ra không gian cho khách hàng bàn bạc, mặt khác cũng có lợi cho việc giải quyết các vấn đề khác. Cách làm cụ thể có thể tham khảo ví dụ dưới đây. Tình huống: khách hàng: nhân viên bán hàng của công ty... cũng đang liên hệ với chúng tôi. Giá cả họ thấp hơn các anh rất nhiều. Nhân viên bán hàng: đúng vậy, giá của họ có sức cạnh tranh nhất định. Có điều, giá sản phẩm cao hay thấp cũng không phải là tất cả. Nếu tuổi thọ sử dụng của sản phẩm dài hơn, tính năng ưu việt hơn, vậy thì giá thành anh mua sản phẩm trên thực tế cũng giảm đi rất nhiều. Khách hàng: nhưng sản phẩm của công ty các anh về giá cả khác biệt với sản phẩm của họ quá nhiều, trong khi đó sản phẩm của công ty họ chất lượng cũng rất tốt. Nhân viên bán hàng: chúng tôi đã từng nghe tiến hành nghiên cứu sản phẩm của họ, gia công khá tốt. Anh cũng là chuyên gia về mặt này, anh có thể tới xưởng sản xuất của chúng tôi khảo sát thực địa. Dĩ nhiên bây giờ anh có thể nhìn thấy sản phẩm của chúng tôi, anh hãy xem công nghệ sản xuất sản phẩm của chúng tôi. Nhân viên bán hàng trong tình huống trên khẳng định ưu thế cạnh tranh sản phẩm của đối thủ, nhưng song song với việc khẳng định đối phương, nhân tiện nhấn mạnh ưu điểm sản phẩm của mình và điểm khác biệt với sản phẩm của người khác, đạt được hiệu quả giới thiệu rất tốt. Dĩ nhiên, muốn so sánh được, trước tiên bạn phải tìm hiểu đầy đủ sản phẩm của đối thủ cạnh tranh cả về ưu điểm và khuyết điểm. Vì thế, khi nhắc tới đối thủ cạnh tranh, cần chú ý tới sự ưu việt sản phẩm của mình, hoặc so sánh sự khác biệt hai ưu khuyết điểm của hai bên một cách khách quan. Nhân viên bán hàng có thể căn cứ vào nội dung của bảng 4.1 dưới đây, tiến hành so sánh sản phẩm của mình với sản phẩm của đối thủ cạnh tranh. Hạng mục: đặc tính sản phẩm. Nội dung cụ thể: thông qua so sánh các mặt ngoại quan, chất lượng, công dụng của sản phẩm, làm nổi bật đặc điểm của sản phẩm. Ví dụ thực tế: ngoại hình của xe hơi này của chúng tôi được thiết kế rất đặc biệt, vừa cá tính lại biến đổi đa dạng. Anh còn có thể căn cứ vào sở thích của mình để tạo màu sắc cho nội dung xe, chọn mua nội thất và phụ kiện. Lợi ích của khách hàng. Thông qua so sánh các lợi ích mà sản phẩm có thể mang lại cho khách hàng để làm nổi bật sản phẩm. Sữa chua của chúng tôi có chứa lượng lớn calcium lactate, dễ hấp thụ. Nếu anh uống thường xuyên, không những có thể bổ sung dinh dưỡng mà còn có thể tăng nguyên tố canxi, có ích lợi nhất định với việc phòng trừ loãng xương. Giá cả sản phẩm. Thông qua so sánh giá cả các sản phẩm làm nổi bật tính cạnh tranh giá. Mẫu máy này của chúng tôi thiết kế riêng cho học sinh, chức năng phong phú, chất lượng đáng tin cậy, giá cả lại cạnh tranh, chỉ hơn 5 triệu, trong khi những nhãn hiệu khác tối thiểu cũng phải 6 triệu. 22. Kỵ không biết tìm kiếm chủ đề chung. Tình huống: nhân viên bán hàng: chào anh, tôi là đại diện bán hàng của công ty... Đây là sản phẩm mới của công ty chúng tôi, nó rất bền, chắc chắn, ngoại hình đẹp, vô cùng thích hợp. Khách hàng: chúng tôi không cần thứ này. Nhân viên bán hàng: anh xem thử catalog sản phẩm trước được không? Khách hàng:
bây giờ tôi rất bận, không có thời gian xem hàng của anh cần rời khỏi đây ngay lập tức. Nhân viên bán hàng trong ví dụ trên khi giới thiệu sản phẩm với khách hàng đã xuất phát từ nguyện vọng cá nhân một cách chủ quan, trực tiếp giới thiệu sản phẩm quá đường đột, không tìm được chủ đề nói chuyện chung với khách hàng, khiến khách hàng cảm thấy bí bức, bị làm phiền nên bị từ chối. Điều đó cho chúng ta một bài học là bước đầu tiên để nhân viên bán hàng giao tiếp với khách hàng nên là thử tìm ra chủ đề nói chuyện chung. Tìm chủ đề khách hàng hứng thú nhất. Trong tình huống thông thường, khách hàng sẽ không lập tức nảy sinh hứng thú với sản phẩm mà nhân viên bán hàng giới thiệu. Chủ đề có thể khơi dậy hứng thú và sự cộng hưởng của khách hàng mới là chất xúc tác bán hàng. Chủ đề bản thân hứng thú nhưng khách hàng không hứng thú thì không được nói. Chuyện khách hàng hứng thú thì không thể không nhắc đến. Nếu ngay từ đầu đã bắt tay vào chủ đề khách hàng thấy hứng thú, ví dụ như công việc, cuộc sống của khách hàng, cùng với tin tức thời sự thì có thể khuấy động không khí nói chuyện, tăng thêm thiện cảm của khách hàng với bạn. Chủ đề có thể khơi dậy sự cộng hưởng của khách hàng thông thường có. Sở thích chủ yếu của khách hàng như thể dục thể thao, phương thức giải trí. Bàn luận công việc của khách hàng, ví dụ thành tích khách hàng đã từng đạt được trong công việc hoặc tiền đồ tốt đẹp trong tương lai. Bàn luận tin tức thời sự, ví dụ mỗi buổi sáng, nhanh chóng lướt web, đọc tin tức. Khi giao tiếp với khách hàng, trước tiên mang những tin tức thời sự quan trọng tìm hiểu được qua báo chí để bàn luận với khách hàng. Hỏi thăm tình hình con cái hoặc bố mẹ của khách hàng. Ví dụ, con mấy tuổi rồi, đi học chưa, bố mẹ có khỏe không? Bàn luận vấn đề tiêu điểm mà người dân khá quan tâm, ví dụ bất động sản có tăng giá hay không, tiết kiệm năng lượng như thế nào. Cùng ôn lại kỷ niệm xưa với khách hàng, ví dụ nhắc tới quê hương hoặc chuyện xưa của khách hàng. Bàn luận về sức khỏe của khách hàng, ví dụ nhắc nhở khách hàng chú ý chăm sóc sức khỏe của bản thân và người thân. Làm thế nào mới có thể tìm hiểu khách hàng hứng thú với chủ đề gì? Điều đó cần nhân viên bán hàng trước khi giao tiếp khách hàng. Thông qua cách hỏi khéo léo và quan sát tỉ mỉ để nắm bắt được sở thích và thói quen của khách hàng. Sau đó trong quá trình giao tiếp mới có thể có mục tiêu rõ ràng, dẫn dắt chủ đề đối phương hứng thú một cách hữu hiệu. Ví dụ, Tuân nhân viên bán hàng trong một buổi triển lãm xe hơi quy mô lớn đã quen với một khách hàng tiềm năng. Thông qua quan sát lời nói cử chỉ của khách hàng, Tuân cảm thấy khách hàng này vô cùng hứng thú với xe Việt dã. Tuy đã đưa tài liệu sản phẩm của công ty cho khách hàng này, nhưng Tuân lại không nhận được bất kỳ hồi đáp nào. Tuân thử gọi điện thoại liên hệ. Khách hàng nói công việc rất bận, cuối tuần còn phải cùng bạn ra ngoại thành câu cá. Thông qua tìm hiểu, Tuân biết được vị khách này rất thích câu cá. Thế là thông qua bạn bè, Tuân có được rất nhiều thông tin hữu ích về việc câu cá. Một tuần sau, khi gặp khách hàng, Tuân không nhắc một chữ nào tới chuyện bán xe hơi mà nói chuyện về câu cá. Về sau, khách hàng chủ động bày tỏ mình thích loại xe Việt dã trang trí sang trọng. Tuân nói với khách hàng, công ty chúng tôi vừa mới ra một loại xe Việt dã sang trọng. Đây là loại xe cá tính nhất và thể hiện được phẩm vị nhất trên thị trường hiện nay. Một cuộc giao dịch bán hàng tốt đẹp đã bắt đầu như thế. Khi tìm hiểu chủ đề chung, tìm đúng điểm hứng thú của khách hàng là điều vô cùng quan trọng. Nhân viên bán hàng nên chú ý tích lũy kiến thức nhiều mặt, bồi dưỡng một vài hứng thú phù hợp với số đông. Ví dụ phương thức giải trí tích cực như hoạt động văn thể. Như thế, khi giao tiếp với khách hàng mới không rơi vào tình cảnh nước đến chân mới nhảy, khiến không khí nói chuyện rất tẻ nhạt, khiến khách hàng cảm thấy vô vị. Bởi vậy, nhân viên bán hàng luôn luôn phải có chủ đề nói chuyện thích hợp với các khách hàng khác. Gặp người nào nói chuyện ấy. Không nhắc tới chủ đề khiến khách hàng không vui. Đi với Bụt mặc áo cà sa, đi với ma mặc áo giấy. Cách làm gió chiều nào theo chiều ấy này có lẽ sẽ khiến một số người không thích, nhưng đó lại là điều mà một nhân viên bán hàng ưu tú cần có. Nhân viên bán hàng như vậy có khả năng quan sát và khả năng ứng biến nhanh nhạy. Họ hiểu ý người khác, hiểu được tâm tư của khách hàng. Ai cũng có thể nói chuyện được, không làm người khác mất hứng. Cuối cùng, hãy tổng kết một vài chủ đề mà nhân viên bán hàng cần tránh để không rơi vào tình cảnh khiến khách hàng không vui, phản cảm. Chủ đề về chính trị, tôn giáo. Cho dù trong trường hợp nào, loại chủ đề này đều khá nhạy cảm.
Vì thế khi giao tiếp với khách hàng, tốt nhất nhân viên bán hàng không được đề cập khuyết điểm của khách hàng. Nếu nhân viên bán hàng mang khuyết điểm của khách hàng ra làm chủ đề, chắc chắn sẽ ảnh hưởng tới tâm trạng của khách hàng, gây ra sự phản cảm của khách hàng. Chủ đề về kinh tế khó khăn không khởi sắc. Nếu nhân viên bán hàng lúc nào cũng nhấn mạnh sự khó khăn của mình thì sẽ khiến khách hàng cảm thấy chắc chắn anh ta không phải là một nhân viên bán hàng thành công, nếu không sao lại khó khăn. Nói xấu người cạnh tranh. Nói xấu người cạnh tranh sẽ khiến khách hàng cho rằng bạn hẹp hòi, có cách nhìn không tốt về bạn. Nói xấu cấp trên, đồng nghiệp, đơn vị. Bàn luận với khách hàng về chủ đề này sẽ khiến khách hàng cho rằng bạn không thành công ở đơn vị, không hợp với mọi người. Khách hàng không muốn giao tiếp với bạn nữa. Bí mật của khách hàng khác. Khách hàng cho rằng bạn thích nghe ngóng bí mật của người khác. Hơn nữa, thích tuyên truyền, nghĩ tới việc giao lưu với bạn chắc chắn sẽ bị bạn nghe ngóng bí mật gì đó. Khách hàng sẽ từ chối giao tiếp với bạn. 23. Kỵ khoe khoang thuật ngữ chuyên nghiệp. Không phải là nhân viên bán hàng không được nói những thuật ngữ hay từ ngữ chuyên môn, nhưng nếu bạn nói một cách quá khoa trương vào chuyên môn thì sẽ khiến khách hàng khó hiểu. Cố gắng tránh cách dùng từ chuyên môn và những từ thông dụng trong giới doanh nghiệp. Khi giới thiệu sản phẩm với khách hàng, nhân viên bán hàng sử dụng danh từ riêng và thuật ngữ kỹ thuật quá nhiều, dễ khiến khách hàng khó hiểu. Cách làm đúng đắn là nhân viên bán hàng nên căn cứ vào bối cảnh chuyên môn của khách hàng để quyết định xem có sử dụng thuật ngữ chuyên môn và những từ thông dụng trong giới hay không. Tình huống: có một khách hàng tới NTT, công ty điện tín Nhật Bản, và nói có thể trả lại máy điện thoại cũ không dùng cho các anh được không? NTT trả lời như sau: dĩ nhiên là được, nhưng phải áp dụng chế độ thụ lý quyên tặng. Nếu bạn là khách hàng, bạn có hiểu ý nghĩa của hai từ chế độ thụ lý quyên tặng không? Chế độ thụ lý quyên tặng nghĩa là tuy không thể trả lại tiền cho khách, nhưng khách hàng có thể trả lại máy điện thoại cũ cho công ty điện thoại. Công ty sẽ miễn phí cung cấp chế độ sử dụng cho người có nhu cầu. Câu trả lời của NTT rõ ràng là khiến khách hàng không biết làm thế nào, không thể đưa ra quyết định trả lời máy điện thoại. Trên thực tế, những trường hợp tương tự như trên không phải là hiếm. Ví dụ, Vương làm công việc bán bảo hiểm nhân thọ chưa đầy 2 tháng. Khi nói chuyện với khách hàng, anh ta chỉ biết khoe khoang rằng mình là chuyên gia trong ngành bảo hiểm. Trong điện thoại nói với khách hàng một đống thuật ngữ chuyên nghiệp. Khách hàng nghe xong cảm thấy rất ức chế. Sau khi gặp mặt khách hàng, Vương lại liên tiếp phát huy sở trường của mình, nào là miễn trừ phí bảo hiểm, phí xuất, trái quyền, người được hưởng lợi trái quyền, khiến khách hàng không hiểu gì cả. Tâm lý phản cảm của khách hàng nảy sinh, từ chối cũng là chuyện đương nhiên. Coi cuộc giao tiếp với khách hàng là diễn tập thực chiến với đồng nghiệp, toàn nói những thuật ngữ chuyên môn là điều khiến khách hàng không thể chấp nhận được. Không nghe hiểu, dĩ nhiên không thể mua sản phẩm. Nhân viên bán hàng nên thử dùng những từ ngữ thông dụng dễ hiểu để miêu tả sản phẩm hoặc dịch vụ, giúp khách hàng hiểu. Như thế mới có thể đạt được mục đích giao tiếp hữu hiệu, mới có thể tiếp tục bán sản phẩm. Qua những ví dụ này có thể nhận thấy, phần lớn khách hàng không hiểu thuật ngữ chuyên môn và những từ thông dụng trong ngành. Nếu nhân viên bán hàng cho rằng sử dụng thuật ngữ chuyên môn và từ ngữ trong ngành có thể khiến bản thân nổi bật thì thật là ấu trĩ, không khác nào từ chối khách hàng. Dùng những từ ngữ khách hàng hiểu được để giới thiệu sản phẩm. Tình huống: khách hàng: tôi cảm thấy bất mãn. Nhân viên bán hàng: vì sao anh cảm thấy bất mãn? Khách hàng: tôi không hiểu hướng dẫn sử dụng sản phẩm của các anh. Nhân viên bán hàng: vì sao chúng khó hiểu? Khách hàng: tôi không thể hiểu được những thuật ngữ và hình minh họa xấu xí ấy. Nhân viên bán hàng: vậy thì vì sao anh lại mua một sản phẩm cần tự lắp đặt? Khách hàng: bởi vì tôi không có lựa chọn nào khác, tôi không mua được sản phẩm đã lắp đặt. Nhân viên bán hàng: vì sao anh muốn mua sản phẩm này? Khách hàng: vì muốn thay thế một sản phẩm khác đã hỏng. Nhân viên bán hàng: vì sao anh lựa chọn sản phẩm của chúng tôi? Khách hàng: bởi vì nó rẻ, hơn nữa trông có vẻ lắp đặt đơn giản. Kiến thức chuyên môn cần được biểu đạt một cách thông dụng mới có thể khiến khách hàng chấp nhận. Có một câu chuyện như sau. Có một tú tài đi mua củi. Anh ta nói với người bán củi:
Hà tân giả lại đây. Người bán củi không hiểu hà tân giả là gì, nhưng hiểu ý lại đây. Thế là gánh củi đến trước mặt Tú Tài. Tú Tài lại hỏi anh ta: kỳ giá kỹ hà. Người bán củi không hiểu câu này, nhưng biết ý nghĩa của giá, thế là nói giá tiền với Tú Tài. Tú Tài nói tiếp: ngoại thực nhi nội hư, yên đa nhi diệm thiểu, thỉnh tổn chi. Củi của anh bên ngoài thì khô nhưng bên trong ướt, khi đun sẽ rất nhiều khói, ít lửa, hãy giảm giá một chút. Người bán củi không hiểu lời Tú Tài, thế là gánh củi đi. Nhân viên bán hàng muốn dùng thông tin mà mình nói để thu hút khách hàng thì phải xác định rõ một kiến thức đơn giản nhất, đó là nếu người tiếp nhận thông tin không thể hiểu nội dung thông tin, vậy thì thông tin sẽ không đạt được hiệu quả ban đầu. Vì thế nhân viên bán hàng phải dùng những từ ngữ khách hàng có thể hiểu được để giới thiệu sản phẩm với khách hàng. Để khiến khách hàng hiểu được bạn đang nói gì, nhân viên bán hàng phải giới thiệu sản phẩm và điều kiện giao dịch một cách đơn giản, ngắn gọn, trực tiếp, rõ ràng. Khi nhân viên bán hàng biểu đạt hàm nghĩa mơ hồ hoặc dùng những từ ngữ chỉ bản thân mới hiểu để giải thích với khách hàng thì sẽ không thể tránh được nảy sinh nghĩa khác, tạo thành trở ngại trong giao tiếp. Ngoài ra, nhân viên bán hàng còn cần chú ý phân biệt thân phận của khách hàng, áp dụng phương thức khách hàng khi giao tiếp với các khách hàng khác. Ví dụ nói chuyện với người trưởng thành không giống với thiếu nhi. Phương thức khiến chuyên gia nảy sinh hứng thú không giống với phương thức khiến người bình thường nảy sinh hứng thú. 24. Kỵ không biết khen ngợi khách hàng. Tình huống: hai nhân viên bán hàng của một công ty bảo hiểm là Quảng và Trí cùng đi gặp một khách hàng lớn, ông Lý. Ông Lý khi còn trẻ lập nghiệp từ hai bàn tay trắng, từ một người bán báo trở thành tổng giám đốc của một công ty đồ điện gia đình có quy mô. Sau khi hàn huyên, Quân nói: ông Lý, từ nhỏ tôi đã nghe nói đến danh tiếng của ông, thật lòng sùng bái ông. Tôi nghĩ nhất định ông có rất nhiều câu chuyện hay. Nếu hôm nay chúng tôi có thể được tận tai nghe câu chuyện của ông thì nhất định sẽ rất vinh dự. Chàng trai: câu chuyện của ta rất đơn giản. Hôm nay các cậu đến không phải là để nghe cái này đúng không? Ông Lý: ông biết có bao nhiêu người mơ ước được gặp mặt ông không ạ? Ông Trí cảm thấy không ổn, định ngăn cản Quân nói, nhưng Quân đang phấn khích lại nói ra rất nhiều lời khen không thiết thực. Ông Lý bị lời nói của anh ta làm u mê đầu óc, bắt đầu nhớ lại quá trình dựng nghiệp của mình. Vừa bắt đầu là không dừng lại được. Kết quả thời gian gặp mặt nửa tiếng nhanh chóng trôi qua. Trong quá trình bán hàng, nhân viên bán hàng dùng những lời khen ngợi thành khẩn để lấy lòng khách hàng là điều không có gì chê trách. Nhưng nếu khen ngợi quá độ, chủ đề nói chuyện đi quá xa với việc bán hàng, không giống như đang nói về bán hàng mà giống như đang thử kết bạn, thì kết quả sẽ hoàn toàn ngược lại. Khen ngợi chân thành có lợi cho việc thúc đẩy bán hàng. Mỗi người đều khao khát nhận được lời khen của người khác. Lời khen thích hợp có thể để lại ấn tượng tốt đẹp với khách hàng, dễ chiếm được sự tin tưởng của khách hàng, mang lại lợi ích rất lớn cho công việc bán hàng sau này. Tình huống: Hara Isbay có một lần tới thăm ông chủ của một cửa hàng. Chào ông. Anh là ai? Tôi là Hara Isbay của công ty bảo hiểm Meiji. Hôm nay lần đầu tiên tới quý cửa hàng, có vài việc muốn thỉnh giáo ông chủ nổi tiếng gần xa. Cái gì? Ông chủ nổi tiếng gần xa? Đúng vậy, theo điều tra của tôi, mọi người đều nói vấn đề này tốt nhất nên thỉnh giáo ông. Ồ, mọi người đều nói như vậy sao? Không dám. Rốt cuộc là vấn đề gì vậy? Quả thật không giấu ông là đứng nói chuyện không tiện lắm, mời vào trong. Như vậy là Hara Isbay dễ dàng qua được cửa đầu tiên, chiếm được thiện cảm và niềm tin của khách hàng. Quả thật, khen ngợi là thuốc bôi trơn trong giao tiếp giữa người với người. Lời khen từ đáy lòng sẽ khiến người nở hoa. Carnegie đã từng nói một câu chuyện như sau: có một lần tôi tới bưu điện gửi một bức thư bảo đảm, người ship hàng rất đông và dài. Tôi phát hiện nhân viên phụ trách thư đảm bảo rất khó chịu với công việc của mình, nhận thư, bán tem, tìm tiền lẻ, viết phiếu. Tôi nghĩ có thể là hôm nay anh ta gặp chuyện gì không vui. Làm công việc đơn điệu lặp lại hết năm này qua năm khác, anh ta đã chán ngấy rồi.
Vì thế tôi tự nhủ với mình phải khiến người này thích mình. Dĩ nhiên, muốn anh ta thích mình phải nói một vài điều khiến anh ta vui vẻ. Vì thế tôi tự hỏi, anh ta có điều gì đáng để mình khen ngợi? Để ý một chút, tôi lập tức nhìn thấy một điểm mà tôi rất thích trên người anh ta. Vì thế, khi anh ta phục vụ cho tôi chân thành nói, tôi thật sự rất hy vọng có được mái tóc như anh. Anh ta ngẩng đầu, có chút kinh ngạc, mỉm cười nói, ồ, không đẹp như trước đây nữa rồi. Tôi nói với anh ta một cách chắc chắn, tuy tóc của anh đã mất đi một chút độ mượt vốn có nhưng vẫn rất đẹp. Anh ta rất vui, chúng tôi vui vẻ nói chuyện. Cuối cùng anh ta tự hào nói, có khá nhiều người khen tóc của tôi dám cược rằng hôm nay trên đường về nhà, nhất định người này sẽ vừa đi vừa hát. Sau khi về đến nhà, nhất định anh sẽ nói với vợ chuyện này. Nhất định anh ta sẽ nói vào gương, đây đúng là một mái tóc đẹp. Nghĩ tới đây tôi cũng rất vui. Đối với nhân viên bán hàng, khen ngợi người khác là một kinh nghiệm cần thiết. Khi giao tiếp bán hàng, nhanh chóng tìm ra điểm đáng khen ngợi của đối phương là khả năng mà nhân viên bán hàng cần có. Khi bạn khen cách ăn mặc của một nữ khách hàng, tốt nhất đừng nên trực tiếp nói bộ quần áo này đẹp thế nào, mà nên khen ngợi con người cô ta. Bạn có thể nói, chị mặc bộ quần áo này trông rất khác biệt, cảm giác có một vẻ đẹp không diễn tả được. Nếu quả thực bạn muốn nói quần áo đẹp, có thể nói như sau, bộ quần áo này của chị thật đẹp, chị đúng là có mắt nhìn. Trọng điểm lời khen chính là khen mức độ thưởng thức của khách hàng. Khen nữ giới có thể khen dáng người, dung mạo, làn da, cách ăn mặc, trang sức, kiểu tóc, khuôn mặt, da, mắt, lông mi, mũi, miệng, cổ, dây chuyền, quần áo, khí chất, nói năng thú vị. Khen nam giới có thể khen năng lực, sự nghiệp, địa vị, phong độ, học thức, nghề nghiệp, sở thích, hài hước, khí chất và thành tựu. Đối với phụ nữ có con, có thể suy nghĩ thêm về đứa bé. Mỗi đứa bé đều có chỗ đáng khen ngợi. Quan tâm và yêu quý trẻ con chính là tôn trọng cha mẹ chúng. Ví dụ, ôi đứa bé này thật dễ thương, nhìn đã thấy quý rồi, thật thông minh lanh lợi. Đối với người kinh doanh, có thể khen anh ta đầu óc linh hoạt, biết kinh doanh. Đối với cán bộ có địa vị, có thể khen ông ta vì nước, vì dân, liêm khiết, công chính. Đối với khách hàng ở độ tuổi khác nhau, nhân viên bán hàng có thể tham khảo nội dung trong bảng 4.2 dưới đây, phát hiện điểm khen ngợi. 4.2. Điểm khen ngợi chủ yếu của khách hàng ở các độ tuổi khác nhau. Tuổi khách hàng, người trẻ tuổi. Điểm khen ngợi chủ yếu: vẻ ngoài xinh đẹp, đẹp trai, thông minh, tháo vát, thành tích tốt, tôn kính người trên. Người trung niên, sự nghiệp thành công, hôn nhân viên mãn, con cái nghe lời, kiến thức phong phú, học rộng hiểu nhiều. Người già, quá khứ đáng tự hào, con cái đã thành tài, tuổi già hạnh phúc, cơ thể khỏe mạnh. Học cách khen ngợi khách hàng. Khen ngợi và thưởng thức là một sự khẳng định, thừa nhận. Học cách khen ngợi và thưởng thức khách hàng sẽ khiến bạn dễ dàng xây dựng và duy trì quan hệ với khách hàng. Vậy, phải khen ngợi khách hàng như thế nào? Dùng phương thức thích hợp để bày tỏ với khách hàng lời khen ấy ra sao? Mục đích nhân viên bán hàng khen khách hàng là rút khoảng cách với khách hàng, tạo ra không khí hài hòa, chiếm được niềm tin của khách hàng. Khen ngợi không nhất định phải biểu đạt bằng lời nói, ánh mắt, nụ cười hoặc tư thế, tay đều có thể bày tỏ sự khen ngợi của bạn với khách hàng. Lời khen với khách hàng càng chi tiết cụ thể, chứng tỏ bạn càng hiểu khách hàng, càng chú trọng ưu điểm của khách hàng. Khi khách hàng cảm nhận được sự thân thiết, chân thành và đáng tin của bạn, tự nhiên sẽ rút ngắn khoảng cách với bạn. Khen ngợi nhất định phải chân thành, phải xuất phát từ nội tâm, có căn cứ, như thế mới khiến người khác vui vẻ chấp nhận. Nếu lời khen của nhân viên bán hàng không thật lòng hoặc không thực tế, thì rất khó khiến khách hàng tin tưởng, thậm chí họ sẽ cho rằng mình bị chế nhạo. Khen ngợi không nên giống hệt nhau. Với đối tượng khác nhau nên áp dụng phương thức và lời khen khác nhau. Ví dụ, với người trên đức cao vọng trọng, khi khen ngợi nên tôn trọng. Với người trẻ tuổi, khi khen ngợi có thể khoa trương một chút. Với người tư duy nhạy bén, khi khen ngợi phải trực tiếp thẳng thắn. Với người đa nghi, khen ngợi phải rõ ràng. 25. Kỵ dùng từ không đúng khi giao tiếp. Trong quá trình nhân viên bán hàng giao tiếp với khách hàng, việc dùng từ thích hợp và những từ ám thị tốt đẹp sẽ đóng vai trò mấu chốt với thành công trong bán hàng.
Trong khi đó, vận dụng những từ ngữ không đúng sẽ khiến giao tiếp mất đi chuẩn mực. Sử dụng từ không may mắn. Trong quá trình bán hàng, có nhân viên không giỏi dùng từ, thậm chí vô tình nói tới một số từ không may mắn. Những lời nói như thế sẽ khiến khách hàng cảm thấy không thoải mái. Ví dụ, chết chóc là chuyện khiến con người sợ hãi nhất, cũng là chủ đề mọi người không muốn nhắc tới nhất. Vì thế, trong quá trình giao tiếp bán hàng phải cố gắng tránh nhắc tới từ chết. Nếu không thể tránh được, cũng phải dùng những từ ngữ uyển chuyển để thay thế như tạ thế, qua đời, mất. Ngoài ra, khi trong nhà khách hàng xảy ra biến cố lớn, tốt nhất không được đến gặp khách hàng. Nếu do sự việc cấp bách, nhân viên bán hàng buộc phải gặp khách hàng, vậy thì khi gặp khách hàng nhất định phải chú ý tới lời nói và hành vi của mình. Không được nói những lời khách hàng kiêng kỵ, khiến khách hàng đau lòng và không vui. Ở các quốc gia khác cũng có những cấm kỵ về hung họa. Trong tiếng Nhật, 4 và tử đồng âm, 14 và trong tử, 24 và nhị trọng tử, 9 và khổ, 19 và trọng khổ đồng âm. Vì thế, khi giao tiếp với người Nhật, nên tránh nhắc tới những con số không may mắn này. Sử dụng từ ngữ tiêu cực. Khi giao tiếp với khách hàng, nhân viên bán hàng cần cố gắng tránh sử dụng những từ tiêu cực có hàm nghĩa phủ định để tránh gây ra sự không vui cho khách hàng. Nhưng đôi khi, những cảm xúc không tốt như căng thẳng, bất an, lo lắng, sợ hãi sẽ khiến nhân viên bán hàng bất giác nói ra những từ tiêu cực trong khi nói. Từ đó nảy sinh ảnh hưởng bất lợi tới việc bán hàng. Ví dụ, nếu nhân viên bán hàng nói với khách hàng giá của sản phẩm này là 300.000 đồng, thì tôi sẽ khiến khách hàng lập tức liên tưởng tới tiền trong túi sắp mọc cánh bay đi. Nếu đổi cách nói, anh ... sản phẩm này chỉ có 300.000 đồng, khách hàng sẽ không có cảm giác bị đòi tiền. Qua ví dụ này có thể thấy, tuy chỉ khác biệt vài chữ nhưng hiệu quả hoàn toàn khác nhau. Trong khi nói chuyện với khách hàng, nhân viên bán hàng nên cố gắng tránh sử dụng những từ ngữ tiêu cực để tránh thất bại. Trong giao tiếp bán hàng, có thể liệt kê một vài dạng. Nếu anh không ... sẽ gặp tổn thất rất lớn. Hãy quyết định, mau chóng quyết định. Khiến người khác lo lắng, anh sẽ lo lắng. Đó sẽ trở thành khoản chi mà anh phải chi tiêu. Khó khăn, điều đó quá khó khăn. Sẽ thất bại, sẽ mất mát. Chết rồi, chết thật rồi. Mua, xin hãy mua. Có trách nhiệm, phát sinh vấn đề trách nhiệm. Bị tổn hại, có nghĩa vụ. Không tốt, xấu đi. Chương 5. Những điều cấm kỵ khi giao dịch với khách hàng. 26. Kỵ lừa dối khách hàng. Ví dụ, một doanh nghiệp sản xuất lượt tuyển nhân viên bán hàng với mức lương cao. Trương, Tư và Vương đăng ký ứng tuyển. Tổng giám đốc ra một đề tài khó, bán lượt cho lão hòa thượng trong chùa trên núi. Ba người cầm sản phẩm lên núi. Trương quay về đầu tiên nói với tổng giám đốc mình đã bán được một chiếc lược như thế nào. Trương nói, anh ta cầm lược đi tìm lão hòa thượng, giới thiệu với lão hòa thượng công dụng của lược. Lão hòa thượng vừa nghe đã nổi trận lôi đình, cho rằng Trương đang sỉ nhục người xuất gia. Thế là dùng gậy đuổi Trương ra khỏi chùa. Nhưng Trương không cam tâm, không ngừng đi vòng quanh chùa. Đến ngày thứ 3 ở sau núi, Trương nhìn thấy một tiểu hòa thượng đang ngồi đó gãi ngứa. Thế là anh ta nói với tiểu hòa thượng, gãi ngứa không nên dùng móng tay, nên sử dụng công cụ. Vậy là Trương đã lừa để tiểu hòa thượng mua một chiếc lược. Tiếp theo Lý cũng quay về. Lý bán được 8 chiếc lược. Anh ta cũng kể hành trình của mình. Sau một ngày quan sát, Lý phát hiện tất cả các hòa thượng đều không có tóc. Bán lược cho họ là điều không thể. Nhưng Lý chú ý tới một hiện tượng. Núi cao, gió to. Rất nhiều người khi đến chùa khấn Phật đều bị gió thổi bay tóc. Thế là anh ta nói với phương trượng của chùa, nếu tóc du khách rối bù, quần áo không chỉnh tề mà đi bái Phật thì đó là sự bất kính với Phật. Anh ta còn kiến nghị phương trượng treo 8 chiếc lược sau 8 pho tượng trong chùa, đồng thời dán cáo thị bên cạnh, trước khi bái Phật phải chỉnh đốn y chang. Như thế Lý đã bán được 8 chiếc lược. Vương quay về sau cùng, anh ta bán được 3.000 chiếc lược.
Mọi người vô cùng kinh ngạc. Vương nói: anh ta tìm phương trượng của chùa, nói hương hỏa trong chùa rất thịnh. Thứ hai đến thứ sáu có mấy nghìn người, 2 ngày nghỉ có khoảng 2.000 người. Thu nhập hương hỏa trong chùa vô cùng khả quan. Vương nói anh ta có một cách có thể khiến tiền hương hỏa mỗi ngày tăng gấp đôi. Phương trượng biết viết thư pháp. Vương bảo ông ta viết 3 chữ lược tích thiện, mời thợ khắc lên lược, mời lão hòa thượng làm pháp sư khai quang cho lược, đồng thời bán lược tích thiện cho các tín đồ. Kết quả ngày hôm ấy anh ta bán được 3.000 chiếc lược. Tổng giám đốc nghe xong vô cùng ngạc nhiên, cho rằng Vương thật đúng là nhân tài, thế là tuyển anh ta làm giám đốc bán hàng. Trong câu chuyện, Lược Tích Thiện, Trương, Lý và Vương lần lượt áp dụng các phương thức bán hàng khác nhau, kết quả cũng khác nhau. Chúng ta có thể có được 3 gợi ý quan trọng dưới đây. Phương thức bán hàng của Trương, lừa bịp. Phương thức bán hàng của Lý, tìm được công dụng của sản phẩm. Phương thức bán hàng của Vương, khai thác và sáng tạo nhu cầu. Lừa bịp chỉ có thể qua được nhất thời, tìm được công dụng của sản phẩm có thể đạt được thành tích bán hàng nhất định. Còn khai thác và sáng tạo nhu cầu, giúp khách hàng giải quyết vấn đề thì có thể khiến sản phẩm bán chạy khắp thiên hạ. Trước tiên xây dựng niềm tin, sau mới bán sản phẩm. Có nhân viên bán hàng vừa gặp mặt khách hàng để giới thiệu tính năng, giá cả của sản phẩm, đồng thời khoe khoang sản phẩm của mình. Kết quả tỷ lệ giao dịch thành công vô cùng thấp. Một thức bán hàng như thế là mất 10% thời gian để có được sự tin tưởng của khách hàng, 20% thời gian tìm kiếm điểm nhu cầu của khách hàng, 30% giới thiệu sản phẩm, 40% thúc đẩy giao dịch. Nhưng căn cứ vào thống kê của Hội Liên hiệp Bán hàng New York, Mỹ, sở dĩ 71% số người mua sản phẩm ở chỗ bạn là bởi họ thích bạn, tin tưởng bạn, tôn trọng bạn. Vì thế trước khi bán sản phẩm cho khách hàng, phải chào hàng bản thân trước. Bây giờ chúng ta phải đảo ngược lại mô thức bán sản phẩm đã nói ở trên, dành 40% để có được niềm tin của khách hàng, 30% tìm kiếm điểm nhu cầu của khách hàng, 20% thời gian giới thiệu sản phẩm, cuối cùng chỉ dành 10% thời gian để thúc đẩy giao dịch. Mô thức bán hàng như thế đặt trọng tâm lên người khách hàng, là một mô thức bán hàng lấy nhu cầu khách hàng làm phương hướng chứ không phải coi sản phẩm là hạt nhân. Đó mới là mô thức bán hàng tiên tiến thực sự. Không vì lợi ích ngắn hạn lừa dối khách hàng. Rất nhiều khách hàng than phiền về sự gian trá của nhân viên bán hàng. Phần lớn trong số họ đều đã từng bị nhân viên bán hàng lừa bịp, hoặc bạn bè thân thiết đã từng bị lừa bịp, dẫn đến cứ nghe thấy cụm từ nhân viên bán hàng là họ lại cảm thấy là dối trá. Trên thực tế, quả thực có một số nhân viên bán hàng nghĩ trăm phương ngàn kế đối phó khách hàng. Họ chỉ biết tới lợi ích của mình, vì theo đuổi thành tích bán hàng nhất thời mà không suy nghĩ tới nhu cầu thực tế của khách hàng, xúi giục khách hàng mua sản phẩm vượt quá nhu cầu của họ. Ví dụ, mua 1 chiếc sao đủ được, chỗ tôi không bán 1 chiếc, người khác đều mua cả thùng 1. Nếu anh không cần 1 thùng, vậy thì mua 1 tá đi. Đôi khi vì lợi ích ngắn hạn, nhân viên bán hàng còn cố tình giấu giếm thiếu sót của sản phẩm, giống như câu chuyện dưới đây. Ví dụ, Quân là đại diện bán hàng của công ty môi giới bất động sản. Công việc hàng ngày của anh ta là tiến hành đánh giá nhà cũ, sau đó tìm kiếm người mua thích hợp. Một bạn học của Quân muốn mua một căn nhà cũ, thế là nhờ Quân tìm giúp một căn nhà mà điều kiện mọi mặt đều tốt. Vừa hay, Quân có một căn nhà cần bán gấp. Chủ nhà đột nhiên được cử ra nước ngoài làm việc và có thể sau này không về nước nữa. Visa đã làm xong, nhà vẫn chưa bán được, vì thế chủ nhà ra giá rất thấp, chỉ mong nhanh chóng bán được. Quân thấy căn nhà đó cả về chất lượng và trang trí đều rất tốt, chỉ có điều là gần đường tàu hỏa. Ban ngày số lần tàu đi qua khá ít, nhưng cứ đêm đến cách vài phút lại nghe tiếng tàu hỏa. Điều đó với những người khó ngủ mà nói thì quả là một vấn đề lớn. Quân biết rõ bạn học của mình ở cùng bố mẹ. Bố mẹ anh ta đã lớn tuổi, cần có giấc ngủ tốt để đảm bảo sức khỏe. Nhưng để bán được căn nhà này, ban ngày Quân đưa bạn và bố mẹ anh ta tới xem nhà, cố ý giấu giếm tình hình tiếng ồn nghiêm trọng về ban đêm. Về sau người bạn tự đi xem nhà,
Kết quả phát hiện đường tàu hỏa. Sau khi nghe ngóng xung quanh mới biết ban đêm tiếng ồn rất nghiêm trọng. Người bạn vô cùng tức giận, lập tức quyết định không mua nhà chủ quân nữa. Đôi khi nhân viên bán hàng bất chấp sản phẩm có phù hợp với yêu cầu của khách hàng hay không, dùng lời đường mật khuyến khách hàng mua sản phẩm giá đắt nhất. Ví dụ, dĩ nhiên là đắt nhất thì chất lượng tốt rồi. Thú thực, những sản phẩm hạng thấp đều là bán kèm với sản phẩm này. Đôi khi nhân viên bán hàng sẽ nhằm vào nhu cầu của khách hàng để nói dối về giá của sản phẩm. Khách hàng thích sản phẩm nào thì đẩy giá sản phẩm ấy lên. Ví dụ, nhân viên bán hàng: anh đúng là có con mắt tinh đời, bộ anh chọn là bộ được gia công tinh xảo nhất trong lô sản phẩm mới, giá cũng cao nhất. Khách hàng: chẳng phải lúc nãy anh nói bộ kia giá cao nhất sao? Đôi khi nhân viên bán hàng sẽ ác ý công kích đối thủ cạnh tranh, thậm chí còn công kích khách hàng mua sản phẩm của đối thủ cạnh tranh. Ví dụ, khách hàng nghe nói sản phẩm chất lượng tốt hơn. Nhân viên bán hàng: đó là vì công tác PR quảng cáo của họ tốt, trên thực tế chẳng ra làm sao. Họ đổ hết phí quảng cáo lên đầu người tiêu dùng. Ngoài những biểu hiện xấu kể trên, còn có một số doanh nghiệp và nhân viên bán hàng cố ý lừa bịp, khiến khách hàng chịu tổn thất nghiêm trọng. Đương nhiên, những nhân viên bán hàng kiểu này cuối cùng sẽ bị khách hàng từ bỏ. Không chỉ vậy, với mỗi lần lừa bịp và làm hại khách hàng, có thể sẽ ảnh hưởng tới rất nhiều khách hàng tiềm năng xung quanh khác. Hơn nữa, ảnh hưởng tiêu cực này rất khó tìm ra cách nào để cứu vãn. Theo thống kê của vua bán xe hơi Mỹ là Riora, trung bình xung quanh mỗi người có 250 người quen. Nếu khiến mỗi khách hàng bị tổn thương, vậy thì rất có thể sẽ mất đi 250 khách hàng tiềm năng. Vì thế, nhân viên bán hàng nhất định phải thận trọng, cân bằng lợi ích được mất trong đó. Muốn có được sự tin tưởng của khách hàng thật sự, nhân viên bán hàng nhất định phải hướng tới việc hợp tác lâu dài, phải cố gắng trên cơ sở thỏa mãn nhu cầu khách hàng, xây dựng quan hệ hợp tác lâu dài với khách hàng, nhất định không được tham lợi nhỏ trước mắt mà tiến hành hoạt động không có lợi cho khách hàng. Tình huống: đã từng có một khách hàng nói với Hara eBay: tôi đã mua mấy hợp đồng bảo hiểm, tôi muốn nghe ý kiến của anh. Có lẽ tôi nên từ bỏ mấy hợp đồng này, sau đó mua một số từ chỗ anh, như thế kinh tế hơn. Hara eBay nói với anh ta: bảo hiểm đã mua rồi, tốt nhất đừng từ bỏ. Thử nghĩ mà xem, anh đã bỏ ra không ít tiền với mấy hợp đồng này. Trong khi đó, chi phí bảo hiểm càng ngày càng ít, lợi ích càng ngày càng nhiều, từ bỏ thật đáng tiếc. Nếu anh thấy cần thiết, Hara eBay nói tiếp, tôi có thể căn cứ vào nhu cầu của anh và hợp đồng bảo hiểm hiện có, đặc biệt lập một kế hoạch bảo hiểm cho anh. Nếu anh không cần mua thêm bảo hiểm, tôi khuyên anh đừng lãng phí tiền bạc. Hara eBay từ đầu đến cuối chỉ nghĩ làm thế nào để làm việc một cách thành thật. Khi ông cảm thấy đối phương thật sự nên mua thêm bảo hiểm, ông sẽ thẳng thắn nói với đối phương, đồng thời giúp đối phương làm một phương án thích hợp nhất. Nếu không cần thiết, ông sẽ thẳng thắn nói với đối phương, anh không cần mua bảo hiểm nữa, tôi không thấy anh có lý do gì cần mua thêm nhiều bảo hiểm. Chính vì tâm thái tính toán cho khách hàng, nghĩ cho lợi của khách hàng, khiến Hara eBay trở thành vị thần bán hàng sáng tạo thần thoại trong ngành bảo hiểm Nhật Bản. Có ai không muốn làm ăn với người mình yêu quý và tin tưởng? Xây dựng danh tiếng tốt đẹp vô cùng quan trọng. Vì thế, khi giao tiếp với khách hàng, phải cố gắng nghĩ cho khách hàng, xuất phát từ tình hình thực tế phục vụ khách hàng. Cần phải kiên trì để đối phương cảm thấy những việc bạn bàn luận là có lợi cho hai bên, khiến đối phương cảm thấy yên tâm. Bạn có thể đứng trên lập trường của đối phương để suy nghĩ vấn đề, có thể giải quyết cho đối phương một số vấn đề nan giải, đồng thời cho đối phương thời gian nhất định để suy nghĩ. Như thế bạn mới thành công. Nhắc nhở: sau khi đạt được một giao dịch thành công, hãy nhớ xin khách hàng một bức thư bày tỏ sự hài lòng với sản phẩm hoặc dịch vụ của bạn. Tài liệu như thế là công cụ bán hàng uy lực vô cùng, cũng là phương pháp mở rộng danh tiếng của bạn. 27. Kỵ bắt khách hàng chờ quá lâu. Tình huống: một khách hàng gọi điện tới một trung tâm dịch vụ, chờ rất lâu không ai nghe máy, chỉ thấy tiếng trả lời tự động. Khi khách hàng đã rất khó chịu rồi, mới có nhân viên phục vụ nghe máy. Nhân viên phục vụ xin chào,
tôi là số 77, chân thành phục vụ quý khách, xin hỏi có thể giúp gì cho quý khách? Khách hàng: cô có thể đừng để tôi phải chờ lâu như vậy được không? Nhân viên phục vụ: hôm nay có rất nhiều điện thoại tôi có thể giúp gì cho quý khách không? Khách hàng: vì sao các cô không phân thêm người? Nhân viên phục vụ: đó là chuyện của lãnh đạo chúng tôi cũng muốn có thêm người. Khách hàng: lãnh đạo của các cô thật ngốc, lúc nào cũng bắt chúng tôi chờ rất lâu, lẽ nào thời gian của khách hàng không đáng tiền sao? Cuộc sống hiện đại sôi động, tiết tấu nhanh, thời gian đối với mỗi người đều vô cùng quý báu. Chờ đợi trong thời gian dài là điều mà tất cả mọi người đều không chịu đựng được. Nhưng trong rất nhiều công ty có hiện tượng như thế. Khách hàng ngồi đó chờ đợi, lẽ nào thời gian của khách hàng không đáng tiền sao? Tiết kiệm thời gian cho khách hàng. Từng có điều tra cho thấy việc chờ đợi quá lâu khiến người tiêu dùng không thể chịu đựng được nhất. Thời gian chờ lâu khiến hình tượng doanh nghiệp trong lòng khách hàng bị giảm sút, từ đó ảnh hưởng tới sự hợp tác giữa khách hàng với doanh nghiệp, ảnh hưởng tới nhãn hiệu và sự phát triển của doanh nghiệp. Công ty muốn vận hành bình thường, trước tiên phải đảm bảo lợi ích tối thiểu cho khách hàng về mặt thời gian. Khách hàng luôn phải xếp hàng dài chờ đợi, chắc chắn sẽ khiến công ty không thể vận hành bình thường. Tiết kiệm thời gian của khách hàng cũng có nghĩa là tiết kiệm thời gian của doanh nghiệp. Sau khi phục vụ một khách hàng xong, có thể phục vụ những khách hàng khác, từ đó thu được thêm nhiều lợi ích. Ví dụ, hamburger là một loại đồ ăn nhanh quý ở chữ nhanh. Công ty McDonald's ở Nhật vốn dĩ 36 giây có thể cung cấp hamburger cho khách hàng đã đủ nhanh rồi. Tuy nhiên, công ty phát hiện khách hàng vẫn có vẻ rất khó chịu, muốn lập tức ăn ngay. Vì thế công ty lại một lần nữa rút ngắn thời gian cung cấp hamburger, từ 36 giây rút ngắn còn 32 giây. Chủ tịch hội đồng quản trị công ty nói, điều đó được tính toán bằng phương pháp khoa học. Mỗi một giây đều rất quan trọng. McDonald's có thể tiết kiệm thời gian cho khách hàng, vì thế việc kinh doanh rất phát đạt. Mọi người đã ví von một cách vô cùng hình tượng. McDonald's không bán hamburger mà bán thời gian. Cố gắng rút ngắn thời gian chờ đợi của khách hàng không những là một vấn đề phục vụ cụ thể mà còn là một vấn đề quan niệm. Chỉ có thực sự hiểu được tầm quan trọng của khách hàng, xây dựng quan niệm khách hàng là trên hết, mới có thể nỗ lực về mọi mặt rút ngắn thời gian chờ đợi của khách hàng. Ví dụ, ở Hồng Kông có một quán mì nhỏ, mỗi ngày cứ đến thời gian dùng bữa, điện thoại đặt hàng lại gọi tới không ngừng. Rất nhiều thực khách phàn nàn điện thoại bận không gọi được, thế là chủ quán áp dụng đối sách tăng cường thêm số điện thoại. Nhưng như vậy, điện thoại đặt món gọi tới lại nhiều hơn, trong thời gian ngắn không thể làm xong món khách hàng đã đặt và đưa đi đúng giờ. Khách hàng than phiền nhiều hơn, quán mì rơi vào tình cảnh tiến thoái lưỡng nan. Đúng lúc việc kinh doanh rơi vào hoảng loạn, mọi người không có đối sách gì thì ông chủ chú ý tới một số việc. Ông ta thu thập kỷ lục đặt hàng của khách hàng, tiến hành phân loại theo địa chỉ và sản phẩm đặt hàng. Kết quả phát hiện mì Dương Xuân, mì trộn, mì thịt bằm chiếm trên 85%. Khách hàng gọi điện tới phần lớn đều là người ở mấy công xưởng và khu phố nhỏ gần đó. Căn cứ vào những tư liệu này, ông chủ quán đặt một chiếc xe. Trên xe có thiết bị của nhà bếp cỡ nhỏ có thể dùng để nấu mì. Cứ tới thời gian ăn trưa, chiếc xe này lại mang nguyên liệu của mì Dương Xuân, mì trộn, mì thịt bằm đi tới công xưởng hoặc khu phố gần đó chờ. Sau khi cửa hàng nhận được điện thoại đặt món, nếu nơi ở của khách hàng và loại mì yêu cầu phù hợp với sự chuẩn bị từ trước, cửa hàng sẽ thông báo địa chỉ và yêu cầu của khách hàng tới đầu bếp đi cùng xe. Món ăn sẽ được xử lý. Sau khi áp dụng biện pháp này, đồ ăn mà khách hàng đặt hầu như có thể gọi là có. Quán mì vì thế mà được yêu mến. Dĩ nhiên ông chủ cũng có thêm nhiều lợi nhuận. Nghĩ cách rút ngắn thời gian chờ đợi của khách hàng. Vậy phương pháp gì có thể đẩy nhanh tốc độ phục vụ, giữ được hòa khí với khách hàng, lại làm vừa nhanh vừa tốt đây? Có rất nhiều phương pháp rút ngắn thời gian chờ đợi của khách hàng. Ví dụ, ngăn cấm nói chuyện phím vô ích. Khách hàng xếp hàng chờ đợi nhưng nhân viên làm việc lại nói chuyện phím, điều đó tuyệt đối không cho phép. Tạm gác công việc trước mắt,
đi phục vụ khách hàng đang chờ. Điều đó thể hiện quyền ưu tiên tuyệt đối với khách hàng. Ví dụ, giám đốc khách sạn đi qua đại sảnh, vừa hay một đoàn khách tới, liền không quay về văn phòng làm việc mà giúp đón tiếp khách. Tăng thêm quầy phục vụ tạm thời, ví dụ thời gian nghỉ lễ, tăng thêm điểm bán vé. Khi cần thiết, có thể điều động nhân viên văn phòng hỗ trợ công việc tiếp đón để giảm thiểu thời gian chờ đợi của khách hàng. Kiên quyết giảm thiểu họp hành, tận dụng thời gian họp để phục vụ khách hàng. Chú ý đào tạo, đảm bảo tất cả nhân viên đều có năng lực phục vụ khách hàng. Giống như ở trên chúng ta đã nói, thời gian của nhân viên kinh doanh rất quý báu, nhưng thời gian của khách hàng càng không được tùy ý hao phí. Sau đây, chúng ta hãy xem khách sạn Grand Mỹ đã rút ngắn thời gian chờ đợi của khách hàng như thế nào. Ví dụ, tiêu chuẩn phục vụ của khách sạn không được để khách hàng ngồi chờ lâu. Trong vòng 2 phút phải nói chuyện với khách hàng. Trong vòng 4 phút sau khi khách hàng gọi đồ uống phải đưa đồ uống tới cho khách hàng. Ly rượu đầu tiên đưa lên trong vòng 5 phút, xem khách hàng có muốn thêm ly nữa không. Quan sát mức độ hài lòng của khách hàng. Trong vòng 4 phút sau khi đưa nước uống cho khách hàng, hỏi khách hàng có gọi món không. Nếu không mang đồ uống, 4 phút sau khi khách hàng ngồi vào chỗ phải hỏi. Trong vòng 5 phút mang đồ ăn nhẹ tới khách hàng. 10 phút sau khi khách hàng gọi món, mang món ăn chính. 5 phút sau khi dọn bàn, mang bánh ngọt, cà phê hoặc đồ uống sau ăn. Sau khi bày bánh ngọt, nếu không có bánh ngọt, sau khi thu dọn bát đĩa, trong vòng 4 phút mang hóa đơn. Sau khi khách hàng đặt tiền mặt hoặc thẻ tín dụng trên bàn, trong vòng 2 phút nhân viên phục vụ tiến hành thanh toán. 28. Kỵ không tôn trọng khách hàng hoặc khiến khách hàng cảm thấy khó xử. Ví dụ, vua bán hàng của Mỹ là Rera bán được 13.000 chiếc ô tô, lập kỷ lục lớn nhất trong ngành bán ô tô của Mỹ, được liệt vào kỷ lục Guinness thế giới. Nhưng Rera cũng từng vì thất lễ với khách hàng mà có một lần thất bại. Một hôm, có một người nổi tiếng mua xe của Rera. Rera giới thiệu cho ông ta mẫu xe tốt nhất. Người đó rất hài lòng, nhưng khi chuẩn bị thành công thì đột nhiên khách hàng dở quẻ, quay người bỏ đi. Rera cảm thấy vô cùng buồn phiền vì chuyện này, suy nghĩ mãi mà không hiểu tại sao. Sau đó, Rera gọi điện cho người đó, muốn tìm hiểu nguyên do. Đối phương nói với ông, chiều hôm ấy, anh không có tâm tư nghe tôi nói. Trước khi ký hợp đồng, tôi đã nói con trai tôi là Jamie sắp vào trường đại học Michigan học ngành y. Tôi còn nhắc tới thành tích học tập của nó, khả năng vận động và gánh nặng tương lai. Tôi tự hào về nó, nhưng anh lại không hề có phản ứng gì. Gerard không nhớ gì đến chuyện này. Khi ấy ông cho rằng việc giao dịch mua bán đã xong, thành công đã tới, nên cười nói với một đồng nghiệp của mình, căn bản không nghe thấy khách hàng đang nói gì. Gerard thất bại là bởi vì khách hàng ngoài nhu cầu mua xe hơi còn cần người khác đối xử lễ phép, tôn trọng, chú ý tới mình và khen ngợi mình. Gerard không chú ý tới điểm này, vừa không tập trung tuyệt đối tiếp đãi khách hàng, lắng nghe ông ta, lại không kịp thời khen ngợi cậu con trai mà khách hàng tự hào, vô cùng thất lễ, dẫn tới sự không vui của khách hàng. Tuy khách hàng rất thích chiếc xe mà Gerard giới thiệu, nhưng về tình cảm lại không thể chấp nhận Gerard. Vì thế, ông ta từ bỏ việc mua xe. Ai tôn trọng khách hàng nhiều nhất, người đó có thể gây ảnh hưởng với khách hàng. Mọi người đều có tâm lý tự tôn. Giải thích theo lý luận nhu cầu của nhà giáo dục Maslow, ai cũng có nhu cầu được tôn trọng, tức là hướng tới sức mạnh, quyền thế, sự tín nhiệm, danh dự, uy vọng và sự theo đuổi địa vị, quyền lợi, được người khác tôn trọng. Một điều tra cho thấy có 15% khách hàng vì công ty khác có sản phẩm tốt hơn, 15% khách hàng khác vì phát hiện còn có sản phẩm khác rẻ hơn, nhưng 70% khách hàng không phải vì nhân tố sản phẩm mà quay sang người cạnh tranh, trong đó 20% là vì không được nhân viên bán hàng chú trọng. Ông Lý Gia Thành nói, người không vì năm đấu gạo mà khom lưng ở đâu cũng có. Bạn nhất định không được làm tổn thương tôn nghiêm của người khác. Tôn nghiêm vô cùng yếu ớt, không chịu được bất kỳ sự tổn thương nào. Thế nào là tôn trọng? Chính là tôn kính và chú trọng.
Trong quá trình giao tiếp giữa người với người, ai ai cũng hy vọng nhận được sự thừa nhận, tôn trọng, khen ngợi của người xung quanh. Không ai hy vọng bản thân không là gì với người khác. Huống hồ khách hàng là thượng đế của chúng ta. Chúng ta phải tôn trọng khách hàng. Thỏa mãn nhu cầu tâm lý này của khách hàng một cách chủ động, thích hợp thì sẽ có được thị trường lớn hơn, sẽ nâng cao tỷ lệ thành công trong bán hàng. Thực ra, tôn trọng, chú trọng khách hàng từ lâu đã là nhận thức chung của các thương gia. Vui lòng khách đến, vừa lòng khách đi. Khách hàng là thượng đế, khách hàng luôn luôn đúng. Những điều này đều chứng tỏ thương gia nhận thức được rằng cần phải tôn trọng khách hàng. Nhưng tôn trọng khách hàng không phải chỉ là câu khẩu hiệu mà còn cần hành động. Ai tôn trọng khách hàng nhiều nhất, người đó có thể gây ảnh hưởng với khách hàng. Tình huống: một khách hàng nữ vào một cửa hàng bán giày, chọn được một mẫu giày. Nhân viên cửa hàng nhanh chóng dẫn cô ta ngồi xuống thử giày. Nhân viên không ngại phiền phức tìm cho khách hàng cỡ giày thích hợp. Do hai chân của khách hàng này kích thước không bằng nhau, vì thế luôn có một chân không vừa. Thế là nhân viên cửa hàng này nói: xem ra tạm thời tôi không thể tìm đôi giày thích hợp với chị. Một chân của chị to hơn chân kia. Khách hàng này nghe xong rất tức giận, đứng dậy định bỏ đi. Giám đốc cửa hàng nghe thấy cuộc đối thoại của hai người, vội vàng bảo khách hàng dừng bước và xin lỗi. Giám đốc mời khách hàng ngồi xuống. Chẳng bao lâu sau đã bán được một đôi giày. Khách hàng hài lòng ra về. Sau khi khách hàng về, nhân viên ấy hỏi giám đốc: anh dùng phương pháp gì khiến cô ta không tức giận mà còn mua giày vậy? Giám đốc giải thích rằng: tôi chỉ nói với cô ta một chân của cô ta nhỏ hơn chân kia. Chỉ khác biệt một từ nhưng đã tác động đến kết quả mua hàng khác nhau. Thực ra, trong giao tiếp với khách hàng phải tôn trọng đối phương, không được để đối phương cảm thấy đang bị chế nhạo. Đặc biệt khi khách hàng có khiếm khuyết hoặc thiếu sót, càng không được nói thẳng, nếu không khách hàng sẽ nảy sinh phản cảm rất lớn. Vị giám đốc ấy tuy cũng nói thật với khách hàng, nhưng do đứng trên góc độ của khách hàng, suy nghĩ tới cảm nhận chân thật của cô ta. Hơn nữa, khi giao tiếp đã chú trọng kỹ xảo tương ứng, tôn trọng khách hàng, từ đó có thể nhận được sự thừa nhận của đối phương, tìm hiểu đặc điểm cá tính và cảm nhận nội tâm của người khác, sau đó thấu hiểu, giao tiếp bằng phương thức tôn trọng. Điều đó là vô cùng quan trọng trong giao tiếp với khách hàng, cũng là nguyên tắc giao tiếp cần phải tuân theo. Trong bán hàng, không được lúc nào cũng nhìn vào túi tiền của khách hàng, mà còn phải suy nghĩ tới cảm xúc của khách hàng. Không ai đưa tiền của mình cho người không tôn trọng, không chú trọng mình. Muốn thay đổi thái độ của khách hàng thì phải tôn trọng khách hàng, để khách hàng hiểu rằng bạn tôn trọng anh ta, hiểu anh ta. Cần đặc biệt chú ý tới cảm nhận của khách hàng. Tình huống: trong một thành phố nhỏ có 3 phòng khám răng, điều kiện rất hiện đại, môi trường sạch sẽ, bác sĩ cũng là những người có chuyên môn giỏi, nhưng điều khác biệt nằm ở phương thức đối đãi với bệnh nhân. Bác sĩ của phòng khám thứ nhất sợ đau. Nhổ răng thì phải đau chứ, chẳng có cách nào, răng sau nếu không nhổ bỏ sau này càng đau. Vừa nói vừa nhổ răng của bệnh nhân. Bác sĩ của phòng khám thứ hai: đau lắm đúng không? Tôi muốn anh hãy cố nhẫn nại một chút được không? Lát nữa sẽ hết đau. Anh ta vừa nói với vẻ đồng cảm, vừa nhổ răng. Trong phòng khám của anh ta thì có tivi đặt đối diện với bệnh nhân, lúc nào cũng mở một vài tiết mục nhẹ nhàng hài hước. Bác sĩ của phòng khám thứ ba cơ bản không nói chuyện với bệnh nhân. Anh ta lầm lì, bệnh nhân dùng tay chỉ là anh ta lẳng lặng nhổ răng sau. 1 năm sau, phòng khám thứ nhất và thứ ba lần lượt đóng cửa. Cảm nhận của bệnh nhân khi được chữa trị trong 3 phòng khám này rất khác nhau. Kết quả kinh doanh cũng khác nhau. Điều đó nhắc nhở chúng ta, khi giới thiệu sản phẩm với khách hàng nên kết hợp với đặc điểm cá tính của khách hàng, tôn trọng khách hàng, phải đặc biệt chú ý tới cảm nhận của khách hàng để khách hàng cảm nhận được niềm vui khi giao tiếp. Nhất định không được chọc giận khách hàng, nếu không sẽ dẫn tới sự chống đối về cảm xúc của khách hàng. Thất bại trong giao tiếp, công việc bán hàng cũng không thể tiếp tục triển khai. Không được để khách hàng cảm thấy khó xử. Tình huống: nhân viên bán hàng tiếp đón một bà lão. Sau khi chọn xong 2 chiếc bàn chải đánh răng, bà lão phát hiện cô nhân viên ấy lại bận rộn đi đón tiếp khách hàng khác, thế là cảm ơn rồi đi. Lúc ấy cô nhân viên mới nhớ ra vẫn chưa thu tiền, vội vàng ra tìm bà lão thì thấy bà đang ở
cách quầy hàng không xa, liền cất cao giọng vô cùng thân thiết: "Bác ơi, bác xem." Bà lão tưởng rằng mình quên gì đó trên quầy hàng, liền quay lại. Cô nhân viên bán hàng giơ giấy rối quà và nói: "Bác ơi, thật xin lỗi, cháu quên không gói bàn chải đánh răng cho bác." Nói rồi cô cầm bàn chải đánh răng gói lại rất thuần thục, vừa gói vừa nói: "Bác ơi, loại bàn chải này mỗi chiếc 5 đồng, 2 chiếc là 10 đồng. Ôi, cô xem tôi quên trả tiền rồi, thật xin lỗi. Bác ơi, mẹ cháu cũng tuổi này rồi, bà cũng rất hay quên." Nhân viên bán hàng dùng chiến thuật nho nhỏ tự nhiên mời được bà lão quay lại, rồi dẫn dắt tới giá cả của bàn chải đánh răng một cách rất tự nhiên. Chỉ dẫn như vậy, bà lão cũng lập tức ý thức được vấn đề. Trong quá trình nói chuyện, nhân viên bán hàng này không hề nhắc đến chuyện chưa trả tiền, dẫn dắt rất tự nhiên, khơi gợi rất tinh tế. Nếu cô hét lên với bà lão vừa rời khỏi quầy: "Bác vẫn chưa trả tiền", làm như thế không phải là không được, nhưng đối phương sẽ vô cùng khó xử. Khiến khách hàng khó xử là không có lợi cho việc kinh doanh. Ví dụ, sau đây là thượng đế quyết của công ty Panasonic Nhật Bản: không được gườm gườm nhìn khách hàng, cũng không được có biểu cảm chán ghét. Chú ý mặt tiền lớn nhỏ không bằng chú ý môi trường có tốt không. Chú ý môi trường không bằng chú ý chất lượng của sản phẩm. Nịnh nọt trước khi bán hàng không bằng dịch vụ sau mua hàng. Chỉ có như vậy mới có thể có được khách hàng vĩnh cửu. Thiếu vốn không đáng suy nghĩ, thiếu chữ tín mới đáng lo. Đối xử công bằng với khách hàng là căn bản để làm ăn phát đạt. Đối đãi với khách hàng đổi sản phẩm hoặc trả hàng phải khách khí hơn lúc bán sản phẩm. Bán sản phẩm tốt dĩ nhiên là tốt, nhưng thông qua mở rộng tuyên truyền sản phẩm tốt, mở rộng bán hàng thì lại càng tốt hơn. Nếu không có vật tặng kèm, mỉm cười chính là tặng phẩm tốt nhất. Thiếu hàng là thất bại của cửa hàng. Sau khi xin lỗi, nên hỏi địa chỉ của khách hàng và nói sau khi có đủ hàng sẽ lập tức mang tới cho khách hàng. 29. Kỵ lúc nào cũng muốn thuyết phục hoặc ép buộc khách hàng. Tình huống 1. Nhân viên bán hàng A. Sau khi so sánh, anh nhất định có thể nhận thấy máy phát của nhãn hiệu A có chất lượng, tốc độ và công dụng tốt hơn nhãn hiệu B. Khách hàng B. Anh nói rất đúng, chỉ đáng tiếc là thiết kế bên ngoài của nó khá kỳ lạ. Màu sắc cũng không phải là màu tôi thích màu trắng ngà. Nhân viên bán hàng A. Bề ngoài lại kỳ lạ ư? Máy phát bây giờ phần lớn đều như vậy. Màu đen là đẹp nhất, mọi người đều thích màu đen. Anh mua về, tôi đảm bảo anh cũng sẽ thích. Tình huống 2. Nhân viên bán hàng C. Hiện nay máy tính cá nhân cạnh tranh vô cùng kịch liệt. Vì thành tích bán hàng, chúng tôi đã giảm giá rồi. Giá bán cho anh đã là giá thấp nhất rồi. Khách hàng D. Thôi được, tôi không mặc cả giá máy tính với anh nữa. Một chiếc là 12 triệu. Lúc nãy anh nói bàn để máy tính là hơn 3 triệu. Tính thành 3 triệu cho chẳng nhé. Nhân viên bán hàng C. Bàn máy tính này chúng tôi không được lãi. Quả thật tôi không thể giảm giá cho anh được. Trong các tình huống này, cả hai nhân viên bán hàng đều phạm cùng một sai lầm rất rõ rệt. Không tôn trọng khách hàng, chỉ muốn áp đặt suy nghĩ của mình với khách hàng. Khách hàng B đã thừa nhận chất lượng, tốc độ và công dụng của máy phát rồi. Vì khách kia cũng đã chấp nhận giá của máy tính, có thể nói là đã đồng ý mua trên 90%. Còn về những suy nghĩ mà họ đưa ra, ví dụ bề ngoài, màu sắc và giá cả của bàn máy tính, chỉ là một vài vấn đề thứ yếu. Nhân viên bán hàng hiểu kỹ xảo bán hàng nên biết rằng trong những chuyện nhỏ này nên thuận theo khách hàng, nhượng bộ một chút, nhất định không được thử thuyết phục hoặc ép buộc khách hàng. Ví dụ, trưởng phòng bán hàng khu vực của một nhãn hàng nổi tiếng Lê Minh được tiếp nhận sự giáo dục bài bản, vô cùng thông minh, cũng có kiến thức bán hàng phong phú và kinh nghiệm bán hàng nhất định. Nhưng trong công tác khai thác khách hàng khu vực, thành tích khá thấp, vì thế dẫn tới sự chú ý đặc biệt của giám đốc Quân bộ phận bán hàng. Để làm rõ vấn đề của mình, giám đốc Quân đích thân điều tra thực địa. Ông ta phát hiện khả năng biểu đạt ngôn ngữ của Minh rất tốt và cách nói khá sắc bén, có thể đi sâu phân tích ý kiến mà khách hàng biểu đạt, biết cách dẫn dắt khách hàng.
đặc biệt có thể đáp ứng tâm lý của khách hàng. Với các vấn đề của khách hàng cũng đều có thể phân tích rõ rành mạch. Với khách hàng có ý kiến khác nhau có thể thuyết phục hữu hiệu. Cho dù tình huống nào, anh ta luôn có thể khiến khách hàng cảm thấy vô cùng khâm phục. Sau khi phát hiện tình hình này, cuối cùng giám đốc Quân đã tìm được nguyên nhân chủ yếu khiến Minh bán hàng không tốt khi giao tiếp với khách hàng lấn át quá mức. Ví dụ, về Lê Minh nói với chúng ta rằng khi bán sản phẩm, chỉ muốn thuyết phục khách hàng chưa chắc có thể thúc đẩy quan hệ hợp tác tốt đẹp, bởi vì điều đó sẽ khiến khách hàng cảm thấy áp lực rất lớn, từ đó sẽ nghi ngờ động cơ của bạn, sẽ cảnh giác. Thậm chí những khách hàng cá tính mạnh sẽ nảy sinh tâm lý chống đối. Vì thế, nhân viên bán hàng phải trói buộc và khống chế hành vi của mình thích hợp, không được để khách hàng cảm thấy áp lực và bị ép buộc. Nhân viên bán hàng cần phải biểu đạt một cách nhiệt tình và tự tin, nhưng cũng phải nắm được mức độ, không được quá mức. Ví dụ tiến hành chất vấn nguyên nhân khách hàng không mua. Công ty chúng tôi có thể cung cấp sản phẩm và dịch vụ tốt nhất, nhưng anh lại không muốn hợp tác với chúng tôi. Rốt cuộc là vì sao? Thậm chí thay khách hàng đưa ra quyết định. Xin hãy nghe tôi nói được không? Tôi cho rằng công ty các anh nên nhanh chóng đưa ra quyết định mua hàng. Nếu không, có thể các anh sẽ chịu một tổn thất lớn. Hoặc bày tỏ nghi ngờ với quyền quyết sách của khách hàng. Ví dụ, những khách hàng đã dùng sản phẩm của công ty chúng tôi đều rất hài lòng, nhưng vì sao anh vẫn chậm trễ không quyết định mua? Nếu anh không có quyền quyết định, tôi có nên tìm cấp trên của anh không? Trong quá trình bán hàng, nhân viên bán hàng ép buộc sẽ khiến khách hàng cảm thấy mình ở vào thế hạ phong trong hoạt động bán hàng. Không có bất kỳ khách hàng nào thích cảm giác này. Điều mà khách hàng hy vọng có được là sự tôn kính và chú trọng. Nếu biểu hiện của nhân viên bán hàng vượt quá giới hạn này, khách hàng sẽ cảm thấy bản thân bị khống chế, bị ép buộc. Họ cũng sẽ lựa chọn bỏ đi hoặc bày tỏ phản kháng. Nếu nhân viên bán hàng muốn thông qua phương thức áp lực cao để xử lý ý kiến phản đối của khách hàng, thì khách hàng sẽ hoàn toàn từ chối mua hàng. Hy vọng giao dịch thành công cũng hoàn toàn tan biến. Nhắc nhở, không được chỉ nhấn mạnh mục tiêu bán hàng của mình, phải suy nghĩ tới vấn đề nan giải hoặc nhu cầu tồn tại mà khách hàng đối mặt. Tránh sử dụng những từ như anh không biết, có thể anh vẫn chưa biết, mặt này anh không được, anh như vậy là sai rồi, anh phải nghe tôi, có thể anh vẫn không ngờ rằng anh nên thế nào, anh không nghe tôi sẽ thế nào. Không được lúc nào cũng gán suy nghĩ của mình cho khách hàng. Không được lúc nào cũng thử thuyết phục hoặc hạn chế khách hàng. Với lĩnh vực khách hàng không thông thạo, không được cố tình khoe khoang kiến thức của mình. Không được xuất hiện trước mặt khách hàng với thân phận sư trưởng, đặc biệt là sau khi đã thân thiết với khách hàng. 30. Kỵ không thể giải quyết vấn đề cho khách hàng. Bán hàng là cung cấp cho khách hàng sản phẩm và dịch vụ tốt, giúp khách hàng giải quyết vấn đề. Ông vua xe hơi của Mỹ Ford đã từng nói một câu như sau: nếu có bí mật thành công nào thì đó chính là đặt mình vào hoàn cảnh của người khác. Phó tổng giám đốc của công ty IBM đã từng nói một câu như sau: chúng tôi không bán phần cứng, thứ mà chúng tôi bán là phương pháp giải quyết vấn đề. Khách hàng không hiểu đặc điểm và công dụng của sản phẩm, nhưng lại vô cùng hứng thú với công dụng có thể giải quyết vấn đề của mình, giảm nhẹ nỗi khổ của mình. Trọng điểm của bán hàng nằm ở chỗ quan tâm tới nỗi khổ của khách hàng hoặc vấn đề họ khao khát giải quyết, chứ không phải là sản phẩm của bạn. Chỉ có nghĩ cho khách hàng, giúp khách hàng giải quyết tốt vấn đề, khách hàng mới tiếp nhận và tin tưởng bạn, chào đón bạn, mới có thể giao dịch với bạn, mới có thể trở thành nhân viên PR miễn phí cho bạn. Ví dụ, có một nhân viên bán ô tô, khi mới bắt đầu bán xe, ông chủ cho anh ta thời gian thử việc 1 tháng. 29 ngày trôi qua, anh ta không bán được chiếc xe nào. Ngày cuối cùng, anh ta dậy rất sớm, đi khắp nơi để bán hàng. Đến giờ tan ca mà vẫn không ai chịu mua xe của anh ta. Ông chủ chuẩn bị thu chìa khóa xe của anh ta, nói với anh ta ngày mai không cần đến công ty nữa. Tuy nhiên, nhân viên bán hàng này không chịu từ bỏ. Anh ta nói vẫn chưa tới 12 giờ đêm, anh ta vẫn còn cơ hội.
Thế là anh ta ngồi trong xe tiếp tục chờ. Nửa đêm vang lên tiếng gõ cửa, là một người bán nồi. Trên xe treo đầy nồi, lạnh tới mức toàn thân run lên. Người bán nồi nhìn thấy trong xe có đèn, muốn hỏi xem có muốn mua nồi không. Nhân viên bán hàng nhìn thấy người này còn khổ sở hơn mình, liền mời anh ta vào xe sưởi ấm, đồng thời đưa một cốc cà phê nóng. Hai người bắt đầu trò chuyện. Nhân viên bán hàng nói: nếu tôi mua nồi của anh, tiếp theo anh sẽ làm thế nào? Người bán nồi nói: đi tiếp, bán chiếc tiếp theo. Nhân viên bán hàng lại hỏi: sau khi bán hết rồi thì sao? Người bán nồi nói: về nhà lấy thêm mấy chục chiếc nồi đi bán tiếp. Nhân viên bán hàng tiếp tục hỏi: nếu anh muốn cùng lúc mang được nhiều chiếc nồi đi bán, anh nên làm thế nào? Người bán nồi nói: thì phải suy nghĩ tới việc mua chiếc xe, có điều bây giờ không mua được. Hai người càng nói càng hăng. Khi trời sáng, người bán nồi này đặt một chiếc xe. Thời gian nhận hàng là sau 5 tháng nữa. Tiền đặt cọc là tiền một chiếc nồi. Giá tiền này rất phù hợp với tình hình của người bán hàng khi ấy. Cũng vì có đơn hàng này, nhân viên bán hàng được ông chủ giữ lại. Anh ta vừa bán xe, vừa giúp người bán nồi tìm thị trường. Việc làm ăn của người bán nồi ngày càng thuận lợi. Sau 3 tháng, anh ta đã mua được chiếc xe chở hàng. Trong thời gian 15 năm sau đó, nhân viên bán hàng này đã bán được hơn 10.000 chiếc xe. Nhân viên bán xe này có thể thành công được chính là vì anh ta thông qua giao tiếp với khách hàng, tìm hiểu được vấn đề, nhu cầu và kỳ vọng của khách hàng, sau đó nghĩ cách giải quyết vấn đề cho khách hàng, giúp khách hàng giải quyết vấn đề, song song với việc giúp khách hàng thực hiện lợi ích của bản thân anh ta cũng tăng lên. Tìm hiểu vấn đề của khách hàng. Hãy tìm hiểu thái độ của khách hàng với các mặt ứng dụng của sản phẩm, đặc biệt là chỗ không hài lòng, có lợi cho việc tìm hiểu vấn đề của khách hàng thêm một bước. Ví dụ, bạn có thể hỏi như sau: điểm anh không hài lòng nhất của sản phẩm là ở đâu? Sau khi phát hiện sự bất mãn của khách hàng, thông qua đưa ra vấn đề khơi dậy nhu cầu, có thể làm rõ những bất mãn này của khách hàng, từ đó dẫn đến sự chú trọng cao độ của khách hàng. Để nâng cao tính cấp bách giải quyết vấn đề này, có thể đặt ra những câu hỏi như sau: những vấn đề này có ảnh hưởng gì với anh? Anh nhìn nhận vấn đề này như thế nào? Hiệu suất công việc của anh và đồng nghiệp chịu ảnh hưởng rất lớn sao? Mô thức bán hàng SBIN giúp khách hàng giải quyết vấn đề. Kỹ xảo bán hàng SBIM là thành quả nghiên cứu của chuyên gia tư vấn bán hàng nổi tiếng người Mỹ là Neil Rackham cùng với đội nghiên cứu của ông trong suốt 12 năm. Trong suốt quá trình nghiên cứu, họ phân tích tổng cộng hơn 35.000 ví dụ bán hàng, quan sát hành vi thực tế của hơn 10.000 nhân viên bán hàng trong hội thảo bán hàng, nghiên cứu 116 nhân tố có thể nảy sinh ảnh hưởng với hành vi bán hàng và 27 quốc gia có hiệu suất bán hàng cao. Mô thức bán hàng chính thức công bố năm 1988 đã gây ra một cuộc cách mạng mới, thu hút nhận thức của mọi người về kỹ xảo bán hàng, thúc đẩy sự hoàn thiện thêm một bước về kỹ xảo bán hàng. Mô thức SBIN cho rằng một nhân viên bán hàng thành công nên căn cứ vào 4 bước dưới đây để triển khai hội đàm: vấn đề tình hình, vấn đề khó khăn, vấn đề nội hàm, vấn đề hồi đáp nhu cầu. Ban đầu đưa ra hàng loạt vấn đề tình hình để thu nhập tư liệu bối cảnh liên quan tới khách hàng. Lần đầu tiên tiếp xúc với khách hàng, bạn sẽ có vấn đề gì? Có lẽ bạn cũng muốn biết một số chuyện cá nhân liên quan tới khách hàng. Điểm chung trong tất cả những vấn đề này là gì? Mỗi vấn đề đều là thu thập sự thật, thông tin và số liệu bối cảnh liên quan tới hiện trạng của khách hàng, tức là vấn đề tình hình. Vì vấn đề tình hình có thể cung cấp thông tin mang tính thực tế, nên những thông tin này có thể giúp bạn tìm hiểu bối cảnh của khách hàng. Ví dụ, bạn đã làm công việc bán hàng được mấy năm rồi, bạn đánh giá như thế nào về công việc bán hàng? Tiếp theo, nhanh chóng chuyển vào vấn đề khó khăn.
để phát hiện vấn đề, khó khăn hoặc bất mãn, nhằm vào hiện trạng trước mắt tìm ra vấn đề khách hàng quan tâm. Ví dụ, trong 3 năm qua, bạn cảm thấy vấn đề gặp phải trong bán hàng là gì? Những vấn đề này có những biểu hiện cụ thể gì? Tiếp đó, đưa ra vấn đề nội hàm, phóng đại vấn đề và khó khăn để nhu cầu càng lớn hơn, bức thiết hơn. Ví dụ, sau khi những vấn đề này nảy sinh, mang lại ảnh hưởng gì với công việc của bạn? Nếu không giải quyết, sẽ mang lại hậu quả nghiêm trọng gì? Một khi khách hàng thừa nhận vấn đề và nghiêm trọng tới mức cần phải áp dụng hành động, nhanh chóng đưa ra vấn đề hồi đáp nhu cầu để thúc đẩy bên mua chú ý tới sản phẩm hoặc phương án của bạn, đồng thời miêu tả lợi ích mà sản phẩm hay phương án của bạn có thể tạo ra. Ví dụ, giả dụ giải quyết những vấn đề này mang lại lợi ích gì cho bạn? Những lợi ích này được kéo dài thêm một bước nữa sẽ hỗ trợ gì cho công ty của bạn? Nói một cách ngắn gọn, đây chính là mô thức SPIN. Dĩ nhiên không phải mỗi lần hội đàm với khách hàng chúng ta đều phải tiến hành theo thứ tự này. Ví dụ, đầu buổi hội đàm, khách hàng đã đưa ra nhu cầu của họ rất rõ ràng. Vậy chúng ta có thể trực tiếp đưa ra vấn đề hồi đáp nhu cầu, sau đó kết hợp với câu trả lời của họ, miêu tả với họ sản phẩm hoặc phương án của chúng ta sẽ thỏa mãn nhu cầu của họ như thế nào. Sau đó chúng ta sẽ triển khai thảo luận 4 vấn đề kể trên. 31. Kỵ không biết ứng phó với sự từ chối và cái cớ của khách hàng. Gần như tất cả nhân viên bán hàng đều đã từng gặp phải sự từ chối của khách hàng. Sự từ chối của khách hàng không hề đáng sợ, quan trọng là phải làm rõ nguyên nhân thực sự khiến khách hàng từ chối. Bắt đúng bệnh, ứng phó với sự từ chối của khách hàng một cách có chủ đích. Ứng phó với lý do chúng tôi không có nhu cầu về mặt này. Khách hàng thường lấy chúng tôi không có nhu cầu về mặt này làm lý do từ chối nhân viên bán hàng. Đó là suy nghĩ chân thật của khách hàng hay chỉ là cái cớ của khách hàng? Đối với những lý do này, nhân viên bán hàng nên nghĩ cách để khách hàng tin rằng chỉ là trước đây họ chưa từng ý thức được rằng quả thật bản thân có nhu cầu về mặt này. Khi khách hàng tiếp nhận quan điểm này của nhân viên bán hàng có thể triển khai công việc bán hàng bước tiếp theo. Ví dụ, khách hàng: thứ mà anh bán đối với chúng tôi mà nói không có bất kỳ tác dụng nào. Nhân viên bán hàng: rất nhiều khách hàng trước khi mua sản phẩm này cũng giống anh, cho rằng bản thân không có nhu cầu về mặt này. Có điều, sau khi họ đã dùng sản phẩm thì đều cảm thấy nó có rất nhiều lợi ích. Anh nhìn này, sản phẩm. Đôi khi khách hàng tạm thời không có nhu cầu mua sản phẩm hoặc tiếp nhận dịch vụ. Đối mặt với tình cảnh này, nhân viên bán hàng nên nói rõ với khách hàng sản phẩm có điểm nổi trội nào, có những giá trị kèm theo nào để khách hàng cảm thấy những sản phẩm cùng loại khác không có được những lợi ích này. Sau đó, để lại cho khách hàng một bản giới thiệu sản phẩm có phương thức liên hệ. Rồi định kỳ liên hệ với khách hàng, đợi tới khi khách hàng có nhu cầu thì kịp thời tới gặp khách hàng, giành lấy đơn đặt hàng. Ứng phó với sự trì hoãn của khách hàng. Đôi khi khách hàng sẽ có ý trì hoãn. Ví dụ, bây giờ tôi không có thời gian. Bây giờ đã kết thúc đợt mua sắm. Quý sau chúng tôi sẽ suy nghĩ. Anh cứ gửi tư liệu trước đã. Đợi sau khi xem xong tôi sẽ trả lời. Chúng tôi thảo luận nội bộ rồi liên hệ với anh sau. Đối mặt với tình hình này, nhân viên bán hàng cần áp dụng phương thức tích cực hơn để đối phó. Giới hạn thời gian biểu đạt. Để giành lấy cơ hội giới thiệu sản phẩm, nhân viên bán hàng có thể giới hạn thời gian biểu đạt của mình với khách hàng. Ví dụ, chỉ cần anh cho tôi thời gian 3 phút, vân vân. Điều cần chú ý là phải cố gắng nói xong trong thời gian giới hạn, cố gắng để lại ấn tượng tốt đẹp với khách hàng trong thời gian này. Nhanh chóng đi vào trọng điểm. Khi khách hàng bày tỏ không có nhiều thời gian, nhân viên bán hàng nên trực tiếp đi vào chủ đề bán hàng, nhanh chóng đưa ra ưu thế sản phẩm có thể thu hút sự chú ý của khách hàng. Ví dụ, công ty ... nói ra tên khách hàng có sức thuyết phục nhất, lợi dụng sản phẩm này đã nâng cao hiệu suất vận hành của máy móc. Giới hạn kỳ hạn cuối cùng của bán hàng. Nếu khách hàng cố ý trì hoãn thời gian, muốn có được một vài ưu đãi, nhân viên bán hàng có thể nói rõ với khách hàng nếu mua lúc này có thể thu được lợi ích lớn nhất. Hơn nữa, nói rõ với khách hàng nếu vượt qua kỳ hạn này,
thì ưu đãi sẽ mất hiệu lực. Ví dụ, tuần này là tuần ưu đãi của chúng tôi. Nếu mua hàng trong tuần này, không những được hưởng ưu đãi mà còn nhận được một món quà của công ty. Ứng phó với thành kiến của khách hàng. Có khách hàng có định kiến với nhân viên bán hàng, hành vi của nhân viên bán hàng, công ty hay sản phẩm. Gặp phải khách hàng này, nhân viên bán hàng có thể dẫn dắt khách hàng nói ra nguyên nhân nảy sinh thành kiến, sau đó dùng sự thật không thể tranh cãi để xua đi thành kiến của khách hàng. Gặp khách hàng có thành kiến sâu sắc hoặc thích để tâm vào những chuyện vụn vặt, nhất thời khó có thể thuyết phục, chi bằng trước tiên lùi một bước, hẹn khách hàng thời gian gặp mặt lần sau. Lùi để tiến một mặt có thể tránh được xung đột, mặt khác có thể cho khách hàng thời gian suy nghĩ. Ứng phó với cái cớ của khách hàng. Đôi khi, do nguyên nhân chân thật khó có thể mở miệng, khách hàng sẽ tìm một vài cái cớ làm lý do từ chối mua hàng. Trong tình huống này, nhân viên bán hàng kỵ không được coi cái cớ là nguyên nhân từ chối thực sự, mà nên tìm hiểu nguyên nhân thực sự khiến khách hàng từ chối mua hàng. Ví dụ, chúng tôi có thể hiểu được lo lắng của anh, có điều tôi nghĩ thứ mà anh thật sự để tâm là nguyên nhân khác, đúng không? Tóm lại, nhân viên bán hàng không được tùy tiện tiếp nhận cái cớ của khách hàng. Với những cái cớ của khách hàng, nhân viên bán hàng có thể áp dụng cách phương pháp công phá để khách hàng tiếp nhận sản phẩm hoặc dịch vụ của bạn. 32. Kỵ không thể xua đi hoài nghi và phòng bị của khách hàng. Tình huống, hai người nói chuyện với nhau. Một người hỏi, nếu đột nhiên bây giờ Bill Gates muốn gặp anh định mặc trang phục gì đến buổi hẹn? Người kia trả lời, mặc gì cũng được, chỉ cần không mặc cơm lê, đeo cà vạt, xách cặp táp là được. Vì sao? Rất đơn giản, nếu anh mặc như vậy, nhìn từ xa Bill Gates cho rằng anh tới bán bảo hiểm cho ông ấy. Chưa đợi anh đi đến trước mặt, thư ký của ông ấy sẽ đuổi anh đi. Bước đầu tiên trong bán hàng là giao tiếp với khách hàng. Bước đầu tiên trong giao tiếp là xua đi hoài nghi, phòng bị hay hiểu lầm trong lòng khách hàng. Cho dù hoài nghi của khách hàng đến từ nhân viên bán hàng, sản phẩm được bán, danh tiếng của doanh nghiệp hay đến từ bản thân khách hàng, nhân viên bán hàng đều có nghĩa vụ giải quyết vấn đề cho khách hàng, chứ không nên dễ dàng từ bỏ, càng không nên oán trách khách hàng. Xua đi hoài nghi và phòng bị của khách hàng bằng sự kiên nhẫn và chân thành. Khách hàng có hoài nghi và phòng bị là bình thường. Nếu chúng ta đứng trên lập trường của khách hàng để suy nghĩ thì sẽ không khó lý giải. Bạn nghĩ xem, khách hàng phải lấy tiền trong túi mình đưa cho một người lạ, sao có thể không cảnh giác được? Bạn có lý do gì khiến khách hàng tin tưởng bạn? Có phải là biểu hiện của bạn không đúng khiến khách hàng nảy sinh hoài nghi? Có phải khách hàng đã có trải nghiệm mua hàng không vui vẻ, hoặc đã từng nghe nói tới một thông tin tiêu cực? Nhân viên bán hàng sau khi hiểu được nguyên nhân khách hàng hoài nghi và phòng bị, còn phải nghĩ cách tìm hiểu nhu cầu của khách hàng. Ví dụ, sản phẩm sử dụng trước đây không thỏa mãn nhu cầu của khách hàng ở những mặt nào? Khách hàng hy vọng sản phẩm có những công dụng nào? Sau khi tìm hiểu đầy đủ những thông tin này, nhân viên bán hàng mới có thể phân tích vấn đề cụ thể, áp dụng kỹ xảo giao tiếp bán hàng tương ứng, cuối cùng đạt được mục đích xua đi hoài nghi và phòng bị của khách hàng. Nhắc nhở, nếu hiểu lầm của khách hàng với sản phẩm bắt nguồn từ sản phẩm cùng loại chất lượng kém đã từng sử dụng, điều đó chứng tỏ khách hàng có nhu cầu về sản phẩm này. Chỉ cần nhân viên bán hàng có thể dùng sự thật chứng minh với khách hàng về độ tin cậy và ưu thế của sản phẩm, chứng thực sản phẩm mình bán tuyệt đối không phải hàng kém chất lượng là được. Ngoài ra, nhân viên bán hàng phải chú ý biểu hiện bên ngoài và tố chất bên trong của bản thân mình. Biểu hiện bên ngoài tích cực, nhiệt tình, tự tin có thể để lại ấn tượng tốt đẹp với khách hàng. Còn cách nói năng đúng mực, kiến thức phong phú có thể nhận được sự thừa nhận thật lòng của khách hàng. Nếu biểu hiện của nhân viên bán hàng không tốt, niềm tin của khách hàng sẽ bị lung lay, nảy sinh lòng hoài nghi. Nhân viên bán hàng còn có thể mượn đánh giá của nhân vật có ảnh hưởng đến biểu thị danh tiếng của doanh nghiệp, đồng thời cho khách hàng xem tư liệu có thể chứng minh danh tiếng của doanh nghiệp, ví dụ chứng nhận giải thưởng của các tổ chức quyền uy, để có được sự tin tưởng của khách hàng. Thể hiện đặc trưng và ưu thế của sản phẩm.
Hiểu lầm của khách hàng về sản phẩm có thể bắt nguồn từ việc không hiểu về đặc trưng và ưu thế cụ thể của sản phẩm. Vì thế, nhân viên bán hàng cần học cách thể hiện đặc trưng và ưu thế của sản phẩm. Tình huống: nhân viên bán hàng: xin chào, anh cần gì ạ? Khách hàng: tôi xem đã. Nhân viên bán hàng: ồ, vậy anh cứ xem đi ạ. Chất lượng nước máy của nhà anh thế nào ạ? Khách hàng: không tốt lắm. Nhân viên bán hàng: anh xem nước khoáng của cửa hàng chúng tôi là loại nước chất lượng cao nhất thành phố, vừa sạch lại bảo vệ sức khỏe, anh có muốn mua không? Khách hàng: làm sao tôi biết được nước của cô vừa sạch lại có chức năng bảo vệ sức khỏe? Nhân viên bán hàng: vậy anh cứ xem hướng dẫn sử dụng đi ạ. Khách hàng: tôi nhìn không ra. Nhân viên bán hàng trong ví dụ này, khi bán nước sạch cho khách hàng, chỉ có thể miêu tả sản phẩm một cách khái niệm hóa, không thể nói rõ lợi ích của sản phẩm một cách cụ thể, không thể khiến khách hàng tin phục. Là người bán hàng, muốn xua đi hoài nghi và phòng bị của khách hàng thì cần phải nói thật tỉ mỉ về đặc trưng, ưu điểm của sản phẩm. Chỉ có hiểu rõ đặc trưng và ưu thế của sản phẩm hoặc dịch vụ, khách hàng mới yên tâm mua. Thông thường, đặc trưng sản phẩm là chỉ đặc điểm chức năng và cấu tạo cụ thể của sản phẩm. Ưu thế sản phẩm là chỉ lợi ích mà đặc trưng sản phẩm có thể mang lại cho khách hàng. Khi giới thiệu sản phẩm, tốt nhất sử dụng mô hình hoặc vật thật trưng bày chức năng và ưu thế của sản phẩm, đồng thời miêu tả ưu thế sản phẩm từ các mặt như tiết kiệm tiền, tiết kiệm thời gian, hiệu suất cao, an toàn, thoải mái, thuận tiện, tạo cảm giác thành công. Ví dụ, thiết kế ngoại quan thời thượng của sản phẩm có thể hiện phẩm vị siêu phàm của anh. Kỹ thuật tiên tiến của sản phẩm sẽ mang lại cho anh hiệu ích to lớn. Chức năng hiệu suất cao có thể thỏa mãn nhiều nhu cầu của anh. Phương pháp sử dụng thuận tiện sẽ tiết kiệm phần lớn thời gian cho anh. Chất lượng vượt trội sẽ khiến anh trở thành người nổi bật trên thị trường. Thông thường, khách hàng sẽ không có ấn tượng sâu sắc với đặc trưng sản phẩm. Điều họ quan tâm là công dụng và ưu thế của sản phẩm. Khi giới thiệu sản phẩm, nhân viên bán hàng nên bắt đầu từ nhu cầu thực tế của khách hàng, biến giới thiệu đặc trưng sản phẩm thành giới thiệu ưu thế sản phẩm, nói rõ sản phẩm có thể mang lại lợi ích cho khách hàng, nhanh chóng thu hút chú ý và hứng thú của khách hàng. Như thế mới có lợi cho giao dịch thành công. Ví dụ, đây là đồng hồ báo thức nhiều chức năng mà công ty chúng tôi mới ra mắt. Nó có thể gấp lại đặt cạnh gói, vô cùng thuận tiện. Loại đồng hồ báo thức này có nhiều chức năng, có thể hẹn giờ, lại còn có chức năng ghi nhớ. Anh chỉ cần cài đặt trước, nó sẽ nhắc nhở anh chú ý trong thời gian đã đặt. Anh còn có thể căn cứ vào sở thích của mình lựa chọn loại chuông khác nhau. Trong đó tổng cộng có 36 loại chuông vui tai. Ngoài ra, loại đồng hồ báo thức này còn có chức năng tính toán. Có nó, anh không cần mua máy tính nữa. Gánh chịu rủi ro khi cần thiết. Khi trao đổi qua lại với khách hàng, chắc chắn sẽ có một vài nhân tố bất ngờ. Dĩ nhiên, khách hàng không muốn gánh chịu rủi ro. Vì thế, trong phạm vi chức năng của bạn, bạn phải đưa ra đảm bảo khi cần thiết thì bạn nên gánh chịu rủi ro. Như thế mới có thể xua đi lo lắng không cần thiết của khách hàng, xua đi trở ngại của khách hàng. Ví dụ, có một người nông dân muốn mua cho cô gái nhỏ của mình một chú ngựa nhỏ. Trong thành phố nhỏ nơi ông ta sinh sống có 2 chú ngựa được bán. Xét về mọi mặt, 2 chú ngựa này đều giống nhau. Chủ nhân của chú ngựa thứ nhất nói với người nông dân, chú ngựa của ông ta có giá bán là 500 đồng, muốn mua thì mang đi. Chủ nhân của chú ngựa thứ hai thì ra giá 750 đồng. Người thứ hai còn nói với người nông dân rằng con gái của ông ta có thể thử cưỡi chú ngựa này 1 tháng. Ngoài việc đưa chú ngựa tới nhà người nông dân, ông ta còn chuẩn bị chi phí nuôi chú ngựa trong 1 tháng, đồng thời phái người thuần dưỡng ngựa của mình tới nhà người nông dân, dạy cô bé cách chăm sóc ngựa. Ông ta nói với người nông dân, khi kết thúc ngày thứ 30, ông ta sẽ đánh xe tới nhà người nông dân, hoặc là mang chú ngựa về, dọn dẹp chuồng ngựa sạch sẽ, hoặc là thu 750 đồng. Rõ ràng người nông dân sẽ mua ngựa của người thứ hai. Tuy người thứ hai ra giá cao hơn, nhưng có giá trị. Hơn nữa, người nông dân không cần gánh chịu bất kỳ rủi ro nào.
33. Kỵ không thể xua đi tâm trạng không tốt của khách hàng. Tình huống 1. Nhân viên bán hàng: xin chào, hôm nay anh có vẻ rất hứng khởi, có chuyện gì vui sao? Khách hàng: chẳng có chuyện gì đáng vui cả, tất cả những người gặp hôm nay đều gây khó dễ cho tôi. Nhân viên bán hàng: xin lỗi, tôi nghe nói quý công ty chuẩn bị khai thác khu... Không biết anh có muốn xem cửa chống trộm của công ty chúng tôi không? Khách hàng: cửa chống trộm cái gì? Cậu ở công ty nào? Nhân viên bán hàng: tôi là nhân viên bán hàng của công ty trách nhiệm hữu hạn cửa chống trộm... Cửa chống trộm do công ty chúng tôi sản xuất có rất nhiều loại, trong đó cửa chống trộm loại... đặc biệt thích hợp với khu phố mới đây. Khách hàng: tôi ghét nhất là cửa chống trộm loại... Tình huống 2. Nhân viên bán hàng: anh đang bận gì vậy? Khách hàng: không có chuyện gì quan trọng cả. Nhân viên bán hàng: nghe nói quý công ty dự định xây một khu phố hiện đại hóa ở khu vực... cụ thể tiến triển thế nào ạ? Khách hàng: mới vừa bắt đầu, tôi không thể tiết lộ quá nhiều thông tin. Nhân viên bán hàng: điều này tôi biết, chỗ tôi có một vài số sản phẩm giúp ích được cho các anh thấy những sản phẩm này thế nào? Khách hàng: tôi không có thời gian đánh giá từng thứ một. Nhân viên bán hàng: vậy thì hãy chọn thứ anh hứng thú nhất để nói ạ. Nhân viên bán hàng trong tình huống 1 không quan sát và xua đi cảm giác không tốt của khách hàng, từ đó dẫn đến bị khách hàng từ chối. Nhân viên bán hàng trong tình huống 2 kịp thời chú ý tới cảm xúc của khách hàng, lựa chọn chủ đề khách hàng hứng thú, tiến hành giao tiếp bán hàng. Vì thế, khi giao dịch với khách hàng, nhân viên bán hàng phải nhìn thấu sự việc, lúc nào cũng chú ý tới tâm lý của khách hàng, phán đoán chính xác cảm xúc của khách hàng, dùng sự giao tiếp linh hoạt xua đi tâm trạng không tốt của khách hàng. Nếu không, giao tiếp sẽ gặp trở ngại, giao dịch cũng hóa thành bong bóng. Xua đi tâm lý không cân bằng của khách hàng. Tình huống: lần trước mua đồ ở chở anh đắt hơn chỗ đồng nghiệp hơn 100 đồng, tôi sẽ không mua đồ của anh nữa. Điện thoại của công ty các anh chất lượng không bằng công ty... nhưng giá cả lại không thấp hơn họ. Qua lời phàn nàn của khách hàng có thể nhìn thấy tâm lý không cân bằng của khách hàng cơ bản bắt nguồn từ hai mặt. Một mặt bắt nguồn từ sự so sánh với người xung quanh, mặt khác bắt nguồn từ sự khác biệt giữa sản phẩm của bạn với sản phẩm của đối thủ cạnh tranh. Cho dù bắt nguồn từ loại nào, nhân viên bán hàng cũng đều nên dùng điểm lợi ích khác mà khách hàng quan tâm để xua đi tâm lý không cân bằng của họ. Ví dụ, trong 2 năm tiếp theo, công ty chúng tôi sẽ dốc toàn lực phối hợp với anh được mục tiêu nâng cao hiệu suất thêm 30%. Ưu thế này các doanh nghiệp khác không có được. So với nâng cao hiệu suất công việc, hiện tại bỏ ra thêm một chút tiền là rất đáng. Chúng tôi có thể để anh nắm được động thái của đối thủ cạnh tranh và sự thay đổi của xu thế thị trường đầu tiên. Hiện nay cả nước chỉ có 3 doanh nghiệp có thể làm được điều này. Tiền đề bàn luận điểm lợi ích khác với khách hàng là nhân viên bán hàng biết thứ khách hàng quan tâm nhất là gì, đối thủ cạnh tranh không thể cung cấp những dịch vụ nào, sản phẩm của mình có ưu thế gì, hoặc nhân viên bán hàng còn có thể chuyển chủ đề nói chuyện, chuyển hướng chú ý của khách hàng sang chủ đề khiến khách hàng vui vẻ, từ đó khuấy động không khí giao tiếp, khiến khách hàng tiếp nhận sản phẩm trong tâm trạng vui vẻ. Khi cần thiết có thể tri ân khách hàng bằng một vài món quà nhỏ hay sản phẩm tặng kèm mà khách hàng thích, chuyển hướng chú ý của khách hàng sang ưu đãi. Điều đó cũng có thể khiến tâm lý của khách hàng cân bằng. Ví dụ, sắp sang năm mới rồi, cửa hàng chúng tôi có chương trình đặc sắc đón năm mới. Nếu anh mua 3 sản phẩm trước khi tiếng chuông đầu năm mới vang lên, chúng tôi sẽ tặng anh một bộ đồ uống trà miễn phí. Đây là bàn phím máy tính thiết kế thời thượng. Bây giờ mua máy tính loại XX sẽ được tặng bàn phím này miễn phí. Nhắc nhở: nếu khách hàng có tâm lý không cân bằng thì sẽ không tiếp xúc để tìm ra điểm thiếu sót của sản phẩm. Nếu nhân viên bán hàng không nhanh chóng xử lý, rất dễ dẫn đến thất bại trong bán hàng. Xua đi tâm trạng nôn nóng của khách hàng. Đôi khi khách hàng sẽ tỏ ra vô cùng nôn nóng, như đột nhiên ngắt lời giới thiệu của nhân viên bán hàng, hoặc khó chịu muốn lập tức kết thúc cuộc nói chuyện. Gặp tình huống này, nhân viên bán hàng phải hiểu vai trò của mình, giữ bình tĩnh và lý trí,
Cố gắng khiến khách hàng bình tĩnh trở lại. Đợi sau khi không khí được xoa dịu thì cùng bàn luận với khách hàng vấn đề mà hai bên đều hứng thú. Tình huống: nhân viên bán hàng: anh cảm thấy thế nào về tình hình sản phẩm? Khách hàng: cảm nhận chung khá tốt, chỉ là giá cao quá, sản phẩm với mức giá này tôi sẽ không suy nghĩ. Nhân viên bán hàng: xem ra anh khá hài lòng về tính năng và chất lượng của sản phẩm. Khách hàng: nếu không thì tôi đã không lãng phí thời gian ở đây. Nhân viên bán hàng: chỗ chúng tôi cũng có một vài sản phẩm mức giá khá thấp, có điều tính năng và chất lượng đều không thể so sánh với sản phẩm lúc nãy. Khách hàng: khả năng đánh giá của tôi rất cao. Nhân viên bán hàng: điều đó có thể thấy được qua khí chất của anh, vì thế tôi không giới thiệu với anh những sản phẩm chất lượng thấp kia. Khách hàng: anh vừa nói giá của nó là bao nhiêu? Nhân viên bán hàng: chỉ đắt hơn loại sản phẩm anh nhìn thấy hiện tại 300.000 đồng. Khách hàng: có thể giảm giá một chút được không? Nhân viên bán hàng: đây là giá thấp nhất rồi ạ. Có điều chúng tôi có thể miễn phí vận chuyển cho anh. Xua đi tâm lý sĩ diện của khách hàng. Dù ít hay nhiều, ai cũng có tính sĩ diện. Đối với khách hàng, tính sĩ diện khá cao. Nhân viên bán hàng có thể áp dụng phương pháp nịnh nọt, thị yếu, khiến họ được thỏa mãn, chiếm được cảm tình của họ. Ví dụ, công việc bán hàng quả thực gian khổ, có điều chỉ cần có thể khiến khách hàng cảm thấy hài lòng, cho dù chúng tôi vất vả thế nào cũng đáng. Người có phẩm vị như anh thật không nhiều, được làm quen với anh thật là vinh hạnh của tôi. Vấn đề này tôi chỉ biết qua thôi, nghe nói anh là chuyên gia về mặt này, có thể hướng dẫn thêm cho tôi được không? Chú ý, nhân viên bán hàng cũng phải nắm được mức độ nịnh nọt. Nịnh nọt quá mức có thể gây phản tác dụng với việc bán hàng. Nhân viên bán hàng nịnh nọt hay thị yếu quá mức sẽ khiến khách hàng nảy sinh nghi ngờ với động cơ của mình, từ đó tăng thêm sự phòng bị, gây trở ngại cho việc bán hàng thành công. Có một số khách hàng tuy khá sĩ diện nhưng lại ghét giả tạo. Nếu nhân viên bán hàng tỏ ra rất giả tạo, khách hàng sẽ có cảm giác bị lừa. Nhân viên bán hàng nịnh nọt bất chấp tự tôn, không những không thể có được cảm tình của khách hàng mà còn phải nhận sự coi thường và căm ghét của khách hàng. 34. Kỵ chỉ trích hoặc nghi ngờ khách hàng. Tình huống: vợ chồng ông Vương mua một chiếc tivi màu. Trong quảng cáo nói tivi này có rất nhiều ưu điểm: màu sắc nét, nút bấm nhạy, âm thanh và hình ảnh sắc nét, có thể lựa chọn kênh điều khiển từ xa. Nhưng sau khi lắp đặt xong, hiệu quả không lý tưởng, hình ảnh mờ không rõ, hình người màu tím, chỉ có thể thu được một kênh siêu cao tầng. Hơn nữa trên màn hình còn có một vài chấm đen. Vợ chồng ông Vương đành phải gọi điện cho bộ phận phục vụ của công ty, mời họ lập tức cử nhân viên sửa chữa tới. Không lâu sau, người sửa chữa tới. Vợ chồng ông Vương giới thiệu tình hình chiếc tivi. Anh ta khó chịu nói: được rồi, bây giờ tôi sẽ sửa cho ông bà. Nhưng tôi muốn nói với ông bà, loại tivi màu này đã tăng thêm rất nhiều phiền phức cho chúng tôi. Nói rồi, anh ta chỉnh lại hình người màu tím thành màu bình thường, quan sát một lúc lại nói: tôi thấy nhất định là ông bà đã bấm nút vuông góc, mức độ và độ sáng lung tung. Còn có nút điều chỉnh khống chế màu sắc nữa. Trong nhà ông bà có phải là có trẻ con nghịch ngợm không? Bà Vương nói: xin lỗi, nhà tôi có một đứa bé 52 tuổi. Nói rồi, bà nhìn ông Vương im lặng không nói. Nhân viên sửa chữa lại điều chỉnh rồi quay sang nói với ông Vương: ông nhìn đi, tôi đã sửa xong rồi. Tôi thật không biết hai người đã làm thế nào để biến chiếc tivi ra thế này. Tôi muốn biết ông đã thao tác như thế nào. Thế là ông Vương đi đến bên cạnh tivi, ấn nút bật và nút bên cạnh. Nhân viên sửa chữa hét lên: sai rồi, không phải nút ấy. Ông đã đọc hướng dẫn sử dụng chưa? Ông đã ấn nút điều chỉnh, xin hãy để tivi ở trạng thái tự động. Ông Vương làm theo chỉ dẫn của anh ta. Thế là màn hình trở nên vừa sáng vừa rõ nét, màu sắc cũng bình thường. Nhân viên sửa chữa vừa hút thuốc vừa nói với ông Vương: tôi khuyên ông đừng điều chỉnh bất cứ thứ gì, phải giữ tivi ở trạng thái hiện tại. Quả thực rất xin lỗi, bây giờ tôi mới hiểu ý của anh, nhưng tôi vẫn không biết siêu cao tầng là thế nào. Ông Vương bấm vào vạch chia độ, màn hình trở nên rõ nét hơn, nhưng vẫn có nhiều chấm đen. Thế là ông lại hỏi: vì sao chúng tôi không thể thu được chương trình của các kênh truyền hình khác? Nhân viên sửa chữa nhìn ông với vẻ kinh miệt và nói: trong khu phố nhà cao chọc trời, mọc san sát nhau này,
Ông còn muốn có được tần số siêu cao tầng sao? Đừng nằm mơ nữa. Ông Vương không thể chịu được nữa, tức giận nói: tôi nghĩ tôi sẽ dần dần học được cách sử dụng tivi như thế nào. Tôi không thể chịu đựng được cái thái độ phục vụ số 1 của anh. Tôi sẽ báo cáo với bộ phận của anh. Này, đừng quên công cụ của anh. Cũng đừng lo lắng tàn thuốc trên sàn nhà. Lát nữa vợ tôi sẽ dọn, anh về đi. Có thể tưởng tượng vợ chồng ông Vương gặp phải sự chỉ trích vô cớ đã căm ghét nhân viên sửa chữa này thế nào, cũng sẽ không có ấn tượng tốt đẹp gì với công ty của anh ta. Trong khi bán hàng, nhân viên bán hàng luôn hy vọng thay đổi thái độ của khách hàng một cách nhanh chóng, hữu hiệu. Nhưng cho dù thế nào, thái độ nhất định không được thô bạo, kể cả trong lời nói hành vi của khách hàng có chỗ không thỏa đáng, cũng nên áp dụng cách tôn trọng khách hàng. Đối với nhân viên bán hàng, khách hàng chính là thượng đế. Nhân viên bán hàng không có tư cách chỉ trích khách hàng. Chỉ trích khách hàng rất nguy hiểm, bởi vì nó sẽ làm tổn thương lòng tự tôn của khách hàng, sẽ gây ra sự phản cảm của khách hàng, để lại ấn tượng xấu với khách hàng rất dễ. Sau này muốn thay đổi hình tượng xấu đó sẽ rất khó. Không được phát sinh tranh chấp với khách hàng. Khi khách hàng không hài lòng với sản phẩm hoặc dịch vụ, không nên nhấn mạnh sai sót của khách hàng, cho dù hoàn toàn là lỗi của anh ta. Nên chỉ biết nhấn mạnh là khách hàng sai thì đồng nghĩa với việc đổ thêm dầu vào lửa. Không những không thể giải quyết vấn đề mà ngược lại sẽ kích thích khách hàng, khiến khách hàng càng bất mãn. Nếu khách hàng vì hiểu lầm mà làm ầm vô cớ, bạn nên bình tĩnh. Nghĩ xem hiểu lầm của khách hàng có phải do sai sót của bạn hay không. Nếu đứng từ góc độ của khách hàng để nhìn nhận vấn đề, kiên nhẫn giải thích cho khách hàng, chỉ cần chúng ta thật lòng, tin rằng khách hàng có thể lay động trước sự chân thành của bạn. Vĩnh viễn không được nghi ngờ khách hàng, trừ phi bạn xác định khách hàng sai. Nếu không, đừng nghi ngờ khách hàng. Ví dụ, vào một ngày, một vị khách đến cửa hàng yêu cầu đổi một chiếc máy ép hoa quả vì máy ép bị hỏng trong thời gian quy định. Theo quy định có thể đổi một chiếc mới. Nhân viên bán hàng đổi máy cho khách, đưa cho khách $5 và cười nói với khách hàng: thưa anh, hôm nay là ngày đầu tiên siêu thị chúng tôi bán dụng cụ nhà bếp với giá ưu đãi. Mỗi chiếc máy ép được giảm $5. Một tháng trước anh mua với giá chưa giảm, vì thế nên chúng tôi trả lại anh $5. Khách hàng vui vẻ ra về. Trong phần lớn tình huống, khi khách hàng đưa ra một yêu cầu nào đó, hơn nữa tin rằng bản thân đúng đắn, thì phát sinh tranh chấp với khách hàng là không cần thiết. Cho dù kết quả tranh chấp thế nào đều là lợi bất cập hại. Khiêm tốn độ lượng đối đãi với khách hàng đưa ra yêu cầu, đồng thời dũng cảm thừa nhận sai sót của mình, có thể khiến bạn thu được thêm nhiều lợi ích, cũng có thể nâng cao độ tin cậy của bạn.